phủ đều nhờ vào nhà Tư Mã mới có được linh khí dồi dào. 500 năm trước, Tư Mã thị nổi điên phóng hỏa hủy diệt cả tộc Tư Mã, trong gia tộc chỉ còn lại Tư Mã Tiêu mới được vài tháng tuổi. Ngài là người có huyết mạch phản tổ cực kỳ hiếm gặp, hòa làm một thể với linh hỏa, trách nhiệm dùng thân xác máu thịt để nuôi dưỡng linh hỏa đổ dồn lên một mình ngài. Vì vậy, Tư Mã Tiêu có được sức mạnh vô thượng, đồng thời linh hồn và thể xác cũng bị dày vò đến sống không bằng chết. 8 vị cung chủ vì để giữ lại huyết mạch phản tổ đã hạ phong ấn và cấm thuật khiến ngài không thể tự vẫn, giam ngài trong ngục vô quang sống không bằng chết, đau đớn khổ sở. 500 năm trôi qua, để thoát ra, ngài đã luyện linh hỏa thành phân thân. Đêm trăng non sắp đến, ngọn núi này không còn nhốt được ta nữa. Phá cục nghịch mệnh, chỉ thiếu quân cờ cuối cùng. Bộ dạng hiện giờ của ngươi khiến ta rất muốn kết liễu ngươi ngay lập tức. Đừng mà, cô gái nhân viên văn phòng thời hiện đại vô tình xuyên không đến thế giới tu tiên, không ngờ lại được chọn làm hầu gái cho một lão tổ có tính tình tàn bạo. Lão tổ hễ không vui là lại muốn giết người, khiến cho mong ước mỗi ngày của Lưu Đình Nhạn là sống được ngày nào hay ngày đó. Tư Mã Tiêu vừa sinh ra đã mang trong mình huyết mạch phản tổ, máu của ngài có thể nuôi dưỡng linh hỏa, và linh hỏa có thể nuôi dưỡng linh khí cho toàn bộ tiên phủ. Nhưng huyết mạch này lại khiến linh hồn và thể xác ngài phải chịu đựng sự dày vò tột cùng. 8 vị cung chủ của tiên phủ vì muốn ngài nuôi dưỡng linh hỏa, đã hạ phong ấn lên Tư Mã Tiêu lúc ngài còn nhỏ, giam ngài trong tháp, khiến ngài dù đau đớn đến đâu cũng không thể tìm đến cái chết, mà phải không ngừng cung cấp linh hỏa để tạo ra linh khí. Tư Mã Tiêu đã bị dày vò suốt 500 năm. Giờ đây, con cháu của 8 vị cung chủ, để có được linh hỏa, mỗi năm đều chọn nữ đệ tử vào tháp làm hầu gái cho Tư Mã Tiêu. Thực chất là muốn họ sinh ra đứa con của nhà Tư Mã để chiếm lấy linh hỏa, như vậy có thể trở thành chủ nhân của tiên phủ. Thậm chí còn có người của ma vực trà trộn vào, muốn giết Tư Mã Tiêu để phá vỡ phong ấn. Chỉ có Lưu Đình Nhạn, một người xuyên không, là mỗi ngày đều nghĩ cách sống cho qua ngày, làm sao để đi nghỉ dưỡng. Hôm đó, sau khi cô ngủ thiếp đi trong ký túc xá, Tư Mã Tiêu thấy cô khác với những người khác nên đã đến tận nơi để thăm dò. Vì lần trước chạm vào Lưu Đình Nhạn đã khiến linh hỏa của ngài có phản ứng, không ngờ ngài sắp ra tay giết người rồi mà Lưu Đình Nhạn vẫn không có phản ứng gì. Để tìm hiểu mục đích vào tháp của cô, Tư Mã Tiêu tạm thời không giết cô. Thì ra Lưu Đình Nhạn đã uống thanh linh dịch mà môn phái mang đến nên ngủ rất say, hoàn toàn không nghe thấy động tĩnh gì. Khi cô tỉnh dậy đã là nửa đêm, đột nhiên phát hiện có người đang trộm huyết ngưng hoa. Loại hoa này được nuôi dưỡng bằng máu của Tư Mã Tiêu, có thể tăng tu vi. Kết quả là ngay giây sau, kẻ đó đã bị Tư Mã Tiêu giết chết. Thấy cảnh này, Lưu Đình Nhạn sợ chết khiếp, vội vàng nói dối mình bị lé, không thấy gì cả. Tư Mã Tiêu hạ chân ngôn chú, bùa nói thật lên người cô rồi mới bắt đầu hỏi: "Ngươi đến đây rốt cuộc là để làm gì?" "Để điều chỉnh lại giờ giấc sinh hoạt, thư giãn tinh thần." Nói ngắn gọn là đi nghỉ dưỡng. "Ngươi không muốn giết ta?" "Không muốn." "Thật sự như vậy? Ngài có mắc chứng hoang tưởng bị hại không vậy? Đầu óc có vấn đề à?" Nghe vậy, Tư Mã Tiêu tạm thời tha cho cô. Lưu Đình Nhạn cho rằng ngài bị nhốt lâu quá nên đầu óc có vấn đề. Nửa đêm, con rắn cưng của Tư Mã Tiêu đến tìm cô đòi ăn, qua lại vài lần, Lưu Đình Nhạn và anh bạn rắn đã trở thành bạn bè. Nhưng không biết từ lúc nào, cơ thể cô đã bị người của ma vực hạ độc thực cốt, loại độc này có thể khiến Lưu Đình Nhạn đau đớn không muốn sống, trở thành một con rối. Lúc độc phát tác, cô còn tưởng là đến kỳ kinh nguyệt bị đau bụng, ai ngờ lại đau đến ngất đi. Anh bạn rắn tốt bụng đưa cô đến trước mặt Tư Mã Tiêu cắt ngón tay cho cô uống một ít máu, ma độc trên người Lưu Đình Nhạn liền được giải. Cô thoải mái đến mức ngủ thiếp đi, sau khi tỉnh lại biết mình đã uống máu của đối phương thì suýt nữa nôn ra. Máu của Tư Mã Tiêu có thể tăng tu vi, ai cũng muốn có, gặp phải người chê bai như Lưu Đình Nhạn thì ngài mới thấy lần đầu. Ngài lại hạ chân ngôn chú hỏi Lưu Đình Nhạn tại sao không giết mình. Vì không có lý do, không thù không oán. Trên đời này giết người không cần có thù oán. Ví dụ như bây giờ, ta muốn giết ngươi, ngươi có thể làm gì? Tôi không làm gì được cả, tôi cũng không đánh lại ngài. Xác nhận Lưu Đình Nhạn không có ý định giết mình, Tư Mã Tiêu không những không giết cô mà còn bảo cô ngày mai bắt đầu vào tháp hầu hạ. Kết quả là ngày đầu tiên đi làm đã bắt cô dọn dẹp vệ sinh. Lưu Đình Nhạn mỗi ngày đều lười biếng, ung dung tự tại. Nào ngờ hôm đó anh bạn rắn lại đến tìm cô, thì ra linh hỏa của Tư Mã Tiêu lại bắt đầu quậy phá, khiến cho linh phủ của ngài toàn là lửa, vô cùng đau đớn. Lưu Đình Nhạn tưởng ngài bị sốt, đang định lại gần sờ thử, đột nhiên bị vấp ngã, chán dán vào trán của Tư Mã Tiêu. Ngay lập tức, một luồng khí lạnh ập đến, cơ thể Tư Mã Tiêu trở nên dễ chịu. Cô ta vậy mà có thể làm dịu cơn đau bỏng rát do linh hỏa gây ra cho ta. Ngài phải đảm bảo cho tôi được nghỉ 2 ngày cuối tuần chứ? 1 ngày cũng được. Sao ngươi lại có suy nghĩ dơ bẩn như vậy? Cô gái nhân viên văn phòng thời hiện đại xuyên đến thế giới tu tiên, cô vốn chỉ muốn được nghỉ cuối tuần 2 ngày, nhưng ông chủ lại nghe thành song tu. Nào biết lão tổ giữ lại mạng của cô chỉ vì Lưu Đình Nhạn có thể làm dịu cảm giác đau rát do linh hỏa trên người ngài, và giữ lại cô cũng có thể dụ được những kẻ tiểu nhân đang thèm muốn mạng sống của ngài. Công việc hàng ngày của Lưu Đình Nhạn là leo lên tầng 18 dọn dẹp vệ sinh, cộng thêm việc tưới nước cho một bông hoa. Mặc dù cô không biết đây là hoa gì, nhưng theo kinh nghiệm đọc tiểu thuyết, bông hoa này chắc chắn rất quý giá. Điều kỳ lạ là, mỗi lần Tư Mã Tiêu ngắt một cánh hoa, cô đều nghe thấy tiếng trẻ con khóc. Ngươi có nghe thấy tiếng trẻ con khóc không? Mỗi ngày ngươi đến đây tưới nước cho thứ này, nó càng tươi tốt thì ta càng bực bội, muốn giết người. Vốn tưởng rằng ở thế giới tu tiên có thể sống an nhàn, ai ngờ ở thế giới thực không tăng ca chỉ mất việc, còn ở thế giới tu tiên không tăng ca là mất mạng. Để giữ được cái mạng nhỏ này, Lưu Đình Nhạn đành phải mỗi ngày nỗ lực làm việc. Không ngờ bông hoa đó lại phun lửa đốt cô. Đồ xấu xa, ta phải đốt chết ngươi. Ngươi còn biết nói à? Ở đây còn có thứ gì khác nữa sao? Bình tĩnh nào, ở thế giới tu tiên, lửa biết nói cũng là chuyện bình thường. Lưu Đình Nhạn liều mạng tưới nước, còn Tư Mã Tiêu mỗi ngày đều theo dõi,
phát hiện Lưu Đình Nhạn hoàn toàn không biết đây là hoa gì. Bông hoa này chính là linh hỏa trong cơ thể ngài, có thể không ngừng nuôi dưỡng ra linh khí, là bảo vật mà người trong giới tu tiên ai cũng muốn có, được Tư Mã Tiêu luyện hóa từ trong cơ thể ra và dùng máu để nuôi dưỡng. Ngài muốn giết bông hoa, nhưng hoa chết thì ngài cũng phải chết. Hôm đó, Tư Mã Tiêu ngắt vài cánh hoa tặng cho Lưu Đình Nhạn. Huyết Ngưng Hoa nói với cô, mỗi cánh hoa này tương đương với ngàn năm tu vi, tất cả mọi người trong tiên phủ muốn cũng không có cơ hội. Nghe nói bảo bối có công dụng thần kỳ như vậy, Lưu Đình Nhạn càng không dám thèm muốn, dù sao theo mô típ trong tiểu thuyết, đột nhiên giàu lên đều không có kết quả tốt. Cô vui vẻ chuẩn bị tan làm về nhà nghỉ ngơi, lại bị Tư Mã Tiêu chặn lại bắt đi tăng ca. Cô không bao giờ ngờ rằng, lần tăng ca này lại là luyện tập giết người. Giết người? Tôi không học có được không? Không học thì ta giết người. Lưu Đình Nhạn bị buộc phải rút kiếm lên, nhưng cô dùng hết sức mà thanh kiếm vẫn không nhúc nhích. Tư Mã Tiêu đích thân dạy cô, phải dùng linh lực mới có thể điều khiển được thanh kiếm này. Thấy ngài đối xử đặc biệt với mình như vậy, Lưu Đình Nhạn không nhịn được hỏi có phải ngài thích cô không, nếu không sao lại vừa cho cô uống máu, vừa tặng hoa, lại còn dạy pháp thuật. Lần này vào tháp có đến cả trăm người, nhưng chỉ riêng cô là may mắn như vậy. Không ngờ lại bị Tư Mã Tiêu chế giễu là quá nực cười. Chỉ là một tu sĩ nhỏ bé ở kỳ trúc cơ, cũng xứng đáng nói chuyện yêu thích với ta sao? Nếu không phải vì thể chất của ngươi có thể tạm thời làm dịu đi sự bực bội do linh hỏa gây ra cho ta, ngươi nghĩ ngươi có thể sống đến bây giờ sao? Thì ra tôi là một cái máy lạnh di động. Ngài xem, tôi đã đi làm liên tục 5 ngày rồi, đừng nói là nghỉ 2 ngày cuối tuần, ngay cả một ngày nghỉ cũng không có. Sao ngươi lại có suy nghĩ dơ bẩn như vậy? Cô gái đi làm chỉ muốn được nghỉ ngơi, lại bị ông chủ nghe thành song tu và chê cô dơ bẩn. Để được nghỉ ngơi cho tốt và có tinh thần đi làm, buổi tối Lưu Đình Nhạn đeo nút bịt tai đi ngủ. Không ngờ anh bạn rắn vẫn gọi cô dậy lúc nửa đêm, vì anh bạn rắn mỗi tối đều đến ăn khuya, cô đã mấy đêm liền không được ngủ trọn giấc. Lưu Đình Nhạn không ngừng phàn nàn rằng rắn quá lịch sự cũng không tốt, giống như mình đi làm cả ngày rồi còn bị đồng nghiệp nhiệt tình kéo đi ăn tối, quả thực là quá khó chịu. Nhưng phàn nàn xong lại nghĩ anh bạn rắn không hiểu, cô đành ôm gối trốn vào một góc ngủ. Không ngờ kẻ đã hạ ma độc cho cô lại bắt đầu giở trò. Thì ra trong Bát Đại cung có một vị thiếu cung chủ cấu kết với ma tộc giúp hắn tăng tu vi, còn hắn hạ độc vào cơ thể Lưu Đình Nhạn để khống chế cô giết Tư Mã Tiêu. Thiếu cung chủ điều khiển từ xa khiến độc trong người Lưu Đình Nhạn phát tác, anh bạn rắn thấy cô đau đớn không muốn sống, vội vàng chạy đi gọi Tư Mã Tiêu đến cho máu chữa thương. Người bạn thân Dạ Như Lăng vốn định tìm Lưu Đình Nhạn để nhờ cô giới thiệu, vì có người dùng người trong tộc để uy hiếp cô phải giết Tư Mã Tiêu, lại tình cờ thấy anh bạn rắn ở trong sân nhà Lưu Đình Nhạn. Cô tìm khắp phòng không thấy người, tưởng con rắn đã ăn thịt cô, liền lập tức đánh nhau với anh bạn rắn. Đợi khi Lưu Đình Nhạn hết đau, phát hiện anh bạn rắn đang đau đớn không muốn sống, giây sau Dạ Như Lăng từ trong bụng rắn chạy ra. Đình Nhạn, cậu còn sống? Sao cậu lại chui ra từ bụng anh bạn rắn vậy? Tớ tưởng nó ăn thịt cậu nên muốn cứu cậu, ai ngờ lại bị nó nuốt chửng. Tớ đã lấy tim rắn của nó rồi, có hiểu lầm gì ở đây không vậy? Dạ Như Lăng không định trả lại tim rắn, uy hiếp anh bạn rắn nếu còn dám dọa người nữa thì sẽ khiến nó mất tim rắn cả đời. Lưu Đình Nhạn thẳng thừng nói không muốn giúp cô giới thiệu, vì trong mắt cô, Tư Mã Tiêu mỗi ngày đều nổi điên, lỡ đâu một ngày nào đó không cẩn thận giết chết Dạ Như Lăng thì sao? Để sau này ma độc phát tác không còn đau đớn nữa, Đình Nhạn hỏi anh bạn rắn về sở thích của Tư Mã Tiêu, mỗi ngày đều thay đổi cách để lấy lòng ngài. Nhưng sau khi nghe yêu cầu của cô, Tư Mã Tiêu lại bảo cô đi giết người. Ngươi đi giết người thay ta? Cái này hơi quá tầm rồi, là một thanh niên của xã hội mới, chuyện đó không thể làm được. Nói chuyện không thành, Đình Nhạn đành tiếp tục hỏi anh bạn rắn. Anh bạn rắn nói Tư Mã Tiêu mỗi ngày đều ngủ không ngon giấc, Lưu Đình Nhạn vội vàng chuẩn bị cho ngài bộ ba giải tỏa căng thẳng thời hiện đại, kết hợp với kỹ thuật massage độc đáo của cô, chắc chắn Tư Mã Tiêu sẽ có một giấc ngủ ngon. Vừa massage, Đình Nhạn vừa đưa ra yêu cầu xin một ít máu, tiện thể xin thêm 2 ngày nghỉ cuối tuần. Nhưng không ngờ Tư Mã Tiêu vừa nghe đến song tu liền lập tức lật mặt mắng cô dơ bẩn, ngay cả yêu cầu xin máu cũng không còn, rồi bỏ đi thẳng. Trước đây Lưu Đình Nhạn đã giúp Tư Mã Tiêu làm dịu đi rất nhiều cơn bỏng rát của linh hỏa, lần này ngài cố gắng phá vỡ phong ấn để trốn thoát. Sự biến động pháp lực cực lớn khiến mây trên trời cũng biến thành 7 sắc cầu vồng. Lưu Đình Nhạn tưởng đó là dáng chiều, vội vàng chạy đến thưởng thức cảnh đẹp, nhưng thứ này lại khiến cô khó thở. Cô mới nhận ra đây không phải là dáng chiều, mà là phong ấn. Phong ấn của Tư Mã Tiêu không những không được giải trừ, mà những cây đinh trong cơ thể ngài còn cắm sâu hơn. Chẳng lẽ sư tổ không phải đang bế quan ở đây, mà là bị phong ấn suốt 500 năm? Chẳng trách ngài ngủ không được, lại còn thích nổi điên. Mình nghĩ ra cách lấy lòng ông chủ rồi. Cách đây không lâu, cô phát hiện những vết sẹo trên người sư tổ. Tư Mã Tiêu đặc biệt hạ chân ngôn chú lên người cô, hỏi Lưu Đình Nhạn đến đây làm gì. Ngài tưởng cô đến để ám sát, không ngờ Lưu Đình Nhạn lại nói là đến xem có cơ hội lấy lòng ngài không. Vì cô đã nghĩ ra một ý tưởng có thể làm Tư Mã Tiêu vui, đó là dùng phép thuật tạo ra một trận tuyết cho ngài, tuyết lạnh như vậy có thể giúp ngài hạ nhiệt. Tư Mã Tiêu không ngờ mình dạy cô nâng cao tu vi, cô lại dùng nó để lãng phí như vậy. Vừa định nói những mánh khóe nhỏ này không có tác dụng với mình, thì ngay giây sau, linh hỏa trong cơ thể ngài thực sự đã dịu lại. Mải mê chơi đùa với anh bạn rắn, cô hoàn toàn không biết rằng, vì cô có thể tiếp cận Tư Mã Tiêu nên đã bị người khác để ý. Họ bắt Lưu Đình Nhạn, dọa sẽ giết cô, muốn dùng cách này để ép Tư Mã Tiêu xuất hiện, để họ có thể giết ngài và cướp lấy linh hỏa. Lưu Đình Nhạn vội vàng muốn tự cứu mình, nhưng vào thời khắc quan trọng lại không thể nhớ ra cách sử dụng pháp thuật. Tư Mã Tiêu nhớ lại những việc Lưu Đình Nhạn đã làm cho mình trước đây, cuối cùng cũng ra tay cứu cô. Ngài hỏi hai người kia tại sao lại muốn giết Lưu Đình Nhạn, hai người họ nói dối không chớp mắt, nghe đến mức Tư Mã Tiêu mất kiên nhẫn, liền hạ chân ngôn chú lên người họ. Ta đến đây để trở thành thị thiếp của sư tổ, ta muốn có được một đứa con mang huyết mạch phản tổ của nhà Tư Mã. Một khi huyết mạch của tộc Phụng Sơn có người kế thừa, chúng ta sẽ vây giết sư tổ,
cướp lấy linh hỏa. Vậy còn ngươi đến đây làm gì? Ta ghét Vân Tịch Nguyệt, ta đến đây để cướp cơ hội của cô ta. Qua 500 năm, những người này vẫn dùng chiêu trò cũ. Tư Mã Tiêu cũng lười nói nhiều với họ, vừa ra tay đã giết chết cả hai. Một hầu gái trốn gần đó cố tình gây ra tiếng động để bị Tư Mã Tiêu phát hiện, vì chỉ sau khi cô ta chết, thần thức mới được Bát Đại cung chủ thu hồi, cô ta cố tình đến để báo tin tức nghe lỏm được. Tư Mã Tiêu đã nói với con rắn nhỏ rằng, đêm trăng non sẽ là lúc ngài yếu nhất, cần con rắn nhỏ đến hộ pháp, đó cũng là cơ hội để họ cướp lấy linh hỏa. Tư Mã Tiêu lại cắt tay mình cho cô uống máu. Lúc này Dạ Như Lăng đến tìm Đình Nhạn, Tư Mã Tiêu không nói một lời liền rời đi. Đợi Lưu Đình Nhạn tỉnh lại, mới biết trên người mình không có một vết thương nào, cô đoán là Tư Mã Tiêu đã dùng máu quý giá của mình. Dạ Như Lăng không ngờ Tư Mã Tiêu lại ra tay cứu người, dù sao trong ấn tượng của mọi người, ngài chỉ biết giết người. Cô cho rằng Tư Mã Tiêu đã để ý Lưu Đình Nhạn. Không thể nào, chắc chắn là vì tớ là cái máy lạnh di động của ngài ấy, tức là tớ có thể giúp ngài ấy hạ nhiệt, giảm bớt cảm giác bỏng rát do linh hỏa gây ra. Dạ Như Lăng đoán cô có thể chất cực hàn của ma vực. Hôm nay may nhờ có con rắn nhỏ báo tin cho Dạ Như Lăng kịp thời đến, Đình Nhạn khuyên Như Lăng trả lại tim rắn cho anh bạn rắn. Sau khi về, Dạ Như Lăng nghe lời Đình Nhạn trả lại tim rắn cho con rắn nhỏ. Không ngờ con rắn nhỏ từ từ lớn lên, rồi còn biến thành một người đàn ông, lại còn không một mảnh vải che thân đứng trước mặt Như Lăng, khiến Như Lăng xấu hổ vội vàng quay đi. Ngươi đã làm gì ta? Sau khi ta lấy được viên tim rắn này, ta luôn mang theo bên mình, chưa hề động tay động chân gì cả. Ta hóa thành hình người rồi. Như Lăng, cảm ơn ngươi nhiều lắm. Nếu không lỡ tôi bị tai nạn lao động lại phiền ngài phải chịu trách nhiệm, phiền phức lắm. Muốn ta chịu trách nhiệm với ngươi? Dã tâm của ngươi cũng không nhỏ đâu. Sư tổ quả là biết nắm bắt trọng điểm. Cô gái xuyên không chỉ muốn ông chủ giảm bớt công việc, tránh bị tai nạn lao động rồi ông chủ phải chịu trách nhiệm, không ngờ sư tổ lại nghe thành muốn ngài chịu trách nhiệm. Cái giơ ngón tay cái của Lưu Đình Nhạn cũng bị ngài hiểu lầm là yêu thuật, còn cho rằng cô đã dùng yêu thuật này để mua chuộc con rắn nhỏ của ngài. Lưu Đình Nhạn không còn lời nào để nói, vội vàng giải thích rằng mình không biết pháp thuật, sư tổ cũng biết mà. Tư Mã Tiêu liền hạ chân ngôn chú lên người cô, hỏi đây là pháp thuật gì. Đình Nhạn trả lời đây là cử chỉ lai, dùng để nịnh xếp, tầng bốc, bỡ đỡ. Thủ đoạn của ngươi, vậy mà lại hạ cấp đến thế. Thế chẳng phải ngài cũng rất hưởng thụ sao? Tiếc là ta không thích đội mũ, chân cũng không hôi, càng không cần nuôi ngựa, âm mưu của ngươi thất bại rồi. Miệng thì chê bai không ngớt, nhưng vừa quay đi, Tư Mã Tiêu đã lén lút học theo. Đình Nhạn đang tiếp tục làm việc thì bị gọi lại, lần trước Tư Mã Tiêu dạy cô cách giết người, hôm nay ngài muốn kiểm tra xem Đình Nhạn học đến đâu rồi. Nào ngờ Đình Nhạn hoàn toàn chưa học, bị buộc phải biểu diễn trước mặt sư tổ. Cô qua loa cho xong chuyện, không ngờ Tư Mã Tiêu đột nhiên quay kiếm về phía mình, bảo Đình Nhạn nhớ kỹ sau này giết người tốt nhất là đâm vào cổ, tệ nhất thì đâm vào tim cũng được. Sợ đến mức Đình Nhạn vội nói đã học được rồi. 8 vị cung chủ để có được linh hỏa trong cơ thể Tư Mã Tiêu, nhận được tin ngài đang suy yếu liền kéo nhau đến. Một số người lo lắng đây là tin giả nên không dám hành động thiếu suy nghĩ. Âm Chi Cung, nơi tung ra tin tức, vì muốn độc chiếm, đã phái tất cả trưởng lão trong môn phái của mình vào. Khi Lưu Đình Nhạn thấy Tư Mã Tiêu dùng máu để nuôi huyết ngưng hoa, cô mới biết bông hoa này lại được trồng ra như vậy. Một cánh hoa có thể tăng ngàn năm tu vi, trước đây ngài đã tặng Đình Nhạn mấy cánh, chỉ người đã uống máu của ngài mới có thể dùng, nếu không sẽ bị nổ tung. Nhưng Đình Nhạn một cánh cũng không ăn, nói là không nỡ dùng. Tư Mã Tiêu không nói một lời liền dùng chân ngôn chú để hỏi, tại sao không ăn? Một tách cà phê cũng chỉ tăng thêm được 1-2 giờ tỉnh táo, một cánh hoa này tăng ngàn năm tu vi, tôi sợ tôi bị bội thực mà chết. Nếu ta cứ bắt ngươi ăn thì sao? Vậy tôi cũng không ăn, tôi cực một phen, xem ngài có vì thế mà giết tôi không? Đình Nhạn không ngờ mình lại nói ra cả những lời này. Nhìn Tư Mã Tiêu ngày càng đến gần, cô cứ ngỡ hôm nay mình chết chắc rồi. Không ngờ hôm nay Tư Mã Tiêu vui là vì kế hoạch đã thành công, ngài cố tình tung tin giả nói rằng hôm nay mình yếu nhất, thực chất là để lừa những người đó vào. Để thử xem khi mình bị thương nặng, Đình Nhạn có giết mình không? Tư Mã Tiêu cố tình dùng thêm vài chiêu, còn cố ý nói mình yếu nhất, bây giờ là thời cơ tốt nhất để giết ngài. Sau khi đánh bị thương những người đó, ngài cố tình phun máu về phía Đình Nhạn, nói với cô đây là cơ hội tốt nhất. Rõ ràng ngài nói là cơ hội ám sát tốt nhất, nhưng Đình Nhạn, một người xuyên không, lại nghĩ đó là cơ hội tốt nhất để lấy lòng ông chủ, vội vàng dìu người lên giường chăm sóc cẩn thận. Một trưởng lão chưa chết hẳn bảo Đình Nhạn mau giết Tư Mã Tiêu đi, nếu không sau này người chết chính là cô. Tư Mã Tiêu cũng hùa theo nói ông ta nói đúng, còn bảo Đình Nhạn lấy kiếm lại đây. Còn nhớ ta đã dạy ngươi thế nào không? Ra tay đi. Sao các người cứ phải ép tôi? Sếp ơi, sao ngài lại còn ăn vạ nữa? Tôi giết người rồi. Cô gái xuyên không bị sư tổ ép ăn vạ, rõ ràng cô muốn tránh, nhưng sư tổ lại tự mình lao vào. Đệ tử của Bát Đại cung muốn nhân cơ hội giết sư tổ, Tư Mã Tiêu bảo vệ Lưu Đình Nhạn rồi nhanh chóng rời đi. Cô cứ tưởng Tư Mã Tiêu thật sự đã chết, sợ hãi vô cùng. Tuy nhiên, Tư Mã Tiêu nói đây là ngài cố ý, vì đây là một mắt xích cần thiết để giải trừ phong ấn 500 năm của ngài. Lúc này, các cung chủ còn lại của Bát Đại cung kéo đến, họ thấy linh hỏa suy yếu, tin rằng Tư Mã Tiêu thật sự bị thương nặng, đang ở thời điểm yếu nhất. Mặc dù trong lòng muốn giết ngài, để cướp lấy cơ thể và linh hỏa của ngài, như vậy có thể trở thành người đứng đầu tiên phủ không ai dám động đến, nhưng miệng vẫn giả vờ quan tâm vài câu. Mạng của ta ở đây, đến mà lấy. Hai chúng ta vừa mới tránh được cảnh một mất một còn, giờ lại phải cùng sinh cùng tử sao? Âm Chi Cung tùy tiện tìm một cái cớ, liền định ra tay giết Tư Mã Tiêu. Không ngờ khi Tư Mã Tiêu đưa bông hoa đó vào cơ thể, linh khí của ngài tăng vọt, chỉ nhẹ nhàng vung tay, tất cả mọi người đều bị nhốt trong biển lửa. Tiếp đó, ngài thôi thúc huyết ngưng hoa, ngay lập tức từ sau lưng bay ra vô số sợi xích,
trói chặt tất cả các cung chủ của Bát Đại cung vào cột, không thể động đậy. Lần này còn có một cung chủ nhát gan không vào, để giải trừ phong ấn cần có máu của dòng chính Bát Đại cung. Âm Lưu Niên la hét rằng kế hoạch của Tư Mã Tiêu đã thất bại. Không ngờ những đệ tử mà họ gửi vào trước đó đã được Tư Mã Tiêu bảo quản cẩn thận để tiện cho việc lấy máu. Mỗi một cây cột ở đây đều tượng trưng cho một cây đinh, đều là do các cung chủ của Bát Đại cung cắm vào cơ thể ngài lúc nhỏ. Ngài đã căm ghét những cây đinh này suốt 500 năm, giờ đây cuối cùng cũng có cơ hội nhổ ra từng cây một. Khi phong ấn được giải trừ, kết giới của cả ngọn núi cũng biến mất. Tư Mã Tiêu bảo Lưu Đình Nhạn hãy nhìn kỹ xem những kẻ quyền cao chức trọng ngày thường bây giờ trông nực cười đến mức nào, còn hạ chân ngôn chú lên người Đình Nhạn hỏi cô có cảm nghĩ gì. Eo của ngài thon quá. Cái gì? Tôi nghĩ chắc là do ngài bị nhốt lâu quá, đói đến mức này. Ngài tự động chuyển lời của Lưu Đình Nhạn thành những nỗi đau mình đã phải chịu, nếu đã vậy thì phải bắt bọn họ trả lại hết. Các cung chủ của Bát Đại cung lần lượt bị xích cổ chết, trong mắt Tư Mã Tiêu chỉ có khoái cảm của sự trả thù, còn Lưu Đình Nhạn, một thanh niên của xã hội mới, thì sợ chết khiếp. Sư trưởng môn và Tinh Hà Sán dẫn đệ tử vào, đồng loạt cung nghênh sư tổ xuất quan. Lưu Đình Nhạn không ngờ thiếu cung chủ lại nhân danh thanh lý môn hộ, định giết cả mình, may mà Tư Mã Tiêu ra tay ngăn cản. Hai người quay trở lại nơi ở trước đây, nơi này đã bị thiêu rụi thành tro. Cô hỏi Tư Mã Tiêu tại sao lại bắt mình đâm ngài. Thì ra chỉ khi Tư Mã Tiêu thật sự bị thương, linh hỏa mới suy yếu, những người đó thấy sự thật mới vào, kế hoạch của ngài mới thành công. Vì những người đó đã hạ cấm chế trong cơ thể ngài, khiến ngài không thể tự sát, nên nhát kiếm này phải do người ngài tin tưởng đâm. Và qua lần thử này, ngài đã hoàn toàn hiểu rằng Lưu Đình Nhạn sẽ không làm hại mình. Ngươi có muốn chửi ta không? Có, chửi ta nghe xem. Đồ điên giết người, tên khốn kiếp. Vậy, ngươi có muốn giết ta không? Không muốn. Chuyện gì thế này, mình chỉ ngủ bù một giấc thôi mà, sao lại bị ngủ cùng rồi? Cô gái xuyên không ngờ mình chỉ ngủ một giấc, sư tổ thấy tư thế ngủ của cô quá quyến rũ liền leo lên giường. Gã này đã nổi điên cả ngày, giết không ít người, để tránh mình trở thành con kiến tiếp theo, cô giả vờ không biết gì cả và ngủ tiếp. Nào ngờ Tư Mã Tiêu hoàn toàn không ngủ, nửa đêm ôm cô đang ngủ say, rời khỏi nơi đã giam cầm ngài 500 năm, quay trở về nhà cũ, Bạch Lộc Nhai. Sư cung chủ lấy lòng gửi đến một đám nha hoàn người dối để hầu hạ, bên ngoài ông ta là cung chủ duy nhất bảo vệ nhà Tư Mã, nhưng ánh mắt của Tư Mã Tiêu khi quay đi khiến tôi cảm thấy trong đó còn có ẩn tình. Lưu Đình Nhạn mỗi ngày phải đối mặt với một sư tổ thích giết người, không biết mạng nhỏ của mình có thể sống đến ngày nào, cô không vui chút nào. Vẻ mặt này khiến Tư Mã Tiêu nhận ra sự khác thường, liền tiện tay hạ một cái chân ngôn chú. Ngươi đang nghĩ gì? Tôi đang nghĩ những người đó có nhất thiết phải chết không? Ngươi muốn kêu oan cho những người đó à? Tôi chỉ muốn biết lý do. Sư tổ vậy mà không tức giận. Bông hoa trước mắt, Lưu Đình Nhạn đã từng thấy, một đệ tử kia sau khi hái hoa đã bị độc chết. Tư Mã Tiêu nói đây là những viên cốt châu còn lại sau khi người tộc Tư Mã chết, một viên cốt châu là một hạt giống, có thể nở ra một bông hoa. Nhiều hoa như vậy, chẳng trách năm đó tộc Tư Mã chỉ còn lại một mình ngài. Ngay giây sau, Tư Mã Tiêu lại nói muốn tặng cô một bông, Lưu Đình Nhạn tưởng ngài muốn giết mình, bị ép phải tiện tay nhổ một bông. Bông hoa này nếu là cốt châu của kẻ ác nở ra, sẽ là độc dược không có thuốc giải, nếu là cốt châu của người thiện thì là linh dược có thể giải độc. Tất cả các bông hoa đều giống hệt nhau, không ai có thể phân biệt được. Bây giờ Lưu Đình Nhạn vẫn sống khỏe mạnh, vận may không tồi đã chọn được linh dược. Chưa kịp vui mừng, cô đã ngất đi. Tỉnh lại lần nữa, cô thấy bông huyết ngưng hoa đó, nhưng giọng nói của bông hoa này lại là của một người đàn ông trung niên. Lúc này, một người phụ nữ đến dùng máu để nuôi hoa. Lưu Đình Nhạn hiểu ra cô ấy là người của tộc Tư Mã, nhưng cô không bao giờ ngờ rằng đây lại là mẹ của Tư Mã Tiêu, Tư Mã Ngạc. Năm đó Tư Mã Ngạc chưa thành thân, lại bị Bát Đại cung chủ và gia tộc ép gả cho một người trong tộc Tư Mã. Cả hai đều không tự nguyện thành thân, đều bị ép phải duy trì huyết mạch của nhà Tư Mã. Rất nhanh sau khi Tư Mã Tiêu ra đời, Bát Đại cung chủ lại giam cầm người của tộc Tư Mã, bắt họ phải canh giữ linh hỏa không rời nửa bước, như vậy họ mới có được nguồn linh khí vô tận. Bà cố của tộc Tư Mã qua đời, người nhà sắp xếp đưa ra ngoài an táng, không ngờ sau khi Bát Đại cung chủ đón người ra, lại đem thi thể của bà cố ra chia nhau ăn thịt, mở tiệc. Vì máu thịt của người tộc Tư Mã có thể tăng linh lực, để không cho người trong tộc phải chịu cảnh này nữa, Tư Mã thị đã giết hết tất cả người trong tộc, rồi một mồi lửa tự thiêu chính mình. Trước đó, họ đã bàn bạc xong, do Tư Mã Ngạc hiến dâng máu thịt và linh cốt, nhờ huyết ngưng hoa dung hợp linh hỏa với Tư Mã Tiêu, như vậy những kẻ kia sẽ không giết con trai bà. Làm như vậy một khi thất bại cả hai mẹ con đều sẽ chết, nhưng Tư Mã Ngạc đã kiên quyết làm, con trai là hy vọng để vực dậy tộc Tư Mã. Lưu Đình Nhạn tỉnh lại phát hiện mình bị chôn. Thì ra cô đã chọn phải bông hoa có độc, hôn mê 3 ngày không có phản ứng, Tư Mã Tiêu đã cho cô vào quan tài. Thực ra ngài đã giải độc cho Lưu Đình Nhạn rồi. Chẳng trách. Ngươi đã thấy được tiền thân của bông hoa này là ai rồi à? Ngài ấy vẫn chưa biết bông hoa mình hái chính là bông hoa nở ra từ cốt châu của mẹ ngài. Thôi thì bây giờ tâm trạng ngài đang tốt, mình đừng vạch trần vết sẹo của người ta làm gì. Người nhà Tư Mã sau khi chết chỉ còn lại một viên cốt châu, thi thể không giữ được, vì máu thịt của nhà Tư Mã là thuốc bổ tăng tu vi, sẽ bị các gia tộc trong canh thần tiên phủ chia cắt. Những đệ tử có mặt ở đây đều đã từng uống máu của người tộc Tư Mã ta. Lưu Đình Nhạn không thể nào ngờ được, những kẻ tự xưng là danh môn chính phái tu tiên lại có thể làm ra chuyện tàn nhẫn như vậy. Chẳng trách Tư Mã Tiêu lại hận những người đó đến thế. Trước đây Lưu Đình Nhạn hái hoa trúng độc, Tư Mã Tiêu, tên ma đầu này, lại giúp cô giải độc, mà còn theo cách thần nông nếm thử trăm loại cỏ, thử từng bông hoa một cho đến khi tìm ra thuốc giải. Cô còn đang cảm động rối rít, nào ngờ đối với Tư Mã Tiêu, độc của những bông hoa đó tự nhiên vô hiệu với ngài, nên ngài chỉ cần nếm thử, tìm ra bông hoa có vị ngọt là có thể giải độc. Lưu Đình Nhạn đề nghị muốn quay về môn phái cũ, nhưng Tư Mã Tiêu đã coi cô là vật sở hữu, không cho phép cô rời khỏi mình.
Lưu Đình Nhạn đành không nhắc đến chuyện này nữa. Cuộc sống ở đây còn sướng hơn làm trâu ngựa ở thời hiện đại nhiều, không chỉ có phòng ngủ sang trọng, mỗi ngày còn có nha hoàn hầu hạ chải chuốt trang điểm, cuối cùng Lưu Đình Nhạn cũng được trải nghiệm cảm giác sung sướng như thần tiên là thế nào. Tuy nhiên, những ngày sung sướng này chưa được bao lâu, Tư Mã Tiêu đã dẫn cô đi gây chuyện. Ngài bắt những đệ tử ưu tú nhất của Bát Đại cung ra tử chiến, còn mình thì ngồi trên xem kịch vui. Các đệ tử không còn cách nào khác đành phải đánh giả, kéo dài thời gian chờ cung chủ đến phân xử. Thì ra trước đây Tư Mã Tiêu chỉ giết 3 vị cung chủ đã phong ấn ngài năm xưa, còn con cháu của họ thì ngài không ra tay hạ sát. Sư cung chủ xin tha cho các đệ tử. Tử chiến là để đệ tử nâng cao tu vi giữa làn danh sinh tử, bây giờ các cung lớn mạnh, ngay cả quy tắc do chính mình đặt ra cũng không còn quan tâm nữa sao? Quy tắc là do các cung chủ đặt ra, Sư Thiên Lũ đành phải để các đệ tử tử chiến thật sự. Mọi người đều bàn tán xôn xao, chỉ trích Tư Mã Tiêu giết người vô tội, trái với đạo nghĩa. Rõ ràng là quy tắc do Bát Đại cung của họ đặt ra, giờ lại quay sang nói người khác là ác nhân. Tư Mã Tiêu chỉ cười, ngài muốn xem thử cái gọi là đạo nghĩa của những người này. Thế là ngài lấy ra những cánh huyết ngưng hoa, chỉ một cánh là có thể tăng ngàn năm tu vi. Ngài đặt ra quy tắc, hôm nay chỉ cần đệ tử nào thắng 20 trận sẽ nhận được một cánh huyết ngưng hoa. Ngay lập tức, những đệ tử vừa nãy còn luôn miệng nói nhân nghĩa đạo đức, giờ đây vì để chiến thắng mà tranh giành đến chết đi sống lại, các cung chủ đứng bên cạnh thờ ơ nhìn. Lưu Đình Nhạn nhớ ngài từng nói, chỉ người đã uống máu của ngài mới có thể ăn những bông hoa này, nếu không sẽ nổ tung mà chết. Tư Mã Tiêu nói với cô, chỉ cần đã uống máu của người tộc Tư Mã là được. Hôm nay những người đó dám tranh giành như vậy, chắc hẳn đều đã từng ăn thịt uống máu. Lưu Đình Nhạn lập tức cảm thấy buồn nôn. Cô mới hiểu ra thì ra Tư Mã Tiêu lớn lên trong một môi trường người ăn thịt người, chẳng trách ngài lại đầy hận thù với thế giới này. Cô muốn đến an ủi sư tổ, nhưng nghĩ lại mình chỉ là một con cá mặn, cứ lo cho bản thân là được rồi. Kết quả là không lâu sau Tư Mã Tiêu tự mình xuất hiện, trong bộ dạng ngài lại bị linh hỏa thiêu đốt đến bực bội. Lưu Đình Nhạn tự giác áp chán để hạ hỏa, nhưng không ngờ lần này không có tác dụng. Tư Mã Tiêu bảo cô lên giường ngủ, ngài cũng tự nằm xuống ngủ chung giường. Sợ đến mức Lưu Đình Nhạn vội vàng bò dậy, dù sao cũng không ngăn cản được, công việc tốt như vậy, chiều lòng ông chủ một chút cũng không sao. Tư Mã Tiêu thử nghiệm nằm bên cạnh cô, quả nhiên có thể làm dịu cơn đau bỏng rát, không ngờ lại nghe thấy tiếng ngáy của Lưu Đình Nhạn. Phàm là những ai từng nghe tên ta, không ai là không sợ ta, sao ngươi lại có thể yên tâm ngủ bên cạnh ta như vậy? Chất lượng giấc ngủ tốt quá, không thể trách tôi được. Thôi được, nếu sếp đã là tay lão luyện trong việc thức đêm, tôi cũng đành liều mình bồi quân tử vậy. Hôm qua vừa mới tăng ca, hôm nay có thể không tăng ca được không? Tăng ca là gì à? Chính là như ngài bây giờ, muốn tôi phải túc trực 24 giờ. Tại sao không muốn? Sợ thấy người chết à? Không đi thì ta giết người trước. Cô gái xuyên không mỗi ngày đều bị sư tổ đe dọa, hễ có chuyện là lại hạ chân ngôn chú lên người cô, khiến cô ngay cả quần lót mặc màu gì cũng bị lộ ra, không còn chút bí mật nào. Để sống sót, cô đành nói đi thay quần áo, kéo dài được lúc nào hay lúc đó, lại suýt quên mất nam nữ khác biệt, vội vàng vơ lấy quần áo. Trên đường đi tăng ca, gặp một vườn cây ăn quả, cô không nhịn được hỏi đi đâu, không ngờ Tư Mã Tiêu chỉ nói 3 chữ đi giết người. Thì ra lúc nhỏ, người duy nhất đối xử tốt với ngài là Sư Thiên Lũ, hễ rảnh là lại chạy đến cho ngài uống thuốc, nói là tốt cho vết thương. Ban đầu Tư Mã Tiêu tưởng ông ta thật sự là người tốt, ngoan ngoãn uống hết thuốc. Có một lần Sư Thiên Lũ có việc, sắp xếp một đệ tử đến cho thuốc, thấy Tư Mã Tiêu không muốn uống, hắn ta lại một hơi uống hết bát thuốc. Cảm thấy có điều không ổn, Tư Mã Tiêu hạ chân ngôn chú lên người hắn. Bát thuốc này là thứ gì? Là máu của người tộc Tư Mã. Tại sao lại lừa ta uống những thứ này? Sư Thiên Lũ có biết đây là gì không? Biết. Sư trưởng môn làm vậy là để vết thương của ngài mau lành, để nuôi dưỡng linh hỏa Phụng Sơn. Các ngươi không một ai là thứ tốt đẹp. Lúc đó ngài mới biết, trong Bát Đại cung, kẻ xấu xa nhất chính là Sư Thiên Lũ, những người khác thì xấu một cách rõ ràng, còn Sư Thiên Lũ thì mưu đồ lớn hơn, luôn luôn ngụy trang. Vì vậy, Tư Mã Tiêu đưa ra quy tắc tử chiến, không ngừng để các đệ tử chết đi, khiến họ tự rối loạn. Sư Thiên Lũ một mặt ổn định Tư Mã Tiêu, một mặt liên kết với nội ứng để kiểm soát Bát Đại cung, chuẩn bị cho đại nghiệp của họ. Tư Mã Tiêu điều tra ra nội ứng của Sư Thiên Lũ trong Bát Đại cung, lại chính là kẻ đã đề nghị hạ phong ấn, không cho ngài tự sát 500 năm trước, kẻ đầu sỏ gây tội Thiên Vô Nhai. Nghe tin hôm nay họ đang mở tiệc, Tư Mã Tiêu đằng đằng sát khí dẫn Lưu Đình Nhạn đi giết người. Hôm đó Lưu Đình Nhạn nhận được một lá thư hẹn gặp mặt, cô cứ tưởng là người tình cũ của nguyên chủ, dù sao cũng đã chiếm thân xác của người ta, đi gặp một lần nói cho rõ cũng tốt. Nào ngờ chưa đến nơi thì ma độc đã phát tác, đau đến mức cô ngất đi rơi xuống ao. Sau khi bị Tư Mã Tiêu phát hiện, ngài đã dùng miệng để truyền thuốc giải độc cho cô. Ngài từ trước đến nay chỉ giết người, mấy lần cứu người lại đều là cứu cùng một người. Lưu Đình Nhạn thấy ngài bị thương không khỏi suy nghĩ nhiều, thực ra theo tiêu chuẩn hiện đại, Tư Mã Tiêu là một kẻ đại xấu xa, nhưng kẻ đại xấu xa này lại mấy lần cứu cô. Tư Mã Tiêu tỉnh lại liền hạ chân ngôn chú lên người cô, hỏi bâng cô vài câu, rồi đột nhiên hỏi Lưu Đình Nhạn có muốn rời khỏi ngài không. Không muốn. Khoan đã, không đúng, mình đã bị cuộc sống ăn chơi hưởng lạc này tha hóa đến mức này rồi sao? Ngài là sư tổ kiểu gì vậy, đúng là đồ trẻ trâu. Ngươi dám chửi ta là gà? Sếp, không phải ngài nói chúng ta đi giết người sao, sao lại dẫn tôi đi team building rồi? Không phải ngươi đói rồi sao? Sao ngài biết? Vừa nãy tiếng nuốt nước bọt của ngươi làm ồn đến ta. Cô gái xuyên không ngờ sư tổ miệng thì dọa cô đi giết người, lại chu đáo dẫn cô đến bữa tiệc ăn uống, chỉ vì vừa nãy cô ngửi thấy mùi thơm và tỏ ra đói, còn lần đầu tiên chu đáo đưa hoa quả cho cô. Lưu Đình Nhạn được cưng mà sợ, vội vàng nhận lấy. Đang lúc ăn vui vẻ, đột nhiên nghe thấy tiếng của sư phụ. Thì ra sư phụ cô vừa mới đến bữa tiệc, một đệ tử của Thiên Chi cung say rượu tự đâm vào người sư phụ, làm đổ Quỳnh Tương Ngọc Lộ lại còn vu oan cho sư phụ làm đổ. Lưu Đình Nhạn tưởng chỉ là một bình rượu,
không có gì to tát, liền nói đền cho đối phương là được. Kết quả là Quỳnh Tương Ngọc Lộ này lại có giá 100 linh thạch. Lưu Đình Nhạn tỏ vẻ đền thì đền, không ngờ lại chỉ đưa cho đối phương một viên linh thạch. Người của Thiên Chi cung cho rằng Đình Nhạn đang chơi đùa hắn, liền thi triển pháp thuật định đánh người, không may bị Tư Mã Tiêu ra tay treo lên. Nghe Lưu Đình Nhạn gọi sư tổ, mọi người mới nhận ra thân phận của người này, tất cả đều quỳ xuống bái kiến. Sư phụ cũng kéo Lưu Đình Nhạn quỳ xuống, bất đắc dĩ cô đành phải ngồi xổm. Thấy tiểu đồ đệ thuận lợi xuất sơn, sư phụ rất vui. Trước đây những hầu gái vào núi chết nhiều như vậy, ông còn tưởng Lưu Đình Nhạn cũng đã chết rồi. Ông hỏi Đình Nhạn tại sao sư tổ lại đối xử tốt với cô như vậy, lại còn công khai bảo vệ Đình Nhạn. Chắc là vì con có thể giúp sư tổ giải khuây. Vi sư chỉ sợ con tay chân vụng về, lại thiên tư ngu dốt, miệng lưỡi vụng về thôi. Sư phụ, bây giờ người mắng người cũng cao cấp thật đấy. Vì lo cho cái mạng nhỏ của Lưu Đình Nhạn, sư phụ khuyên cô tìm cơ hội xin từ chức về nhà. Tư Mã Tiêu nghe thấy những lời này liền không bình tĩnh được, uy hiếp Động Dương chân nhân không được tự ý quyết định thay mình, sau đó hạ chân ngôn chú lên người đối phương, hỏi ông ta muốn được ban thưởng gì. Không ngờ Động Dương chân nhân lại nói, nếu Đình Nhạn có lúc hầu hạ không chu đáo, xin sư tổ tha cho cô một mạng. Tư Mã Tiêu ban cho Động Dương chân nhân 4 con linh mạch. Để lừa Thiên Vô Nhai, Tư Mã Tiêu cố tình nói linh mạch không phải càng nhiều càng tốt, ví dụ như linh mạch ở Bạch Lộc Nhai của nhà ngài, đối với người nhà Tư Mã là thuốc bổ, nhưng đối với người khác lại là thuốc độc, nếu dùng linh mạch của Bạch Lộc Nhai để tu hành, một khi đến kỳ hợp thể vận công chắc chắn sẽ chết. Lưu Đình Nhạn lo lắng mình mỗi ngày đều hấp thụ linh mạch sẽ không giữ được mạng, nhưng Tư Mã Tiêu lại dập tắt hy vọng của cô, nói cô còn cách kỳ hợp thể 10 vạn 8.000 dặm. Lưu Đình Nhạn lúc này mới yên tâm. Ngài rõ ràng nói là đến để giết người, bây giờ lại chưa giết một ai, còn nói là Đình Nhạn ăn nhiều như vậy, lỡ thấy người chết mà nôn ra thì mất hứng. Lưu Đình Nhạn cảm thấy sư tổ đúng là một người ngoài lạnh trong nóng. Thiên Vô Nhai vừa mới qua kỳ hợp thể, vì vốn luôn dùng linh mạch của Bạch Lộc Nhai để tu hành, quyết định đợi xem các đệ tử cũng dùng linh mạch của Bạch Lộc Nhai để tu hành có gì bất thường không. Quả nhiên, liên tiếp mấy ngày có đệ tử tẩu hỏa nhập ma biến thành kẻ ngốc. Nào ngờ đây là do Tư Mã Tiêu cố tình làm cho họ như vậy. Thiên Vô Nhai vội vàng đi tìm Sư Thiên Lũ cứu mạng, phỏng đoán của Tư Mã Tiêu không sai, hai người này quả nhiên đã sớm cấu kết với nhau. Thiên Vô Nhai vừa quay về đã bị đệ tử ám sát, họ trách ông ta đã trộm linh mạch của Bạch Lộc Nhai, hại họ ra nông nỗi này. Tư Mã Tiêu xuất hiện lấy mạng ông ta để báo thù. Thiên Vô Nhai sợ chết không dám vận công, bị Tư Mã Tiêu chơi đùa tự mình cắt vào người. Kết quả sau khi cắt mấy nhát, Tư Mã Tiêu lại nói linh mạch không có vấn đề gì, tức đến mức ông ta tại chỗ vận công muốn giết Tư Mã Tiêu, kết quả vẫn bị một chưởng đánh bại. 500 năm trước Thiên Vô Nhai đã đề nghị cắm đinh vào người mình, hại ngài đau đớn suốt thời gian dài không thể tự vẫn, giờ đây Tư Mã Tiêu muốn trả lại những cây đinh này cho ông ta. Pháp lực của ta mạnh mẽ, thì đáng phải chịu nỗi đau bị đóng đinh suốt 500 năm này sao? Là mình ngủ nhầm chỗ, hay là ông chủ ôm nhầm gối ôm rồi? Lưu Đình Nhạn không ngờ mình lại một lần nữa tỉnh dậy trong vòng tay sư tổ. Trước khi ngủ mình còn đau đến sắp chết, tỉnh lại bất ngờ có thể nhìn thấy thế giới bên ngoài, cảm giác này giống như có được Thiên Lý Nhãn và Thuận Phong Nhĩ. Thì ra hôm qua lúc ăn cơm, cô đột nhiên nhận được một lá thư, phong bì màu hồng phấn còn có mùi hoa, bên trong là thông tin hẹn gặp mặt. Không có chữ ký, cô cứ tưởng là Tư Mã Tiêu viết, nhưng loại giấy viết thư màu hồng này không phải là thứ mà một người thẳng như ruột ngựa như ngài làm ra. Lưu Đình Nhạn đoán chắc là người tình cũ của nguyên chủ. Suy nghĩ hồi lâu quyết định không thể đi gặp, nịnh bợ một ông chủ bệnh hoạn đã đủ đau đầu rồi, thêm một người yêu cũ nữa thì càng chết. Thiếu công chủ đợi hết giờ mà người vẫn chưa đến, hắn cũng không hiểu nổi Lưu Đình Nhạn này, vừa không ám sát Tư Mã Tiêu, cũng không tố cáo hắn, lại còn mấy lần phớt lờ mình. Thiếu công chủ liền thôi thúc pháp khí, bụng của Lưu Đình Nhạn bắt đầu đau, cảm giác như sắp chết vì đau. Cô lảo đảo đi tìm Tư Mã Tiêu để giảm đau, không ngờ vừa đến nơi đã đau đến ngất đi, xui xẻo là lại ở bên cạnh ao, mắt thấy sắp bị chết đuối, đột nhiên bị Tư Mã Tiêu một tay xách lên. Theo lý mà nói, máu của Tư Mã Tiêu sớm đã có thể trấn áp độc tính, nhưng độc này lại mấy lần phát tác. Ngài muốn cho máu, nhưng Lưu Đình Nhạn ngất đi không thể mở miệng, thử mấy lần đều không được. Tư Mã Tiêu cố gắng kiềm chế không được quá thô bạo, liền cắt cổ tay hút máu vào miệng, rồi chia làm nhiều lần mớm cho Lưu Đình Nhạn. Cả đời ta chỉ giết người, mấy lần cứu người đều là vì ngươi. Ấy vậy mà ngươi lại vô dụng như vậy, ngay cả huyết mạch của ta cũng không chịu nổi. Sau khi dùng máu, linh phủ của Lưu Đình Nhạn cảm giác như bị đóng băng trong mùa đông, Tư Mã Tiêu đành phải dùng cánh huyết ngưng hoa cho cô. Huyết ngưng hoa vừa xuất hiện, xung quanh ấm lên như mùa xuân. Lưu Đình Nhạn chưa bao giờ cảm thấy thoải mái như bây giờ. Tỉnh lại phát hiện mình đang nằm trong lòng Tư Mã Tiêu, còn phát hiện mình đã mạnh hơn. Cô vui vẻ chia sẻ, lại thấy Tư Mã Tiêu không có phản ứng. Nhớ lại chuyện hôm qua, mới hiểu là ngài vì cứu mình nên mới ra nông nỗi này. Rõ ràng là một kẻ đại xấu xa, lại mấy lần cứu mình. Lưu Đình Nhạn từ trong thâm tâm đã không muốn rời khỏi ngài nữa. Cô xót xa kiểm tra vết thương, Tư Mã Tiêu nói với cô cơ thể ngài đặc biệt, vết thương rất khó lành. Lại hạ chân ngôn chú hỏi cô sau khi tu vi tăng lên có muốn giết mình không, không ngờ Lưu Đình Nhạn không chỉ trả lời không muốn giết ngài, mà còn không muốn rời đi. Tư Mã Tiêu hài lòng bắt đầu ngủ để hồi phục. Lưu Đình Nhạn dùng thần thức phát hiện mình vậy mà có thể bay, kết quả là giây sau đã bị Tư Mã Tiêu kéo lại. Ở Bạch Lộc Nhai, thần thức của người khác không dám đến gần, cô một khi ra ngoài sẽ rất nguy hiểm. Suy không lâu như vậy, lần đầu tiên Lưu Đình Nhạn cảm nhận được sự chân thực của thế giới tu tiên. Tiếp đó, cô dùng pháp thuật tiếp tục chơi đùa, lúc thì rót trà, lúc thì ăn hoa quả đồ ăn vặt, nhưng lần nào Tư Mã Tiêu cũng trêu chọc ngăn cản cô. Ngài là sư tổ kiểu gì vậy, đúng là đồ trẻ trâu, ngươi dám chửi ta là gà? Không phải, là nói ngài rất dễ thương, rất đáng yêu. Ngày ngày cứ nghĩ đến chuyện yêu đương, chẳng trách người ở nơi các người tu vi chẳng tiến bộ chút nào.
Ngài là sư tổ kiểu gì vậy, đúng là đồ trẻ con. Ngươi dám mắng ta là gà? Gà con ở chỗ chúng tôi là một cách khen người khác đấy, ý nói ngài rất dễ thương, rất đáng yêu. Cô gái xuyên không nói dối, không chớp mắt để dỗ dành vị tổ sư hay nổi nóng. Tư Mã Tiêu cứ tưởng cô suốt ngày chỉ nghĩ đến chuyện yêu đương, còn phàn nàn rằng chẳng trách tu vi của họ chẳng có chút tiến bộ nào. Lưu Đình Nhạn thầm mừng vì lại sống sót qua một ngày. Bây giờ tu vi của cô đã ở kỳ hóa thần, cô thử đưa nước lên mặt để làm spa, tiện thể cũng làm cho Tư Mã Tiêu một lần. Tư Mã Tiêu thoải mái đến mức ngủ thiếp đi. Lưu Đình Nhạn vội vàng dùng pháp thuật chữa thương cho ngài, dù sao thì vết thương này cũng là vì cứu mình mà có. Nhưng với tu vi của cô thì không thể chữa lành vết thương, cô đành lấy ra lọ thuốc mỡ chữa bầm tím mà sư phụ đưa cho, coi như là băng cá nhân để phòng vi khuẩn. Nhân lúc Tư Mã Tiêu chưa tỉnh, cô lại xuất thần đi chơi. 500 năm qua, đây là lần đầu tiên Tư Mã Tiêu ngủ ngon như vậy, sự tin tưởng đối với Lưu Đình Nhạn cũng tăng thêm vài phần. Ngày hôm sau, Tư Mã Tiêu lại đau đầu không chịu nổi, chẳng trách ngài không cảm nhận được vết thương trên tay. Lúc này, anh bạn rắn gọi cô ra ngoài nói chuyện riêng, vì Dạ Thích Lăng mang thư hẹn gặp mặt Đình Nhạn, còn nhấn mạnh chỉ cho phép một mình cô đến. Anh bạn rắn có chút thất vọng, sau khi Lưu Đình Nhạn hỏi rõ mới biết, anh bạn rắn vậy mà lại thích Dạ Thích Lăng. Cô đề nghị anh bạn rắn bái Thích Lăng làm sư phụ, như vậy có thể ngày ngày ở bên nhau vun đắp tình cảm. Anh bạn rắn lo lắng sư tổ sẽ không đồng ý, nhưng Lưu Đình Nhạn lại nói anh và sư tổ tình như huynh đệ, Tư Mã Tiêu chỉ là không giỏi thể hiện, chứ vẫn đối xử rất tốt với anh bạn rắn. Không ngờ lời đề nghị của anh bạn rắn, Tư Mã Tiêu không nghĩ ngợi gì đã đồng ý. Lưu Đình Nhạn được Dạ Thích Lăng hẹn đến xem dáng mây ngũ sắc, cô rất vui vì có một người bạn như vậy, lại không biết Dạ Thích Lăng đang lợi dụng cô. Nếu có thể xuyên qua kết giới, đến chỗ của ngu nghệ thì còn đẹp hơn bây giờ mấy phần. Ý là bên đó là vị trí ngắm cảnh đẹp nhất à? Vậy tôi có thể qua đó được không? Thì ra nhà của Dạ Thích Lăng ở phía bên kia kết giới, ma vực, sau trận chiến tiên ma bị Âm Chi Cung bắt về làm nô lệ. Chỉ khi Tư Mã Tiêu chết, kết giới biến mất thì họ mới có thể về nhà, hoặc tìm được người có thể chất cực hàn của Hàn Ngư trong truyền thuyết của ma vực. Trước đây cô phát hiện Lưu Đình Nhạn chính là người có thể chất cực hàn, cố tình hẹn người đến đây. Tiếc là Lưu Đình Nhạn hoàn toàn quên mất mình là người của ma vực, hoàn toàn không biết sử dụng thể chất cực hàn này. Sau khi Tư Mã Tiêu giết chết Thiên Vô Nhai, Sư Thiên Lũ đề nghị phong ấn Tư Mã Tiêu một lần nữa, nhưng Viên cung chủ và Dạ Thích Lăng, vị cung chủ mới, không muốn tham gia. Để tìm hiểu xem Sư Thiên Lũ rốt cuộc có âm mưu gì, Tư Mã Tiêu phái người đi tìm điểm yếu của Viên cung chủ. Còn Sư Thiên Lũ để bắt Viên cung chủ nghe lời, lại cho người đi giết con trai ông ta rồi đổ tội cho Tư Mã Tiêu. Sau khi Dạ Thích Lăng lên làm cung chủ liền đón em gái ra, nhưng Dạ Thương Lan biết được Lưu Đình Nhạn có thể giúp họ về nhà, lại muốn giết cô để cướp nội đan. Lấy nội đan thì cô ấy không sống được. Đình Nhạn, cô ấy không biết thân phận của mình, chúng ta không thể yêu cầu người khác hy sinh bản thân để thành toàn cho chúng ta. Nếu cô ấy bị phát hiện là người của ma vực, ở tiên phủ cũng chỉ có con đường chết. Vậy thì thà để cô ấy giúp chúng ta cùng đồng bào ma tộc trở về ma vực. Dạ Thích Lăng không cho phép em gái ra tay với Lưu Đình Nhạn, Lưu Đình Nhạn thật lòng đối xử với cô, coi cô như chị em, cô không thể biến mình thành kẻ vô tình vô nghĩa. Không ngờ cuộc nói chuyện của họ bị nội gián của Sư Thiên Lũ nghe được, Sư Thiên Lũ liền bảo hắn ta truyền tin Lưu Đình Nhạn là người của ma vực cho Viên cung chủ. Họ đang lên kế hoạch giết con trai Viên cung chủ, như vậy Viên cung chủ sẽ tưởng là Tư Mã Tiêu giết con trai mình. Sau khi Tư Mã Tiêu nhận được tin, lại định thuận theo ý của Bát Đại cung để Lưu Đình Nhạn chết. Không nỡ. Bây giờ ta sẽ để Viên Triệt đi tìm Sư Thiên Lũ mưu hợp, giết Lưu Đình Nhạn để lấy được lòng tin của Sư Thiên Lũ. Tôi là ai cơ chứ? Một cô gái ngây thơ bị bạn trai cũ lừa dối, ai mà chẳng có một người yêu cũ tồi tệ. Nhiệm vụ ta giao cho ngươi trước đây, ngươi quên hết rồi sao? Tại sao ngươi cứ chần chừ không ra tay giết hắn? Cho đến khi Lưu Đình Nhạn nghe được thân phận mình là người của ma vực, cô mới hiểu tại sao trước đây Tư Mã Tiêu cứ 5 lần 7 lượt hỏi cô có muốn giết ngài không. Thì ra không phải sư tổ đa nghi, mà là nguyên chủ thật sự mang theo nhiệm vụ ám sát lên núi, và Tư Mã Tiêu đã sớm biết cô muốn ám sát, vậy mà vẫn không giết cô. Hôm nay lúc ăn cơm, cô lại nhận được thư, đối phương dọa nếu cô không đến gặp, thân phận của cô sẽ bị bại lộ và cô không sống quá 3 ngày. Lưu Đình Nhạn đoán mình chẳng lẽ là nhân vật phản diện. Vừa đọc xong thư, Tư Mã Tiêu đến, Lưu Đình Nhạn lập tức chột dạ, kết quả là Tư Mã Tiêu lại bảo cô đi gặp. Viên thiếu chủ mãi mới gặp được người đã phàn nàn một tràng, khiến Lưu Đình Nhạn tưởng anh ta thật sự là người tình của nguyên chủ, liền trịnh trọng tuyên bố hai người đã kết thúc, bảo anh ta sau này đừng đến tìm mình nữa. Ngươi quả nhiên đã thay lòng đổi dạ, nhưng đừng quên, mạng sống của ngươi vẫn nằm trong tay ta. Cảm giác phát tác của độc thực cốt hôm qua, có dễ chịu không? Lưu Đình Nhạn lúc này mới hiểu ra cái bụng đau của mình là do hắn ta giở trò. Một người đàn ông vì yêu sinh hận mà hạ độc đối phương như vậy, lại còn có bạn gái, còn không bằng Tư Mã Tiêu, tên khốn đáng chết ngàn lần. Hôm nay cô sẽ thay nguyên chủ đoạn tuyệt tình cảm, cắt đứt mối nghiệt duyên này. Viên thiếu chủ hoàn toàn không hiểu ý cô, chỉ tưởng cô muốn hối hận thoát khỏi sự khống chế, liền lập tức dùng pháp thuật để khống chế. Không ngờ độc của Lưu Đình Nhạn đã được Tư Mã Tiêu giải, lần này nói gì cũng không khống chế được. Viên thiếu chủ không nhịn được nói ra, nếu đã giải được độc thì chắc chắn biết cô là người của ma vực, biết thân phận rồi mà còn không giết cô. Lưu Đình Nhạn lúc này mới biết mình còn có nhiệm vụ ám sát. Cô biết Tư Mã Tiêu chắc chắn đang đi theo, vội vàng nịnh nọt khen ngợi. Viên thiếu chủ dọa sẽ tiết lộ thân phận của cô, nhưng Lưu Đình Nhạn nói gì cũng không chịu đi đối phó với Tư Mã Tiêu. Viên thiếu chủ đành dùng linh vật đi kèm của cô để uy hiếp, nhưng giây sau, thứ đó lại tự động chạy đến tay Lưu Đình Nhạn. Thì ra là Tư Mã Tiêu đang ở trên cao điều khiển. Viên thiếu chủ bị chọc giận ra tay giết người, bị Tư Mã Tiêu một chiêu đánh cho hộc máu. Nhưng cả hai đều tưởng là do Lưu Đình Nhạn đánh. Ngươi phản bội ta, có phải vì ngươi đã yêu Tư Mã Tiêu không? Tôi không có, đừng nói bậy. Lỡ đâu Tư Mã Tiêu đang nghe lén, hiểu lầm tôi thích ngài thì sao? Lo lắng,
Lưu Đình Nhạn vội vàng ngăn anh ta nói bậy, vừa nói vừa lùi xa khỏi người bạn trai cũ này. Nhưng cô không biết Tư Mã Tiêu đã nghe thấy tất cả. Đợi Lưu Đình Nhạn rời đi, ngài hạ chân ngôn chú lên người Viên thiếu chủ, từ người anh ta dò xét ký ức để tìm hiểu tất cả những gì anh ta đã làm với Lưu Đình Nhạn. Không ngờ sau khi Tư Mã Tiêu rời đi, người của Sư Thiên Lũ lại xuất hiện giết anh ta, muốn dùng cách này để Viên cung chủ căm hận ra tay đối phó với Tư Mã Tiêu. Không ngờ Tư Mã Tiêu đã quay lại toàn bộ quá trình, và lúc tìm kiếm linh hồn đã để lại một đạo pháp thuật trong cơ thể Viên thiếu chủ, có thể giữ lại một mạng cho Viên thiếu chủ. Ngài sắp xếp cho anh bạn rắn đưa người vào đoạn phim cho Viên cung chủ, thu phục Viên cung chủ về phe mình, để Viên cung chủ giả vờ con trai đã chết, lấy được lòng tin của Sư Thiên Lũ để làm nội ứng. Đứng dậy, ta không muốn giết người. Nếu ta cứ bắt ngươi giết người thì sao? Vậy ngài giết tôi trước đi. Ngươi thật sự nghĩ ta sẽ không giết ngươi sao? Cô gái xuyên không bị sư tổ ép giết người, cô càng không ngờ thân phận của nguyên chủ lại là gián điệp của ma vực, và lão tổ đã biết sự thật. Ngài nắm lấy mặt Lưu Đình Nhạn, nghiêm túc hỏi có nên giết cô không. Lưu Đình Nhạn không nhịn được nghĩ, nếu muốn giết thì đã giết từ lâu rồi. Ngài trước đây đã biết thân phận của mình, hôm qua còn dùng máu quý giá để cứu mình, nếu giết thì máu hôm qua chảy uổng rồi. Thấy Lưu Đình Nhạn mãi không nói, Tư Mã Tiêu lại hạ chân ngôn chú lên người cô. Ngươi đang nghĩ gì? Tay của ngài vừa mới vào hoa chưa rửa đã áp vào miệng tôi rồi. Tư Mã Tiêu lại hỏi có nên giết không. Để giữ được mạng, Lưu Đình Nhạn vội vàng trả lời không nên, vì cô đã cải tà quy chính, bây giờ là người cùng phe với sư tổ. Tôi là người tốt, bỏ tốt theo xấu. Ngươi đổi lời cũng nhanh thật. Sư tổ chê cô vừa nãy không đánh lại được Viên thiếu chủ ở Kỳ Nguyên Anh, Lưu Đình Nhạn lúc này mới hiểu người bạn trai cũ đó là do ngài đánh bay. Tư Mã Tiêu hỏi bạn trai cũ là gì, Lưu Đình Nhạn nói là người không nên xuất hiện, thậm chí nên coi như đã chết rồi. Tư Mã Tiêu gật đầu đồng ý người đó quả thực đáng chết. Lưu Đình Nhạn cảm thấy sư tổ thực ra rất tốt, đối xử tốt với cô như vậy còn phải lén lút, đúng là kiêu ngạo. Kết quả là giây sau, ngài đã muốn dẫn cô đi luyện tập giết người. Xuyên qua lâu như vậy, Lưu Đình Nhạn vẫn không thể làm được điều này, dù Tư Mã Tiêu có dọa thế nào cô cũng không làm, tức đến mức Tư Mã Tiêu không muốn nói chuyện với cô nữa. Lưu Đình Nhạn giải thích nơi này thực ra không phải là nhà của cô, càng không phải là nơi cô quen thuộc, lại còn thường xuyên vô cớ gặp phải họa sát thân. Nếu không có Tư Mã Tiêu ở đây, cô không thể nào sống an nhàn trong môi trường này được. Vì vậy, cô thực sự rất cảm ơn Tư Mã Tiêu, chỉ cần không ép cô giết người thì cái gì cũng được. Lưu Đình Nhạn không ngừng làm nũng, Tư Mã Tiêu không chịu nổi liền vội vàng rời đi. Bên kia, Viên cung chủ theo lệnh của Tư Mã Tiêu, cố tình giả vờ con trai bị giết, tìm Sư Thiên Lũ giúp mình phân xử, còn tỏ ra dù chết cũng phải tìm Tư Mã Tiêu báo thù, xin Sư Thiên Lũ khởi động lại pháp trận để phong ấn Tư Mã Tiêu. Sư Thiên Lũ tỏ ra chính nghĩa lẫm liệt, thực chất là muốn người khác đưa ra ý kiến để ông ta ngồi không hưởng lợi. Viên cung chủ theo ý của Tư Mã Tiêu, đề nghị để Lưu Đình Nhạn dụ Tư Mã Tiêu vào trận pháp, dù phong ấn không thành, bắt được Lưu Đình Nhạn cũng có thể khống chế được Tư Mã Tiêu. Có thể bắt đầu từ sư phụ của Lưu Đình Nhạn, Động Dương chân nhân. Rất nhanh, Lưu Đình Nhạn nhận được thư của sư phụ, mời cô đưa sư tổ về nhà ăn Tết. Sư tổ, chúng ta cùng đi nhé. Không đi. Vậy con đi một mình được không? Đây vốn là một bữa tiệc chuẩn bị cho ngươi. Để giết ngươi. Ta sẽ giam cô ta lại trước. Cho tôi ở đây 1 tháng tôi cũng đồng ý. Rồi dùng lửa nướng thân xác. Nướng thêm một lúc nữa là ăn được rồi. Rồi ném cô ta vào hồ băng ngâm. Cô gái xuyên đến thế giới tu tiên được sư phụ mời về nhà ăn Tết, nhưng cô không ngờ đây là một bữa tiệc chuẩn bị để giết cô. Vừa về đến nhà đã bị trận pháp vây khốn, may mà miếng ngọc bội trên người cô đã phá vỡ trận pháp. Thời cung cung chủ ra tay với cô, lại bị Lưu Đình Nhạn một chưởng đánh bay. Cô không biết mình đã trở nên lợi hại như vậy từ khi nào. Thì ra sư tổ đã biết mục đích của bữa tiệc này, cố tình đưa cho Lưu Đình Nhạn một miếng ngọc bội, bảo cô cứ làm như bình thường là được. Người bạn thân Dạ Thích Lăng muốn đi báo tin cho Đình Nhạn đừng đến, lại bị em gái tính kế đánh ngất. Để về nhà, cô ta phải giết Lưu Đình Nhạn để cướp nội đan. Nào ngờ Lưu Đình Nhạn có ngọc bội pháp lực vô biên, người của Bát Đại cung cùng ra tay, Lưu Đình Nhạn chỉ nhẹ nhàng một chưởng, tất cả mọi người đều bị đánh ngã. Cô vội vàng chạy trốn khỏi đây. Thực ra vừa nãy đều là sư tổ ra tay qua miếng ngọc bội. Sư tổ, sao con đột nhiên trở nên lợi hại như vậy? Ngài đang thay con dạy dỗ họ sao? Đi thôi. Đi đâu à? Tư Mã Tiêu đưa cô đến phi thuyền của Nguyệt Chi cung, trước mặt mọi người nói đây là một nơi tốt để giết người. Nguyệt thiếu chủ tưởng ngài muốn giết Lưu Đình Nhạn, gián điệp của ma vực, ở đây, liền chủ động xin được ra tay thay, không ngờ lại bị Tư Mã Tiêu đánh bay ra khỏi phi thuyền. Cướp đồ mà còn cướp một cách quang minh chính đại như vậy, Lưu Đình Nhạn quả thực mới thấy lần đầu. Nhưng Tư Mã Tiêu lại nói phi thuyền này vốn là của nhà Tư Mã. Ngài bỏ Lưu Đình Nhạn một mình trên phi thuyền, đến nơi ban ngày cô hẹn gặp, chế giễu bọn họ nhiều người như vậy mà không đánh lại một gián điệp của ma vực. Nguyệt cung chủ hỏi ngài sẽ xử trí Lưu Đình Nhạn thế nào, sư phụ của Đình Nhạn không ngờ ngài sẽ trả lời là lột da, rút gân, bẻ xương. Ta sẽ giam cô ta lại trước, rồi dùng lửa nướng thân xác, rồi ném cô ta vào hồ băng ngâm. Lưu Đình Nhạn ung dung nghỉ dưỡng trên phi thuyền, người của Bát Đại cung tưởng cô thật sự đã bị giết, dưới hình phạt tàn khốc như vậy chắc chắn không còn mảnh xương nào. Trước khi đi, Tư Mã Tiêu nổi điên ra tay với họ, vì người mà họ muốn phong ấn vốn là chính ngài, Lưu Đình Nhạn chỉ là một mồi nhử. Sư phụ khẩn cầu Tư Mã Tiêu cho ông ta chôn cất Đình Nhạn đàng hoàng. Thi thể cũng không có, chôn cất thế nào? Tư Mã Tiêu lười nói chuyện với ông ta. Sư Thiên Lũ không tin Lưu Đình Nhạn thật sự đã chết, lúc này Nguyệt thiếu chủ đến nói Lưu Đình Nhạn thật sự đã chết. Vừa nãy trên phi thuyền của hắn, thái độ của Tư Mã Tiêu đối với Lưu Đình Nhạn rất tệ, lại còn nói là nơi thích hợp để giết người, mệnh đăng của Lưu Đình Nhạn cũng đột nhiên tắt. Sư Thiên Lũ không tận mắt nhìn thấy nên vẫn còn nghi ngờ, ông ta không dám tự mình đến Bạch Lộc Nhai để dò xét hơi thở của Lưu Đình Nhạn, liền đề nghị mọi người cùng đi. Nhưng tất cả mọi người đều không dám tự ý xông vào nơi ở của Tư Mã Tiêu,
Viên trưởng môn đứng ra tình nguyện đi, ông ta là nội ứng của Tư Mã Tiêu, muốn báo cáo tình hình ở đây ra ngoài. Tuy nhiên, Sư Thiên Lũ lúc này lại tốt bụng muốn đi cùng. Tư Mã Tiêu đưa Đình Nhạn đang ngủ say về nhà, nhìn khuôn mặt đang ngủ của cô mà hồi tưởng lại những kỷ niệm giữa hai người. Sư Thiên Lũ dẫn người xông vào, nhìn thấy một đống máu thịt và quần áo trên mặt đất. Tư Mã Tiêu cố tình hỏi họ có muốn nếm thử mùi vị không còn mảnh xương nào không. Nếu Sư Thiên Lũ đã thích lo chuyện bao đồng như vậy, thì hãy dọn dẹp sạch sẽ những thứ trên mặt đất. Trong phòng chỉ có thứ này có hơi thở của Lưu Đình Nhạn, xem ra người này thật sự đã bị giết. Lần sau còn dám tự ý xông vào, chức trưởng môn này ngươi cũng không cần làm nữa. Sư tổ, tại sao nó trông to vậy? Cái gì vậy? Sao mình lại biến thành giái cá rồi? Lưu Đình Nhạn không ngờ mình chỉ ngủ một giấc, tỉnh lại đã biến thành một con vật cưng. Vì Tư Mã Tiêu đã cho cô ăn một viên hóa hình đan. Trước đây lúc lướt sóng, cô thấy một con giái cá dễ thương, liền muốn sờ thử xem cảm giác thế nào, ai ngờ trong lòng nghĩ đến cái gì thì cô liền biến thành cái đó. Chân dài, nhan sắc gì cũng không còn, quan trọng là cảm giác mềm mại như vậy mà chính cô cũng không sờ được. Hóa hình đan còn phải duy trì trong 3 tháng. Bây giờ Lưu Đình Nhạn trong mắt Bát Đại Cung là một người chết, Tư Mã Tiêu làm vậy cũng là để bảo vệ cô. Vậy là ngài vì tốt cho tôi, nhưng giái cá thì cũng quá đáng quá. Tôi thấy rất trẻ con, gà con không dùng như vậy đâu. Anh bạn rắn thấy sư tổ thân thiết với con vật cưng mới đến như vậy, ghen tị vô cùng. Anh vừa mới bái Dạ Thích Lăng làm sư phụ và được đặt cho một cái tên mới, liền vui vẻ đến chia sẻ với sư tổ. Dạ Thích Lăng vốn không muốn nhận đệ tử, nhưng em gái nói bây giờ Lưu Đình Nhạn đã chết, chỉ có anh bạn rắn mới có thể tiếp cận Tư Mã Tiêu, họ phải lợi dụng triệt để mới có thể giết được Tư Mã Tiêu. Thế là Dạ Thích Lăng đưa anh đến nơi từng làm nô lệ, nói rằng những người làm việc ở đây chính là quá khứ của cô, suốt ngày bị ngược đãi, bị bỏ đói làm nô lệ. Anh bạn rắn đau lòng vô cùng, hứa sẽ giúp cô thực hiện tâm nguyện, để người trong tộc cô có được cuộc sống mà họ mong muốn. Dạ Thích Lăng cảm động đồng ý làm sư phụ của anh bạn rắn, đặt cho anh một cái tên mới. Anh bạn rắn điều tra ra người đã truyền tin về thân phận ma vực của Lưu Đình Nhạn trước đây là một đệ tử tên là Ám Tuyết. Tư Mã Tiêu rút ra một tia linh lực, bảo anh bạn rắn đánh vào mệnh đăng của Ám Tuyết, rồi truyền tin ra ngoài, để mọi người biết ngài đang tìm Ám Tuyết. Sư Thiên Lũ đã thành công nuôi dưỡng ra linh hỏa mới, ông ta đã diễn kịch lâu như vậy, chính là để tạo ra linh hỏa mới để giết Tư Mã Tiêu. Vội vàng sắp xếp con trai đích thân đi thúc giục tiến độ. Ám Tuyết là bạn gái của con trai ông ta, anh ta an ủi Ám Tuyết rằng đợi kế hoạch thành công, họ có thể thành thân và ở bên nhau mãi mãi. Tuy nhiên, sau khi anh ta rời đi, Sư Thiên Lũ xuất hiện và giết chết Ám Tuyết. Chỉ có người chết mới vĩnh viễn không bị phát hiện. Mệnh đăng của Ám Tuyết tắt, tia linh lực mà Tư Mã Tiêu để lại phát huy tác dụng, thành công giúp Ám Tuyết giữ lại được một hồn. Sư Thiên Lũ lật lọng giết hại cô đã kể lại tất cả những gì mình biết cho Tư Mã Tiêu. Nhưng cô chỉ biết Sư Thiên Lũ đang ở thành Xích Diễm, tìm kiếm một người có vết bớt hình ngọn lửa sau lưng. Anh bạn rắn thấy sư tổ lại cho con giái cá lên giường của Đình Nhạn, anh không cho phép con vật này cướp đi tình cảm của sư tổ, liền biến về nguyên hình dọa nó, kết quả bị Tư Mã Tiêu ra tay ngăn cản. Những nha hoàn người dối mà Sư Thiên Lũ gửi đến lại toàn là camera giám sát. May mà Tư Mã Tiêu đã sớm biết, mỗi lần nói chuyện đều là cố tình nói cho Sư Thiên Lũ nghe. Ngài dẫn Đình Nhạn đến thành Xích Diễm du ngoạn, tiện thể điều tra âm mưu của Sư Thiên Lũ. Người ở đây phần lớn đều có linh lực thấp, nhưng người cơ bản đều là dân thường. Lưu Đình Nhạn xuyên không lâu như vậy, cuối cùng lại cảm nhận được không khí đời thường. Ngươi trước đây sống ở nơi như thế này sao? Cũng có thể nói là vậy, cảm giác có chút thân quen. Chúng ta có việc cần làm ở đây, nếu ngươi thích, có thể ăn thỏa thích ở đây. Được ạ. Ta đang nói với nó. Tại sao vừa nãy trong cơ thể lại được đánh thức một cảm ứng nào đó? Tư Mã Tiêu, ông già điên khùng này, ngươi đang chửi ta sao? Không có ạ. Lưu Đình Nhạn cùng sư tổ đến thành Xích Diễm, bất ngờ phát hiện ở đây có người có thể khiến Tư Mã Tiêu cảm nhận được sức mạnh huyết mạch, và nơi đó chính là Thanh Lâu. Lưu Đình Nhạn cứ tưởng vị tổ tông này bay lâu như vậy là muốn đến Thanh Lâu, màn kịch người già hơn 500 tuổi sa ngã khiến cô không nỡ nhìn thẳng. Đột nhiên Tư Mã Tiêu bảo cô im miệng. Lưu Đình Nhạn rõ ràng không nói gì, chỉ nghĩ trong lòng. Để thử xem Tư Mã Tiêu có biết đọc suy nghĩ không, cô nhảy xuống mắng lớn Tư Mã Tiêu là một ông già điên khùng. Kết quả là Tư Mã Tiêu thật sự có thể nghe thấy cô đang nói. Giây sau, cảm ứng lại xuất hiện. Tư Mã Tiêu sắp xếp cho anh bạn rắn và Đình Nhạn đợi ngài ở bên ngoài. Chuyện hóng hớt là sở thích của Lưu Đình Nhạn, cô vội vàng đi theo sư tổ vào trong. Nhìn thấy một người đàn ông đã cưới 14 bà vợ bé, Nghiêm Hoàn, lúc này đang say sưa trong Thanh Lâu. Trên vai anh ta có một vết bớt hình ngọn lửa, chính vết bớt này đã khiến Tư Mã Tiêu có cảm ứng huyết mạch. Nhưng người nhà Tư Mã đã chết hết từ 500 năm trước rồi. Không ngờ ngoài 14 bà vợ bé, anh ta còn có phụ nữ ở bên ngoài. Trước đây đã hứa với người ta một đời một kiếp một đôi, bây giờ vợ bé đầy nhà còn đi tìm Hoan Lạc. Nghiêm Hoàn lời nói, liền bảo quản sự đuổi cô ta ra ngoài. Tư Mã Tiêu bắt Nghiêm Hoàn lại, còn mình thì giả dạng anh ta để điều tra sự thật. Vừa ra ngoài, cô gái kia lại đến gần, Nghiêm Hoàn thay đổi tính tình không thèm để ý đến cô ta. Lưu Đình Nhạn không nỡ nhìn người đẹp rơi lệ, liền bảo Tư Mã Tiêu dùng thân phận của Nghiêm Hoàn, nói với cô gái rằng mình không đáng để cô ta cố chấp như vậy. Tôi là một kẻ tồi tệ, một tên cặn bã, một con cầm thú trong số những con cầm thú, nên cô nương hãy quên tôi đi. Cô hãy quên tôi đi. Tại sao anh đột nhiên trở nên lạnh lùng như vậy? Cô ngốc à, đàn ông lăng nhăng đều như vậy. Sư tổ, câu này không cần nói. Thanh nương hoàn toàn không hiểu anh ta đang nói gì. Cô lén lút nói với Nghiêm Hoàn rằng con gái của họ đã chào đời tháng trước, muốn Nghiêm Hoàn đặt tên cho con gái. Nhưng Tư Mã Tiêu quay người bỏ đi, có thể đối phó lâu như vậy đã là giới hạn của ngài. Trên xe ngựa, ngài biến Lưu Đình Nhạn trở lại hình người, thì ra hóa hình đan này chủ yếu là tùy thuộc vào tâm trạng của ngài. Chỉ cần trước mặt người ngoài Lưu Đình Nhạn biến thành giái cá để che mắt người khác là được. Thanh nương đuổi theo ra ngoài,
nhìn thấy Lưu Đình Nhạn trong xe ngựa, còn tưởng là vợ bé mới cưới của Nghiêm Hoàn. Trở về Nghiêm phủ, Tư Mã Tiêu hạ chân ngôn chú lên người Nghiêm Hoàn, hỏi anh ta về nguồn gốc của ngọn lửa sau lưng, không ngờ chân ngôn chú lại mất tác dụng. Nghiêm Hoàn cứ la hét không muốn quay về nơi đó, thật đáng sợ, thật ghê tởm. Tư Mã Tiêu dùng thuật tìm kiếm linh hồn cũng không tra ra được gì. Lưu Đình Nhạn đoán đây là do chấn thương tâm lý sau khi có vết bớt, hễ nhắc đến vết bớt là lại rơi vào trạng thái điên cuồng. Tùy tiện giết vài người trong phủ này, không sợ họ không nói thật. Sư tổ, không được đâu, chúng ta còn nhiều tin tức quan trọng chưa hỏi được, hơn nữa ngài đang mang lốt của tên cặn bã này, ngài phải hành động cẩn thận. Tư Mã Tiêu đi ngang qua sân sau, các bà vợ bé xúm lại chạy đến, cầu xin Nghiêm Hoàn cho họ gặp con. Hai người không nghĩ nhiều. Lưu Đình Nhạn biến thành người, đến hỏi Thanh Nương về vết bớt hình ngọn lửa, bảo cô đừng chờ đợi tên cặn bã Nghiêm Hoàn nữa. Nhưng Thanh Nương vẫn luôn nhớ đến lần gặp đầu tiên của họ, những lời thề non hẹn biển của họ, kiên quyết không từ bỏ. Về vết bớt hình ngọn lửa cũng nói không biết gì cả. Cô đành tiêu nghỉu quay về báo cáo, nói Thanh Nương là một người lụy tình. Lụy tình là gì? Là một loại bệnh mà trong đầu ngoài tình yêu ra thì không quan tâm đến bất cứ thứ gì khác. Vậy ngươi có mắc bệnh này không? Tôi tất nhiên là không có. Vậy thì tốt, không phải ngươi thích nói rồi sao? Tôi đã thầm yêu Hoa Khôi của Thanh Lâu từ lâu rồi. Tôi thấy anh không xứng với cô ấy, khiến cô ấy ở bên ngoài đắc tội với người khác khắp nơi. Hôm đó cô ấy tìm được một chiếc gương phản chiếu, ôm tâm lý dùng thử nên mua về, hỏi Tư Mã Tiêu tại sao cứ luôn ép mình nói thật, nói ra suy nghĩ thật trong lòng ngài. Không ngờ Tư Mã Tiêu lại nói vì ngài rất trân trọng Đình Nhạn. Lời này rõ ràng có chút không khí mập mờ. Lưu Đình Nhạn đoán ngài có phải đã có ý đồ không trong sáng với mình không? Cách đây không lâu, cô và Tư Mã Tiêu đến thành Xích Diễm để điều tra về vết bớt. Khi Dạ Thích Lăng nhận anh bạn rắn làm đệ tử, cô đã hạ một con đom đóm định vị lên người anh. Cô theo dấu vết đến Nghiêm phủ ở thành Xích Diễm, đoán rằng Lưu Đình Nhạn đang ở đây. Lưu Đình Nhạn đang định đi dạo phố thì tình cờ gặp, cô cố sức kéo áo Thích Lăng. Thích Lăng tưởng cô là một tiểu yêu thích đùa nghịch nên không để ý, nhưng tìm khắp Nghiêm phủ cũng không thấy bóng dáng Đình Nhạn. Lưu Đình Nhạn đành phải dùng một tấm bảng để viết rằng cô là Đình Nhạn. Tôi là Đình Nhạn. Ở đài ngắm sao? Cậu thật sự là Đình Nhạn. Anh bạn rắn thấy cô đến đây rất vui, nghe cô tìm thấy Đình Nhạn khắp nơi tìm kiếm, Đình Nhạn ra hiệu cho Thích Lăng đừng nói cho anh biết. Chỉ có con rắn ngốc này ngày nào cũng ở bên cạnh, ngày nào cũng ghen tuông mà không nhận ra. Tư Mã Tiêu cứ tưởng là Lưu Đình Nhạn đã để lộ hành tung, Dạ Thích Lăng giải thích là Đình Nhạn thấy cô khổ sở tìm kiếm mới báo cho biết, cô không dám nói ra chuyện định vị. Lưu Đình Nhạn nhìn thấy tên mà Nghiêm Hoàn đặt cho con gái trên bàn làm việc của anh ta, còn có vẻ rất trân trọng. Cái tên này rõ ràng là được lấy từ bài thơ tỏ tình của anh ta và Thanh Nương. Cô vội vàng nói với Tư Mã Tiêu rằng Nghiêm Hoàn thật lòng yêu Thanh Nương, nhưng lại cố gắng phủi sạch quan hệ không cho cô vào phủ, có lẽ nỗi khổ của anh ta có liên quan đến vết bớt hình ngọn lửa. Lúc này, người hầu đến báo tin bà 12 đã tự tử bằng cách nhảy giếng, thực ra cô ấy chỉ dùng cách này để gặp con. Lưu Đình Nhạn mới phát hiện ra Nghiêm phủ có hơn 10 bà vợ bé nhưng không có một đứa con nào, đứa con duy nhất là con gái của Thanh Nương. Nhưng khi tìm đến, Thanh Nương lại nói đứa bé đã bị bắt cóc. Tư Mã Tiêu dùng sức mạnh huyết mạch để tìm kiếm, phát hiện ra kẻ bắt cóc lại là ý của cha Nghiêm Hoàn. Tất cả con của Nghiêm Hoàn đều bị ông Nghiêm đưa đi, không ai biết đi đâu, và đứa bé này trên vai cũng có vết bớt. Con trai nhà Nghiêm sẽ sinh ra những đứa trẻ có vết bớt hình ngọn lửa, và nhà Nghiêm lại vì một mục đích nào đó đã bắt hết những đứa trẻ đó đi. Nhà Nghiêm mới cưới cho Nghiêm Hoàn nhiều vợ bé như vậy, ép anh ta phải nối dõi. Vừa nãy Tư Mã Tiêu thi triển pháp thuật, Thanh Nương đã nhận ra ngài không phải là Nghiêm Hoàn. Trước đây hễ nhắc đến vết bớt, Nghiêm Hoàn liền rất bực bội, nói đó là điểm gở, ai ngờ con gái cô sinh ra cũng có, nên từ đó về sau cô không dám nhắc đến vết bớt nữa. Lưu Đình Nhạn không ngờ tình yêu thật sự lại có thể phá vỡ được thuật che mắt của Tư Mã Tiêu. Tư Mã Tiêu trước đây đã cảm thấy vết bớt này có liên quan đến gia tộc, trước đây gia tộc chỉ có một mình ngài không biết giữa huyết mạch còn có khả năng cảm ứng. Tộc Phụng Sơn thực hiện chính sách sinh sản huyết thống thuần khiết, nhiều năm qua có người không nghe lời trưởng bối bỏ trốn ra ngoài sinh con với người ngoài. Nhà Tư Mã chỉ còn lại một mình ta. Sư Thiên Lũ, tốn công sức như vậy để thu thập huyết mạch Phụng Sơn, là đang tính một nước cờ lớn. Gà con không phải là lời khen đâu, là nói ngài ngây thơ, nhàm chán, vô lý. Lưu Đình Nhạn, ngươi mau im miệng đi. Lưu Đình Nhạn xuyên không ngờ lời nói dối lại quay lại ám mình. Trước đây cô lừa sư tổ gà con là lời khen, bây giờ dưới tác dụng của chân ngôn chú, tất cả đều bị bại lộ. Họ ở thành Xích Diễm phát hiện Sư Thiên Lũ đang thu thập con của nhà Nghiêm, để tìm hiểu xem Sư Thiên Lũ rốt cuộc đang âm mưu điều gì. Tư Mã Tiêu quyết định đóng giả Nghiêm công tử để phá hủy Nghiêm phủ, để ông Nghiêm, người biết nội tình, ngoan ngoãn quay về. Vừa quay đi, Lưu Đình Nhạn đã kể kế hoạch này cho Dạ Thích Lăng. Hai người đang đi dạo phố chọn trang sức, vô tình bị con trai của Sư Thiên Lũ phát hiện, anh ta nhìn thấy bóng lưng của Lưu Đình Nhạn, nghi ngờ cô chưa chết. Dạ Thích Lăng thấy em gái đi theo, vội vàng tùy tiện tìm một cái cớ để rời đi trước. Vừa tiễn Thích Lăng, cô đã bị người nhà họ Sư nhìn thấy, vội vàng quay người bỏ chạy. Dạ Thương Lan dùng đom đóm định vị để theo dõi chị gái, Dạ Thích Lăng khuyên cô đừng ra tay với Lưu Đình Nhạn, cô sẽ nghĩ ra một cách vẹn toàn đôi đường, vừa không giết người lại có thể đưa người trong tộc về nhà. Nhưng em gái muốn đường ai nấy đi, tự mình đi giết người. Dạ Thích Lăng khống chế em gái rồi đưa đi. Lưu Đình Nhạn trốn vào Thanh Lâu, không ngờ người nhà họ Sư đuổi theo không tha, may mà Tư Mã Tiêu kịp thời biến cô trở lại thành giái cá. Sư thiếu chủ chỉ tìm thấy một người mặc quần áo của Lưu Đình Nhạn, cứ tưởng mình thật sự nhận nhầm người. May mà có sư tổ kịp thời biến tôi thành giái cá. Chuyện hôm nay có chút kỳ lạ, e rằng có người đã để lộ hành tung của ngươi. Tư Mã Tiêu hỏi cô hôm nay đi ra ngoài cùng ai. Lưu Đình Nhạn lo lắng ngài sẽ nghi ngờ Thích Lăng thông đồng với nhà họ Sư, lại nói dối là đi một mình. Thấy Tư Mã Tiêu sắp hạ chân ngôn chú, cô đành nói ra tên của Thích Lăng, còn nói tốt cho Dạ Thích Lăng, dù sao mình cũng không sao, mọi chuyện đều đã được giải quyết ổn thỏa.
Mạng của cô là do Tư Mã Tiêu cứu, nếu bị thương còn phải uống máu của mình. Nói cho cùng, là chê ta lãng phí máu của ngươi chứ gì. Lời nói của cô đã thành công chọc giận Tư Mã Tiêu. Nếu đã thích nói dối như vậy, Tư Mã Tiêu liền gắn chân ngôn chú lên người cô. Rất nhanh, ngài giả dạng Nghiêm Hoàn để giải tán tất cả các bà vợ bé. Cô gái mặc áo hồng cảm ơn Tư Mã Tiêu, đặc biệt sửa soạn để đón chào cuộc sống mới. Lưu Đình Nhạn buột miệng nói màu hồng làm cô ấy trông đen quá, cô gái kia tức giận đáp trả vài câu. Cứ tiếp tục như vậy, e rằng một ngày nào đó sẽ bị người ta đánh hội đồng. Lưu Đình Nhạn xin Tư Mã Tiêu giải trừ cho cô, Tư Mã Tiêu lại nói có người thay ngài ra tay đánh một trận cũng là một chuyện hay. Lưu Đình Nhạn phàn nàn rằng đây là hành động trẻ con, Tư Mã Tiêu cứ tưởng cô rất hài lòng với hành động này, kết quả là Lưu Đình Nhạn đã nói ra ý nghĩa thật sự của từ gà con. Lúc này, một bà vợ bé khác xin ở lại hầu hạ, Tư Mã Tiêu nói không thích có người bầu bạn, Lưu Đình Nhạn tiếp tục phát huy tác dụng, nói rằng tối qua ngài còn ôm mình ngủ nữa. Tôi thực ra là một con giái cá, còn anh ta cũng không phải là Nghiêm công tử thật. Ý của anh ấy là, tôi không muốn làm công tử nhà Nghiêm nữa, tôi muốn sống theo ý mình. Lưu Đình Nhạn hả hê bảo ngài mau giải trừ đi, nếu không sẽ hỏng đại nghiệp ngàn thu của ngài. Nhưng trong đầu Tư Mã Tiêu chỉ toàn là có người chửi ngài trẻ con, quyết định gia hạn chân ngôn chú thêm 10 ngày. Giá Thích Lăng nhốt em gái trong phòng, cô sẽ chờ cơ hội giết Tư Mã Tiêu để giải trừ kết giới. Lại không ngờ vừa ra ngoài đã gặp chính chủ, còn bị hạ chân ngôn chú, hỏi cô có nói cho nhà họ Sư biết hành tung của Lưu Đình Nhạn không. May mà Giá Thích Lăng hoàn toàn không làm, khai rằng mình lo lắng cho Đình Nhạn, đã dùng đom đóm để tìm ra dấu vết của Đình Nhạn. Tư Mã Tiêu không làm gì cô, chỉ dọa nếu phát hiện hai lòng nhất định sẽ giết cô. Một anh bạn nhờ Lưu Đình Nhạn giúp nói tốt vài câu trước mặt công tử, để anh ta được làm quản sự hay gì đó. Nhìn bộ dạng của anh chắc cũng đáng tuổi chú tôi rồi nhỉ. Tôi mới ngoài 20 thôi. Xin lỗi nhé, tôi thấy đường chân tóc của anh lùi ra sau, tưởng anh đã ngoài 50 rồi. Xin lỗi, cái miệng của tôi thực sự không nghe lời. Nể mặt công tử, tôi, Lưu Đình Nhạn bị sư tổ hạ chân ngôn chú, khổ không tả xiết, mỗi ngày không phải đắc tội với người này thì cũng đang trên đường đắc tội với người khác. Vì vậy, cô nghĩ ra cách giả vờ không nghe thấy để không phải nói, kết quả là lúc trêu chọc sư tổ, không cẩn thận suýt ngã xuống ao. Tư Mã Tiêu kéo cô dậy dựa vào lòng, giây phút đó, ngài cảm thấy trong lòng mình có gì đó là lạ. Sau đó, ngài giả dạng Nghiêm Hoàn đem hết gia sản cho người khác, quản gia cuối cùng cũng ra tay tìm ông Nghiêm về. Ông Nghiêm rất thích sưu tầm pháp khí, trong đó lại có một chiếc gương phản chiếu có thể tạm thời phản lại pháp thuật của đối phương. Một người hầu thầm yêu Hoa Khôi từ lâu, muốn dùng cây gỗ lương duyên trong tay để đối phương yêu mình. Dưới tác dụng của chân ngôn chú, Lưu Đình Nhạn buột miệng nói anh ta không xứng với người ta, lại thành công đắc tội với một người nữa. Cô vội vàng mang chiếc gương phản chiếu về tìm Tư Mã Tiêu nói chuyện, bảo ngài giải trừ chân ngôn chú đi. Tư Mã Tiêu hỏi cô tại sao lúc đầu lại nói dối ngài, thực ra Lưu Đình Nhạn chỉ muốn có không gian riêng, không muốn mọi suy nghĩ trong lòng đều bị người khác nghe thấy. Nghe vậy, Tư Mã Tiêu mới nói ra lý do tại sao ngài thích dùng chân ngôn chú. Ta ghét sự giả dối của người khác, đối xử với ta bằng lời nói dối. Bất cứ ai trước mặt ta cũng không được có chút che giấu nào. Lưu Đình Nhạn có thể hiểu được ngài bị bao vây bởi những lời nói dối suốt hơn 500 năm, sự lừa dối của tất cả mọi người khiến ngài rất cô đơn. Thực ra, khi xuyên đến thế giới này, không ai hiểu được suy nghĩ của cô cũng rất cô đơn. Nhưng muốn biết được lòng chân thành của một người không nhất thiết phải dùng cách này, cô xin Tư Mã Tiêu đừng vì vui đùa mà dùng cách này để hành hạ cô nữa. Tư Mã Tiêu không ngờ trong lòng cô, ngài làm vậy là vì vui đùa, nên có chút tức giận. Thấy ngài như vậy, Lưu Đình Nhạn dùng chiếc gương phản chiếu, hỏi tại sao lại làm như vậy. Bởi vì, ta rất trân trọng ngươi, không muốn ngươi bị tổn thương dù chỉ một chút. Không ngờ một sư tổ luôn tàn ác lại có thể nói ra những lời như vậy. Giây sau, Tư Mã Tiêu phát hiện ra thứ quỷ quái là chiếc gương phản chiếu, liền lập tức biến Lưu Đình Nhạn thành giái cá. Lời nói đó rõ ràng là có ý với mình, Lưu Đình Nhạn ép mình rằng người như ngài không thể nào yêu người khác được, mâu thuẫn đến mức cô sắp phát điên. Biến thành giái cá, cô uống một ly đã say, còn cố gắng tạo dáng trước mặt Tư Mã Tiêu nói mình ngàn ly không say, kết quả là biến thành người liền nhảy lên người ta, nói muốn ôm gối ôm ngủ. Tư Mã Tiêu cảm thấy mình có gì đó là lạ, ngài giải chân ngôn chú cho Lưu Đình Nhạn, nhớ lại những lời cô nói trước đây, nghi ngờ mình đã mắc phải căn bệnh lụy tình mà cô nói. Giây sau, Lưu Đình Nhạn nói cảm ơn sư tổ yêu quý. Yêu quý lại là một cách miêu tả thế nào? Tôi thường dùng nó để gọi những người thân thiết với mình. Ngài muốn dùng chân ngôn chú để hỏi ý nghĩa thật sự, lại nhớ ra Lưu Đình Nhạn từng nói biết được lòng chân thành không nhất thiết phải dùng cách này, liền từ bỏ ý định đó. Biến ra một bát canh giải rượu cho cô, Lưu Đình Nhạn lại làm nũng đòi đút, quan trọng là Tư Mã Tiêu lại còn thật sự làm theo. Ông Nghiêm đã bị lừa thành công quay về. Tư Mã Tiêu định giết Nghiêm Hoàn để giải thoát cho anh ta, Lưu Đình Nhạn khuyên ngài để Nghiêm Hoàn và Thanh Nương bỏ trốn, như vậy cũng có thể ngăn chặn kế hoạch nuôi dưỡng huyết mạch của Sư Thiên Lũ. Tư Mã Tiêu tuy đồng ý, nhưng ngài khuyên Lưu Đình Nhạn đừng tốn công vô ích. Ông Nghiêm nghe tin gia sản không còn, vợ bé nối dõi cũng không còn, liền vội vàng quay về, bị Tư Mã Tiêu dùng chân ngôn chú hỏi về vết bớt hình ngọn lửa. Thì ra nhà họ Nghiêm và nhà Tư Mã cùng là người tộc Phụng Sơn, nhà họ Nghiêm cứ cách vài thế hệ lại sinh ra một người có huyết mạch của nhà Tư Mã. Những đứa trẻ có vết bớt vừa sinh ra đã được đưa đến nơi đó, nếu huyết mạch mạnh thì được ở lại đó, nhà họ Nghiêm sẽ được hưởng lợi, nếu không mạnh thì được đưa về cưới nhiều vợ bé, tiếp tục sinh con nối dõi. Nhưng ông ta hoàn toàn không biết nơi đó là ở đâu, mỗi lần đều là sứ giả của núi Bách Phượng đến đón. Tư Mã Tiêu định đi theo ông Nghiêm đến núi Bách Phượng, sắp xếp cho anh bạn rắn quay về theo dõi động tĩnh của nhà họ Sư và Bát Đại Cung. Giá Thích Lăng vì muốn lập công tiếp cận Tư Mã Tiêu để ám sát, đã xin đi cùng anh bạn rắn. Lưu Đình Nhạn không ngờ Nghiêm Hoàn lại không muốn rời đi. Ngươi khóc gì? Không khí cảm động đã đến mức này rồi, không khóc nữa thì bất lịch sự quá. Lưu Đình Nhạn đã thành công giúp Nghiêm Hoàn kết thúc số phận bị ép trở thành một cỗ máy sinh sản của anh ta, để anh ta cùng người mình yêu là Thanh Nương bỏ trốn. Vốn dĩ Nghiêm Hoàn không muốn rời đi,
là Lưu Đình Nhạn đã để anh ta gặp con gái. Cô đã sớm sắp xếp nơi ở của Thanh Nương thành một lễ cưới. Lần đầu tiên nhìn thấy con gái, Nghiêm Hoàn không nhịn được mà tỏa ra tình yêu thương của một người cha. Lưu Đình Nhạn không chịu nổi những cảnh cảm động, không cẩn thận mà nước mắt cứ tự nhiên chảy ra. Thanh Nương vui vẻ đi chuẩn bị rượu và thức ăn để ăn mừng. Nghiêm Hoàn nhìn cô con gái nhỏ bé, lần đầu tiên dũng cảm muốn thoát khỏi số phận bi thảm. Tuy nhiên, giây sau, anh ta nhìn thấy vết bớt trên lưng con gái giống hệt mình, nhớ lại nơi đáng sợ từng ở, anh ta nảy ra ý định cùng con gái biến mất để kết thúc số phận của nhà họ Nghiêm. Lưu Đình Nhạn vẫn còn đang vui mừng vì người có tình cuối cùng cũng đến được với nhau. Ngươi thật sự nghĩ sẽ lâu dài sao? Tất nhiên là sẽ lâu dài rồi. Số phận của con người là nằm trong tay chính mình, chỉ cần chúng ta có lòng thay đổi là có thể lay chuyển được số mệnh. Giây sau, bên kia truyền đến tiếng la hét, Nghiêm Hoàn vậy mà lại ôm con gái phóng hỏa tự tử trong phòng, còn dọa họ không được đến cứu. Tiếng khóc của Thanh Nương cũng không thể khiến anh ta thay đổi ý định, cô đành cầu xin Tư Mã Tiêu cứu Nghiêm Hoàn. Tư Mã Tiêu nhớ lại giấc mơ thường thấy của mình, trong mơ mẹ ngài cũng định bóp chết ngài để kết thúc số phận bị ăn thịt uống máu giam cầm của tộc Tư Mã. Dù Lưu Đình Nhạn và Thanh Nương có cầu xin thế nào, ngài chỉ nói một câu không ai có thể cứu Nghiêm Hoàn, đây là số mệnh của hắn, như thể cũng đang nói về chính mình. Lưu Đình Nhạn khuyên Nghiêm Hoàn rằng đứa bé là một con người sống động, có số phận của riêng mình, dù anh ta là cha cũng không thể quyết định được số phận của cô bé. Nghe vậy, Nghiêm Hoàn cuối cùng cũng có chút lay động, anh ta cắt bỏ vết bớt trên lưng con gái, rồi ném đứa bé ra ngoài. Tư Mã Tiêu lại hiểu rằng huyết mạch Phụng Sơn không thể nào xóa bỏ được, tuy nhiên Nghiêm Hoàn không biết điều đó, anh ta rất vui vì cuối cùng cũng có thể kết thúc tất cả. Lưu Đình Nhạn xuyên không đến đây có được linh phủ, mới cảm thấy mình đã hòa nhập vào thế giới tu tiên này. Bi kịch hôm nay khiến cô rất buồn. Nghiêm Hoàn chỉ sống được 20 mấy năm, còn sư tổ lại sống trong số phận này suốt mấy trăm năm. Đối với Nghiêm Hoàn, chết là giải thoát, vậy còn đối với sư tổ thì sao? Tư Mã Tiêu bị Nghiêm Hoàn kích động, nghĩ đến số phận của mình, trong đầu mẹ ngài không ngừng bảo ngài giết đứa con mới sinh. Chỉ cần đứa trẻ chết đi là có thể kết thúc số phận bi thảm. Nhưng người của Bát Đại cung lại tranh nhau đứa trẻ, mẹ ngài vì để bảo vệ ngài mà hy sinh. Lưu Đình Nhạn vào phòng thấy ngài vậy mà lại rút kiếm, cô vừa mới gọi tên thì thanh kiếm đã lao về phía mình. Vào thời khắc ngàn cân treo sợi tóc, Tư Mã Tiêu tỉnh lại cứu Lưu Đình Nhạn. Cô an ủi Tư Mã Tiêu, Nghiêm Hoàn là Nghiêm Hoàn, ngài là ngài. Cũng chỉ khi ở bên cạnh Lưu Đình Nhạn, Tư Mã Tiêu mới có thể ngủ và mơ, cảm giác của ngài đối với Lưu Đình Nhạn ngày càng kỳ lạ. Lúc này, sứ giả của núi Bách Phượng đến đón đứa trẻ cuối cùng cũng đã đến. Tư Mã Tiêu giả dạng Nghiêm Hoàn để kiểm tra huyết mạch của đứa trẻ, rồi dùng phân thân nhanh chóng trả đứa trẻ lại cho Thanh Nương. Huyết mạch lần này có thể được chọn vào núi. Ông Nghiêm nói dối là đưa con trai đi tham quan, để sau này cậu ta có thể kế vị mình. Sứ giả đưa họ đến núi Bách Phượng, Tư Mã Tiêu cảm nhận được ở đây toàn là hoa độc, mỗi bông hoa đại diện cho một người trong gia tộc ngài đã chết. Ngài giết chết người đến đón, chỉ để lại một người, uy hiếp người đó dẫn ngài vào trong. Vừa vào hang, ngài đã giết chết người đó, giải trừ trận pháp chuyên nhằm vào nhà Tư Mã. Ngài nghe thấy tiếng trẻ sơ sinh khóc ở bên trong, vào trong thì phát hiện ở đây nhốt toàn là người tộc Phụng Sơn. Sao ngươi lại để mình thảm hại như vậy? Ta sắp chết rồi. Nếu bây giờ ngươi muốn mạng của ta có thể cho ngươi. Không muốn. Lưu Đình Nhạn không ngờ mới mấy tiếng không gặp, sư tổ đã biến thành thế này, toàn thân là máu, trong bộ dạng sắp chết. Thì ra Tư Mã Tiêu đã đến căn cứ bí mật của Sư Thiên Lũ, phát hiện những người bị nhốt ở đây đều là người tộc Phụng Sơn. Sư Thiên Lũ đã kiểm tra huyết mạch của những đứa trẻ mới sinh, những đứa có huyết mạch mạnh đều được thu thập đến đây nhốt lại. Lớn lên thì để nam nữ hoàn toàn trở thành cỗ máy sinh sản, những người không thể sinh con được nữa thì bị ăn hết máu thịt, chỉ để lại một viên cốt châu biến thành một bông hoa độc. Số phận của tất cả mọi người đều như vậy, đều bị Sư Thiên Lũ coi như súc vật để nuôi dưỡng. Một bà lão xin Tư Mã Tiêu giết bà thà chết trong tay Tư Mã Tiêu, còn hơn là để máu thịt của mình bị những người đó ăn thịt. Nhưng Tư Mã Tiêu không muốn ra tay với người trong tộc mình. Lúc dò xét địa hình, một đứa trẻ chạy ra. Chú ơi, cho máu, uống cháo. Sư tổ, dáng chịu một chút, cho máu ra là đỡ hơn nhiều rồi. Con muốn uống cháo. Họ đối xử với những đứa trẻ chưa thể sinh con, liền để chúng đói rồi dùng máu để đổi lấy đồ ăn. Tư Mã Tiêu đau lòng chỉ muốn giết người. Giây sau, đứa trẻ bị người canh gác phát hiện, Tư Mã Tiêu liền khống chế người đó hỏi ở đây có bao nhiêu người, tiếc là người này hoàn toàn không biết. Tư Mã Tiêu vận dụng pháp lực giải trừ xiềng xích cho tất cả mọi người, họ cứ tưởng mình cuối cùng cũng có thể rời khỏi đây. Tuy nhiên, người canh gác nói ở đây có trận pháp nhằm vào nhà Tư Mã, những người đó đã bị hạ cấm chế, chỉ cần rời đi sẽ chết ngay lập tức, nên mấy trăm năm qua không ai có thể sống sót rời khỏi. Đừng chạy, quay lại, rời khỏi đây các ngươi sẽ chết. Thà như vậy còn hơn là bị coi như súc vật, bị nuôi nhốt ăn thịt, mãi mãi không thấy ánh mặt trời. Họ thà chết ngay bây giờ, còn hơn là phải sống cuộc sống như vậy. Tất cả đều kiên quyết bước ra khỏi trận pháp và chết ngay tại chỗ. Tư Mã Tiêu hoàn toàn nổi giận, ngài giết chết tất cả mọi người, phá hủy nơi này. Sư Thiên Lũ biết được tâm huyết của mình bị phá hủy, liền lập tức phái con trai đi đốt thành Xích Diễm, rồi thông báo cho các cung chủ của Bát Đại cung rằng Tư Mã Tiêu đã điên rồi, muốn tàn sát hết người ở thành Xích Diễm. Anh bạn rắn nghe lén được động tĩnh ở đây, muốn quay về báo cho Tư Mã Tiêu, lại bị Dạ Thích Lăng ngăn cản, vì cô muốn nhân cơ hội này giết Tư Mã Tiêu để về nhà. Dân chúng ở thành Xích Diễm bị ngọn lửa trời bất ngờ thiêu chết vô số người. Lưu Đình Nhạn đoán sư tổ bên kia đã xảy ra chuyện, vội vàng dùng đôi chân ngắn của mình chạy đến núi Bách Phượng, trên đường gặp ông Nghiêm đã chết trước cửa. Tư Mã Tiêu ôm đứa trẻ muốn uống cháo, từ trong biển lửa xác người đi ra. Chỉ cần thế gian không còn linh hỏa Phụng Sơn, người tộc Tư Mã chết hết, có lẽ nhà Tư Mã sẽ được giải thoát, không còn bị người khác lợi dụng.
Ngài hy vọng kiếp sau đứa trẻ có thể đến một gia đình tốt. Trận pháp khắc chế trong hang vừa nãy đã khiến ngài bị thương nặng, ngài bảo Lưu Đình Nhạn giết mình, như vậy Lưu Đình Nhạn cũng có thể quay về báo cáo. Nhưng dù ngài nói gì, Lưu Đình Nhạn cũng từ chối, còn có vẻ mặt lo lắng muốn đưa ngài đi. Tư Mã Tiêu đã định phóng hỏa đốt hết nơi này, kể cả thân xác của mình, không để lại một chút máu thịt nào cho họ. Linh hỏa này một khi tắt, mạch sống của canh thần tiên phủ cũng sẽ bị cắt đứt. Ngài bảo Lưu Đình Nhạn mau chạy đi, rời khỏi đây. Nhưng Lưu Đình Nhạn không giết người cũng không chạy. Lúc này nghe thấy người của Bát Đại cung đến, Tư Mã Tiêu liền thay một bộ quần áo khác để nghênh địch. Tất cả nhớ kỹ, phải giữ lại mạng sống cho hắn. Lưu Đình Nhạn cuối cùng cũng song tu với Tư Mã Tiêu. Ngươi cố gắng thêm mấy lần nữa là được rồi. Cố gắng thêm mấy lần nữa. Một lần tôi đã chết đi sống lại rồi. Thì ra lúc Tư Mã Tiêu đối đầu với Bát Đại cung, phát hiện công lực của Sư Thiên Lũ đã không thua kém mình. Ông ta chắc chắn đã nuôi dưỡng một ngọn linh hỏa khác ở nơi khác, và linh hỏa phải được chứa đựng bởi huyết mạch của tộc Phụng Sơn. Để phá vỡ kế hoạch của ông ta, Tư Mã Tiêu chán nản định tự bạo, phá hủy tất cả huyết mạch Phụng Sơn. Lưu Đình Nhạn thấy cơ thể ngài sắp sụp đổ, sợ mình cũng sẽ chết ở đây, liền tự an ủi mình đã có một kỳ nghỉ dài như vậy nên cũng đủ rồi. Tư Mã Tiêu không còn luyến tiếc gì với trời đất này, nhưng nghĩ đến nguyện vọng của Lưu Đình Nhạn là được sống, liền thay đổi kế hoạch đánh bay người của Bát Đại cung rồi bỏ chạy. Kế hoạch lớn của Sư Thiên Lũ bị phá hỏng, ông ta nói với con trai rằng cô gái mà anh ta thích đã bị Tư Mã Tiêu giết chết. Trên đường, Tư Mã Tiêu bị thương nặng hôn mê, đột nhiên trên chân ngài phát ra một luồng sáng, giây sau hai người đã đến một nơi khác. Tư Mã Tiêu nhận ra đây là một vị tiên nhân mà ngài đã từng gặp lúc nhỏ. Ngươi đến để giết ta, hay đến để cứu ta? Giết người hay cứu người đều có thể. Nhưng trước khi giết người hay cứu người, ông ta muốn hỏi một câu. Ông ta một ánh mắt đã làm Tư Mã Tiêu bất tỉnh, rất chắc chắn hỏi Lưu Đình Nhạn có phải là ma tu của ma vực không. Lưu Đình Nhạn vội vàng giải thích mình chưa từng làm hại ai. Thực ra vị tiên nhân đã sớm nhìn ra, đôi mắt của ông ta có thể phân biệt thiện ác. Mấy trăm năm trước, vị tiên nhân đã gặp Tư Mã Tiêu ở núi Tam Thánh, trong tương lai mà ông ta nhìn thấy, Tư Mã Tiêu sẽ một mình phá hủy toàn bộ canh thần tiên phủ, lật đổ cả giới tu tiên, còn tàn sát vô số người phàm vô tội. Trong tương lai đầy sát lục của Tư Mã Tiêu, ông ta nhìn thấy một tia hy vọng, sẽ gặp được một người thay đổi ngài, và người đó bây giờ xem ra chính là Lưu Đình Nhạn. Năm đó, vị tiên nhân đã đưa cho ngài một viên niệm châu, ngay cả chính Tư Mã Tiêu cũng không thể giải được. Đây là một viên linh dược, chỉ người có duyên mới có thể giải được. Nếu hôm nay Lưu Đình Nhạn không giải được, Tư Mã Tiêu sẽ chết. Lưu Đình Nhạn không ngờ mình thật sự là người có duyên đó. Vị tiên nhân nhờ Lưu Đình Nhạn chuyển lời đến Tư Mã Tiêu, thế gian còn có những linh hỏa khác, bảo Tư Mã Tiêu hãy sắp xếp cho tốt, nói xong liền biến mất. Lưu Đình Nhạn cho Tư Mã Tiêu ăn viên niệm châu, cơ thể ngài quả nhiên đang hồi phục. Lưu Đình Nhạn cẩn thận lau chùi cho ngài, dựa vào bên cạnh ngài sắp ngủ thiếp đi. Bỗng nhiên linh hỏa hiện ra, nói rằng linh phủ của Tư Mã Tiêu đang hỗn loạn, ý thức sắp tan biến, nếu ngài chết thì linh hỏa cũng sẽ biến mất cùng. Tu vi của Tư Mã Tiêu cao như vậy, ngài không mở linh phủ thì làm sao tôi vào được? Cậu đi thử đi, không phải ngài ấy rất thích cậu sao, biết đâu cậu vào được thì sao? Lưu Đình Nhạn nghe theo lời của linh hỏa, áp trán mình vào trán đối phương, nhưng cánh cửa bên trong mãi không mở được. Cô đành gọi tên Tư Mã Tiêu, không ngờ giây sau cánh cửa lại mở ra. Linh phủ của Tư Mã Tiêu giống như một ngọn núi lửa, còn có những ký ức u uất của ngài suốt bao năm qua. Thấy thần thức đang dần tan biến, Lưu Đình Nhạn không biết phải làm sao, chỉ có thể ôm chặt lấy hạt nhân thần thức mà khóc không ngừng. Nào ngờ bên trong thần thức chỉ là ôm ấp, còn bên ngoài cô lại đang song tu với Tư Mã Tiêu. Thần thức của Tư Mã Tiêu biến thành hình người, không nói hai lời liền hôn lên. Lưu Đình Nhạn tỉnh lại, linh hỏa lại nói với cô phải song tu 3 lần thì Tư Mã Tiêu mới tỉnh. Cứu người không thể chỉ cứu một nửa, cô đành phải tiếp tục thêm một lần nữa. Lần này cuối cùng cô cũng nghiêm túc nhìn ngắm khuôn mặt của Tư Mã Tiêu, đột nhiên Tư Mã Tiêu tỉnh lại. Vấn đề này hiện tại rất khó giải thích với ngươi. Ta dường như đã ngủ một giấc rất ngon, vết thương trên ngực ngươi cũng sắp lành rồi. Linh dược này thật hiệu quả. Thứ hiệu quả nhất không phải là linh dược. Tư Mã Tiêu đột nhiên ngồi dậy, nâng mặt cô lên, áp trán vào nhau đưa Lưu Đình Nhạn vào linh phủ của ngài. Cảm giác ở đây khiến ngài vô cùng thoải mái, liền cùng Lưu Đình Nhạn song tu lần thứ 3. Ngươi nói xem ta sợ gì chứ? Thế gian tha mạng, ta thật sự không chịu nổi nữa rồi. Không tha. Lưu Đình Nhạn không ngờ người đàn ông đã ăn mặn lại đáng sợ như vậy. Từ sau khi hai người song tu, cô bị Tư Mã Tiêu bóc lột đến phát sợ. Tuy nhiên, Tư Mã Tiêu dù không dùng chân ngôn chú cũng có thể phân biệt được lời cô nói không thích là giả, sự thật là Lưu Đình Nhạn thích ngài. Bầu không khí mập mờ này khiến Lưu Đình Nhạn xấu hổ, vội vàng đưa cho ngài một miếng băng cá nhân rồi trốn khỏi đây. Nơi họ đang ở là do ảo ảnh tạo ra, rất nhanh sẽ tan biến, họ phải rời đi. Lưu Đình Nhạn chuyển lời đến Tư Mã Tiêu, những người đó nói thế gian vẫn còn linh hỏa. Tư Mã Tiêu đã biết, đó là do Sư Thiên Lũ thuần dưỡng. Thì ra bí mật về việc tiên nhân trong tiên phủ phi thăng thành thần thực chất là giả, sự thật là mỗi khi có người phi thăng, họ sẽ tan biến vào trời đất, thần hồn và thể xác hóa thành linh khí tinh thuần, trả lại cho thế gian. Ngoài người nhà Tư Mã ra không ai biết, cách để kết thúc việc phi thăng chính là dung hợp với linh hỏa. Bí mật kinh thiên động địa như vậy mà ngài cũng nói cho tôi biết sao? Đối với ngươi cần gì phải có bí mật? Sư Thiên Lũ không biết từ đâu biết được, nên đã tìm mọi cách để có được linh hỏa nhằm đạt được trường sinh. Vì vậy, không tiếc nuôi dưỡng huyết mạch Phụng Sơn, lấy máu của người Phụng Sơn, như vậy Sư Thiên Lũ mới có nền tảng để dung hợp linh hỏa. Bây giờ Tư Mã Tiêu đã phá hủy núi Bách Phượng, không còn huyết mạch Phụng Sơn để nuôi dưỡng linh hỏa, nhưng ngọn linh hỏa của Sư Thiên Lũ vẫn chưa tắt, chứng tỏ ông ta còn giấu huyết mạch Phụng Sơn ở nơi khác. Tư Mã Tiêu bây giờ bị thương nặng chưa lành, ngài chuẩn bị chôn một ngọn lửa ngầm ở Linh Sơn nuôi dưỡng nhà họ Sư, phá hủy mộng tưởng trăm năm của họ. Vậy bây giờ ngài còn muốn chết không?
Ngươi đã tốn công sức như vậy để cứu ta, vậy thì ta sống vậy. Bây giờ ngài vì Lưu Đình Nhạn mà không muốn chết nữa. Hai người đến một thị trấn nhỏ ở rìa kênh Thần Tiên phủ, người ở đây tu vi cực thấp, dưỡng thương ở đây là thích hợp nhất. Diệp Nhược Lăng để giết Tư Mã Tiêu, đã về nhà tìm Sư Thiên Lũ để thẳng thắn bàn chuyện hợp tác. Nào ngờ con trai của Sư Thiên Lũ đã đi tìm cô của mình để nhờ giúp đỡ bắt Tư Mã Tiêu. Họ phái ra một lượng lớn người, phát hiện ra tung tích của Tư Mã Tiêu. Mắt thấy nơi hai người ẩn náu sắp bị phát hiện, nhưng khi vào trong lại phát hiện không phải là Tư Mã Tiêu. Ngài đã biến họ thành cháu ngoại của Mộc phủ lão gia, mọi người đều biết hai anh em này đến đây để học. Còn hai anh em thật sự đã bị Tư Mã Tiêu biến về nguyên hình. Nhà họ Mộc và nhà họ Sư là thông gia, nếu Lưu Đình Nhạn đã bảo ngài khiêm tốn một chút, thì Tư Mã Tiêu quyết định đóng giả hai người này, sẽ không bị Sư Thiên Lũ phát hiện. Để không bị phát hiện thân phận khác thường, họ đành phải đến Thần học phủ để theo học. Không ngờ thầy giáo lại là một đứa trẻ. Tư Mã Tiêu thi triển phép thuật để người khác không nhìn thấy hành động thật của họ, như vậy tiện cho Lưu Đình Nhạn lười biếng. Thấy đứa trẻ đang dạy những pháp thuật cơ bản, Lưu Đình Nhạn hứng thú học theo. Ngươi không phải muốn ngủ sao? Sao đột nhiên lại nghe giảng rồi? Ngài không phải bị thương sao? Tôi nghĩ nếu tôi có thể học một chút pháp thuật, biết đâu có lúc có thể giúp được ngài. Ngươi cứ làm việc ngươi muốn làm là được. Đây chính là việc tôi muốn làm, dù tôi không giúp được ngài, nhưng nếu có tình huống đặc biệt nào đó, tôi có thể tự bảo vệ mình, thì cũng sẽ không làm gánh nặng cho ngài. Việc ngươi thích làm nhất là gì? Lười biếng, nhân viên quầy nào mà không thích lười biếng chứ? Cá ở đây là ngon nhất, bắt đi. Dù có đánh chết Lưu Đình Nhạn, cô cũng không ngờ rằng việc bắt cá của sư tổ lại là kiểu bắt cá này. Từ sau khi hai người song tu, Tư Mã Tiêu lại có thể nghe thấy tiếng lòng của cô. Cô vừa định úp bánh ngọt lên đầu Tư Mã Tiêu, giây sau Tư Mã Tiêu đã rời bánh ngọt đi. Trước đó để khiêm tốn tránh sự truy lùng của Bát Đại Cung, họ giả dạng thành anh em nhà họ Mộc đi học. Lưu Đình Nhạn theo thầy giáo trẻ con học những pháp thuật cơ bản, thấy vậy Tư Mã Tiêu đích thân dạy những pháp thuật phù hợp với cô. Thấy Lưu Đình Nhạn lấy ra túi trữ vật cơ bản để dùng, Tư Mã Tiêu nói với tu vi hiện tại của cô, có thể tự do ra vào không gian, ngay trong đình phủ của Lưu Đình Nhạn, chỉ một mình cô có thể vào. Tư Mã Tiêu trước đây bắt người của Bát Đại Cung tử chiến, thực ra cũng là thông qua tình hình đối đầu để hoàn thành việc phân chia thế lực của các cung. Ngài định lợi dụng những gia tộc này để chuyển hướng sự chú ý của Sư Thiên Lũ, tranh thủ một chút thời gian để tìm linh hỏa. Không ngờ đấy, đại ma vương như ngài lại bắt đầu quan tâm đến sự sống chết của những kẻ tép diêu như chúng tôi. Những ngày Tư Mã Tiêu rời đi, Lưu Đình Nhạn đã thành công vào được không gian. Với tư duy của người hiện đại, cô chuẩn bị tích trữ thêm nhiều đồ ăn, thức uống, đồ dùng sinh hoạt, thuốc men đều có một ít, nếu không lỡ ngày nào đó trốn vào núi sâu, cuộc sống sẽ không chút thoải mái. Không ngờ người bạn cùng bàn bên cạnh đột nhiên gọi cô, hỏi anh trai cô đi đâu rồi. Thì ra thuật ẩn thân mà Tư Mã Tiêu hạ đã hết hiệu lực. Tên họ Tề kia dê sồm sờ mó cô, Lưu Đình Nhạn thi triển phép thuật dùng kim châm vào mông hắn, tên họ Tề liền bị thầy giáo đuổi ra khỏi lớp. Bên kia, Sư Thiên Lũ lại triệu tập Bát Đại Cung, muốn phong ấn Tư Mã Tiêu. Viên cung chủ trước đây phát hiện Sư Thiên Lũ đang lén lút tiêu hủy thi thể, so với một Sư Thiên Lũ lén lút mưu đồ, ông ta tin tưởng Tư Mã Tiêu mới là hy vọng của tiên phủ hơn, liền tiết lộ chuyện Sư Thiên Lũ tiêu hủy thi thể cho Nhật cung chủ. Quả nhiên, Nhật công chúa trong cuộc họp bắt đầu hỏi Sư Thiên Lũ, có phải thật sự đang dùng máu của tộc Phụng Sơn để tu luyện không? Không ngờ Diệp Nhược Lăng lại giúp Sư Thiên Lũ nói đỡ, khiến chuyện này cho qua. Sư Thiên Lũ lo lắng Nhật cung chủ phát hiện sự thật, liền lập tức cho con trai đi điều tra xem ông ta đã biết những gì. Tư Mã Tiêu đến Linh Sơn linh trì của nhà họ Sư, chôn một ngọn lửa ngầm dưới đất chờ thời cơ. Khống chế người canh gác, bảo hắn ta một khi cảm nhận được linh hỏa Phụng Sơn thì thông báo cho mình. Anh bạn rắn bị Diệp Nhược Lăng giữ lại ở Âm Chi cung đã lâu, một ngày trước khi định đi tìm Tư Mã Tiêu, anh ta mặt dày mày dạn làm nũng để Diệp Nhược Lăng đồng ý. Tối nay anh ta và Diệp Nhược Lăng ở chung một phòng, mình ngủ trên xà nhà là được, chỉ cần được ở cùng cô là được. Lưu Đình Nhạn bị kéo đi tham gia yến tiệc, em gái của Tề huynh lúc trước đến gây sự. Mọi người ơi, chúng ta tính sổ cũng phải có bằng chứng rõ ràng đúng không? Không thể chỉ nghe nói là đến gây sự với tôi được. Hình như đúng là tôi đã suy nghĩ không chu toàn. Cậu coi tôi là người nhà. Một câu người nhà đã khiến cô gái không còn so đo nữa. Tề công tử tức giận đến gây sự, nhưng dù anh ta có hạ thấp Lưu Đình Nhạn thế nào, Lưu Đình Nhạn cũng hùa theo nói đúng là như vậy. Anh nói đúng, tôi cũng nghĩ vậy, anh nói câu nào cũng có lý, khiến cho tên họ Tề muốn cãi nhau cũng không cãi được. Vĩnh Lệ Xuân giả được cho là có tính tình nóng này, nhưng mình là Lưu Đình Nhạn chứ không phải cô ta. Những ngày Tư Mã Tiêu rời đi, Lưu Đình Nhạn có cảm giác như đang yêu xa. Tiếc thật, bây giờ mình cũng không thể nhìn thấy Tư Mã Tiêu bất cứ lúc nào rồi. Sau này anh không chỉ là bạn trai của em nữa. Bạn trai là để miêu tả hai người tâm ý tương thông, ngưỡng mộ lẫn nhau. Lưu Đình Nhạn cuối cùng cũng xác định được tình cảm của mình, tỏ tình với Tư Mã Tiêu, dùng hành động để nói với ngài rằng sau này họ không chỉ là bạn trai, mà là nửa kia đã được công nhận. Cách đây không lâu, Lưu Đình Nhạn tham gia yến tiệc bị người khác gây khó dễ, không được ăn uống đàng hoàng. Thực ra với tu vi của cô, không cần ăn uống cũng không đói. Cô nói với Tư Mã Tiêu, nếu một người ngay cả ăn ngủ cũng không làm được, cuộc sống chắc chắn sẽ thiếu đi rất nhiều niềm vui. Thế là Tư Mã Tiêu đã chuẩn bị cho cô một bàn đầy thức ăn ngon. Thấy Lưu Đình Nhạn ăn vui vẻ như vậy, lần đầu tiên ngài chủ động giành ăn. Lưu Đình Nhạn cố tình trêu ngài, vòng một vòng rồi đưa thức ăn vào miệng mình. Không ngờ lần sau, Tư Mã Tiêu trực tiếp nắm lấy mặt cô, ăn nốt nửa miếng còn lại trong miệng Lưu Đình Nhạn. Cô không nói nên lời, định úp bánh ngọt lên đầu ngài, lại phát hiện Tư Mã Tiêu đã rời đồ đi. Cô lúc này mới nhận ra, Tư Mã Tiêu có thể nghe thấy tiếng lòng của mình. Tư Mã Tiêu không phủ nhận, nói rằng chỉ khi tâm trạng cô không ổn định, thỉnh thoảng có thể nghe được. Và khả năng này chỉ có tác dụng với cô,
khả năng này thay đổi theo sự thay đổi của môi trường, đây là chuyện thường có ở giới tu tiên. Ngươi có thay đổi gì không? Là sau khi thần giao sao? Hay là nghiêm túc nghe vài buổi học về sức khỏe sinh lý của giới tu chân đi? Ta đều nghe được hết. Lưu Đình Nhạn ép mình nhầm bảng cửu chương, vẫn không nhịn được nghĩ, sau khi thần giao với Tư Mã Tiêu, đã không ít lần chửi thầm ngài trong lòng. Tư Mã Tiêu cho biết quả thực đều nghe được hết. Bị chửi mà không có phản ứng, cũng không ra tay đánh cô, Lưu Đình Nhạn bắt đầu nghi ngờ ngài có tình cảm với mình. Tư Mã Tiêu trong lòng hoảng loạn, ngoài mặt giả vờ không nghe thấy, giây sau lại chạy đến giường của cô đòi ngủ chung. Từ sau khi thần giao, ngài thích nhất là linh phủ của Lưu Đình Nhạn. Hơn 500 năm qua thường xuyên đau đầu khó ngủ, nhưng trong linh phủ của cô lại có thể ngủ ngay lập tức. Rất nhanh sau đó, lúc lên lớp, thầy giáo nói, tuyệt đối không được để người khác xông vào linh phủ của mình, dù là đạo lữ, cũng sẽ không dễ dàng vào linh phủ của đối phương. Đây là hành vi rất nguy hiểm, sự giao thoa của thần hồn càng nguy hiểm hơn, thường thì một người chết đi, người kia cũng sẽ không sống một mình. Cô lúc này mới phát hiện mình và Tư Mã Tiêu, việc nên làm và không nên làm đều đã làm hết. Mình không biết thì thôi, Tư Mã Tiêu không thể nào không biết. Buổi tối trước khi Tư Mã Tiêu ra ngoài làm việc, ngài nói sẽ mang quà về cho cô, dáng vẻ dịu dàng cứ như hai người vừa mới cưới. Không lẽ thật sự coi mình là đạo lữ rồi? Sư Thiên Lũ phát hiện ra vảy rắn của anh bạn rắn ở chỗ Diệp Nhược Lăng, ông ta bảo Diệp Nhược Lăng ra tay với anh bạn rắn, xem Tư Mã Tiêu có ra tay cứu giúp không, để dụ người ra. Tư Mã Tiêu mang về cho Lưu Đình Nhạn một chiếc gương có thể gọi video, cố tình trêu cô bảo cô thể hiện lòng biết ơn. Khuôn mặt này ở ngay trước mắt, Lưu Đình Nhạn không nhịn được hôn lên, tỏ bày tình cảm của mình với ngài. Dùng cách nói của các người ở đây, chính là gió bão tôi thổi. Đi đâu vậy? Không phải cô nói muốn bắt cá sao? Tốn công sức như vậy để đi bắt cá, tôi không đi. Lưu Đình Nhạn xuyên không ngờ rằng việc bắt cá của sư tổ lại là kiểu bắt cá này. Cô đã không còn sức để giải thích sự khác biệt thế hệ này, liền biến ra một chiếc ghế, dùng hành động thực tế để nói cho tổ tông biết, thế này mới là lười biếng. Từ sau khi Tư Mã Tiêu tặng cô chiếc gương lưu quang có thể gọi video, Lưu Đình Nhạn đã trải nghiệm cảm giác yêu xa. Mỗi lần Tư Mã Tiêu đi công tác, đều livestream cho cô xem phong cảnh địa phương. Anh bạn rắn trên đường đi tìm Tư Mã Tiêu, nghe thấy tiếng huýt sáo gọi gặp mặt của Diệp Nhược Lăng, anh ta vội vàng quay lại, hỏi Nhược Lăng gặp phải chuyện gì phiền phức. Nào ngờ người gặp phiền phức chính là anh ta. Diệp Nhược Lăng nghe theo ý kiến của Sư Thiên Lũ, bắt anh bạn rắn lại tra tấn dã man, để dụ Tư Mã Tiêu ra mặt cứu người nhằm phong ấn Tư Mã Tiêu. Diệp Nhược Lăng lén lút để anh bạn rắn cắn bị thương cô, rồi dùng thuật bế khí giả chết. Lát nữa cô sẽ để anh bạn rắn quay về, trước mặt Sư Thiên Lũ, giả vờ như đã giết anh bạn rắn. Nói giết là giết, Diệp công chúa thật tàn nhẫn. Anh bạn rắn làm theo, dựa vào máu để tìm được Tư Mã Tiêu, uống máu của ngài mới một lần nữa khôi phục hình người. Nào ngờ Sư Thiên Lũ đã hạ thuật truy tung lên người anh ta. Nơi này đã đặt sẵn trận pháp nhằm vào Tư Mã Tiêu. Đừng trốn nữa, ra đây. Sư tổ đắc tội với những kẻ tech diêu này còn chưa đủ. Tư Mã Tiêu một trưởng, ngài dùng bí thuật khống chế những người này, bảo hắn ta quay về báo cáo là đã mất dấu. Thực ra Tư Mã Tiêu trước đây bị thương nặng vẫn chưa hồi phục, nhưng trước mặt Lưu Đình Nhạn, ngài giả vờ như không có chuyện gì. Lần này rời đi lâu như vậy, Lưu Đình Nhạn rất nhớ, còn nói ngược lại, cô không hề nhớ Tư Mã Tiêu chút nào, rồi không tự chủ được mà hôn lên an ủi ngài. Những ngày tháng này sẽ sớm kết thúc thôi. Để dỗ Lưu Đình Nhạn vui, ngài nghe theo nguyện vọng của Lưu Đình Nhạn, đưa cô đi bắt cá. Để Tư Mã Tiêu tự tay bắt cá cho mình, Lưu Đình Nhạn không ngừng nói trong lòng, ai có thể giúp cô bắt cá chính là người đàn ông tốt nhất, người đàn ông biết bắt cá vừa đẹp trai vừa có cảm giác an toàn. Ríu rít không ngừng, Tư Mã Tiêu không chịu nổi nữa, liền trực tiếp bắt một thùng cá lên. Lưu Đình Nhạn nhân cơ hội lau mồ hôi cho ngài, hôn lên trán, thưởng một cái. Tư Mã Tiêu xưa nay không ăn uống, lần này lại nói muốn ăn cá. Họ đem cá đi nướng hoặc nấu canh. Lưu Đình Nhạn lại không biết, loại cá này có lợi ích rất lớn đối với cơ thể cô, là do Sư Thiên Lũ cố tình nuôi, bình thường bắt một con cũng không nỡ. Bây giờ con cá yêu quý của ông ta chỉ còn lại một đống xương. Đây là dấu vết của thể chất cực hàn của Đình Nhạn, xem ra tu vi của cô ấy đã tiến thêm một bậc. Cá của ta. Tôi vốn thấy không có gì, sao vừa nhìn thấy ngài đã bắt đầu khó chịu rồi. Ngài nói chuyện với tôi đi, ngài nói chuyện với tôi thì tôi sẽ không khó chịu nữa. Tư Mã Tiêu không ngờ mình mới đi công tác vài ngày, Lưu Đình Nhạn đã bị người ta làm cho thương tích đầy mình. Giây phút này, tình yêu và sự xót xa trong ngài trỗi dậy mạnh mẽ, ngài hôn lên khuôn mặt bị thương của cô, đau lòng vô cùng. Thì ra từ sau khi xong tu, mấy ngày nay tâm trạng Lưu Đình Nhạn luôn rất bực bội, Tư Mã Tiêu lại đi công tác không ở đây, thế là cô định ra ngoài mua sắm để thư giãn. Nào ngờ những món đồ cô thích đều bị con gái của Nguyệt Chi cung cung chủ cướp mất. Nguyệt Sơ Hồi lén lút dùng các đệ tử khác để tu luyện công pháp, Nguyệt Lang Ngưng vì để con gái không bị các cung chủ khác gây phiền phức, đã gửi cô đến một thành phố nhỏ hẻo lánh. Lưu Đình Nhạn không ngờ sẽ gặp cô ta ở đây. Mặc dù đã được thuật pháp của Tư Mã Tiêu thay đổi dung mạo, nhưng khí tức trên người cô khiến Nguyệt Sơ Hồi có cảm giác vừa ghét vừa quen. Thế là đã đánh bị thương người ta rồi đưa về, còn muốn dùng Lưu Đình Nhạn để tu luyện công pháp. Lưu Đình Nhạn khuyên cô ta không thù không oán, đừng ra tay với mình, nếu không cuối cùng người xui xẻo vẫn là cô ta. Trên người Nguyệt Sơ Hồi toàn là pháp khí cao cấp, cô ta không tin người này có thể làm mình bị thương. Nào ngờ, cô ta bị khí cực hàn trên người Lưu Đình Nhạn làm bị thương, cho rằng Lưu Đình Nhạn cố tình làm vậy, liền ra lệnh cho cao thủ dưới trướng đánh gãy xương cô. Diệp Nhược Lăng gặp người đưa thuốc, nghe ngóng được là vết thương do lạnh bất thường, có chút nghi ngờ người đó là Lưu Đình Nhạn. Do xét cơ thể phát hiện quả thực có thể chất cực hàn, chính là cô.
Lưu Đình Nhạn bị thương cả trong lẫn ngoài rất nặng, phải đưa Đình Nhạn về cung mới có thể chữa trị. Nhưng Đình Nhạn ở đây là thời cơ tốt nhất để bắt Tư Mã Tiêu. Cô quyết định tiếp tục để Lưu Đình Nhạn ở đây làm mồi nhử và quay đi lập tức báo chuyện này cho Sư Thiên Lũ. Sư Thiên Lũ liền gọi người của Bát Đại cung đến. Viên cung chủ báo tin cho Tư Mã Tiêu, Tư Mã Tiêu vội vàng chạy tới, nhìn thấy chính là cô thương tích đầy mình. Để không làm Tư Mã Tiêu lo lắng, cô còn nói mình không đau. Nhưng dù không dùng chân ngôn chú, Tư Mã Tiêu cũng nhìn ra được cô đang nói dối. Những người đó tu vi cao hơn Lưu Đình Nhạn, cô hoàn toàn không đánh lại được, và nhiều thuật pháp cô còn chưa học. Tư Mã Tiêu ôm cô lên lập tức đi báo thù, bắt Nguyệt Sơ Hồi đánh thành trọng thương. Lúc này người của Bát Đại cung đến muốn phong ấn Tư Mã Tiêu. Tư Mã Tiêu bảo Lưu Đình Nhạn tự tay lột ra, đập gãy xương, giết chết Nguyệt Sơ Hồi để báo thù. Nhưng Lưu Đình Nhạn là một người hiện đại, làm sao đã từng làm chuyện giết người. Cô giả vờ đau bụng, bảo Tư Mã Tiêu về nhà trước để trốn khỏi đây đã. Thấy Tư Mã Tiêu không định đồng ý, cô vội vàng nói mình bị nội thương rất nặng, ngài không cứu mình nữa thì mình sắp chết rồi. Ngươi chắc chắn không muốn tự tay làm, chúng ta về trước rồi nói sau được không? Được, ngươi không giết thì ta nghe theo ngươi. Tư Mã Tiêu trên người vẫn còn vết thương chưa lành, người của Bát Đại cung lại đang rình rập bên ngoài. Lưu Đình Nhạn đề nghị bắt Nguyệt Sơ Hồi làm con tin, họ rời đi trước rồi tính. Tư Mã Tiêu tuy đã hứa với cô sẽ không giết người, nhưng Nguyệt Sơ Hồi đã làm hại Lưu Đình Nhạn, phải trả giá. Thế là ngài phế hết tất cả công pháp của Nguyệt Sơ Hồi, chỉ giữ lại cho cô ta một mạng. Để che đậy cho nội ứng viên cung chủ, Tư Mã Tiêu bảo Lưu Đình Nhạn và Tiểu Xà truyền tin cho Diệp Nhược Lăng, bảo Diệp Nhược Lăng dừng tay, nếu không sau này tuyệt đối không thể làm bạn. Thực ra từ khi Diệp Nhược Lăng làm ra tất cả những chuyện này, Lưu Đình Nhạn đã biết ý của cô ta. Quả nhiên Diệp Nhược Lăng chọn giết Tư Mã Tiêu, cắt đứt quan hệ với anh bạn rắn và Lưu Đình Nhạn. Thấy Tư Mã Tiêu bị thương nặng, pháp trận phong ấn sắp thành công, ai ngờ Tư Mã Tiêu phản công, dễ dàng mang họ rời đi. Sư Thiên Lũ nghi ngờ là Diệp Nhược Lăng đã giúp họ, nhưng không có bằng chứng cũng không thể làm gì. Mất đi người bạn đầu tiên từ khi xuyên không, tâm trạng Lưu Đình Nhạn vô cùng bực bội không vui, lúc nói chuyện với Tư Mã Tiêu giọng điệu khó tránh khỏi có chút nặng nề. Ngươi chút giận lên ta. Xin lỗi, dạo này không biết sao, tâm trạng tôi cứ hay bực bội, nghĩ đến chuyện của Nhược Lăng lại càng bực hơn. Gần đây ngươi thường cảm thấy bực bội. Không biết tại sao. Thực ra còn có một cách khác, có thể giúp vết thương của ngươi hồi phục nhanh hơn. Ngài nói thần giao à? Không chỉ có thế, để chữa lành vết thương trên người Lưu Đình Nhạn nhanh hơn, Tư Mã Tiêu đã cố tình tìm rất nhiều linh dược, nhưng những thứ này đều không thể chữa lành nội thương của cô. Thế là Tư Mã Tiêu quyết định chữa trị song song cả cơ thể và linh phủ. Đột nhiên Lưu Đình Nhạn cảm thấy mình như bị lửa đốt. Tư Mã Tiêu nói, đây chính là nỗi đau bỏng rát mà ngài phải chịu đựng mỗi ngày. Nghe vậy, Lưu Đình Nhạn vô cùng xót xa. Tư Mã Tiêu an ủi cô đừng sợ, có ngài ở đây sẽ không ai có thể làm hại cô, nỗi đau này cũng sẽ không xuất hiện nữa. Nếu Lưu Đình Nhạn đau ở đâu, nhớ phải nói với mình. Lưu Đình Nhạn chưa từng yêu ai, không nhịn được mà rơi nước mắt, hôn đối phương tiếp tục việc còn dang dở. Khi họ đang tiến hành, linh phủ của Tư Mã Tiêu lại từ từ mọc ra một bông hoa. Ngày hôm sau tỉnh lại, ngày kiểm tra tu vi của Lưu Đình Nhạn lại tăng tiến. Tư Mã Tiêu đưa cô đến thành Phong Hoa. Từ bây giờ, Lưu Đình Nhạn giả dạng thành thành chủ Sư Dư Hương. Sư Dư Hương này tuy là người của nhà họ Sư, nhưng không được coi trọng, ở đây sẽ không bị Sư Thiên Lũ phát hiện. Nhưng người này cực kỳ háo sắc, trong phủ nuôi không ít trai bao. Ngài lại tìm cho mình một vai diễn như vậy, Lưu Đình Nhạn sao có thể phụ lòng tốt này, liền lập tức đè Tư Mã Tiêu xuống hôn một phen. Anh bạn rắn đến gặp họ bị một tên trai bao chặn lại, vì hắn ta tưởng anh bạn rắn cũng muốn được thành chủ sủng ái. Kết quả là anh bạn rắn tự xưng là bạn bè xông vào, vừa vặn làm gián đoạn hai người đang thân mật. Tên trai bao này không những chê anh bạn rắn xấu xí, lại còn mắng Tư Mã Tiêu bảo ngài hầu hạ thành chủ. To gan thật, người của ta đến lượt ngươi dạy dỗ sao? Thành chủ cần tôi hầu hạ không? Không cần, anh cứ nằm tiếp đi. Lưu Đình Nhạn nghiêm mặt bảo tên trai bao cút ra ngoài, dáng vẻ này hoàn toàn là học từ Tư Mã Tiêu. Thấy Niệm Cửu vì Diệp Nhược Lăng mà tâm trạng không tốt, Tư Mã Tiêu giải thích rằng Diệp Nhược Lăng đối với Niệm Cửu lợi dụng nhiều hơn là tình cảm. Nếu anh ta còn muốn tiếp tục học làm người, có thể giúp anh ta tìm một sư phụ khác phù hợp. Anh bạn rắn quyết định sau này ngoài sư tổ ra, sẽ không tìm bất kỳ sư phụ nào khác. Lưu Đình Nhạn chuẩn bị đưa anh ta đi dạo phố giải khuây, lại không ngờ Tư Mã Tiêu muốn đưa cô đến kho báu của Sư Dư Hương trước. Ở đây toàn là các loại pháp khí, nhưng hoặc là quá xấu hoặc là quá nặng, Lưu Đình Nhạn từ chối sử dụng những thứ này. Mãi mới thấy một chiếc vòng cổ đẹp, lại bị Tư Mã Tiêu chê bai vứt đi, vì đây không phải là pháp khí phòng ngự. Gần đây tính khí của Lưu Đình Nhạn rất dễ nổi nóng, động một chút là bực bội tức giận, uống đan dược cũng không thể khiến cô bình tĩnh lại. Nghe thấy tiếng sấm, Tư Mã Tiêu tăng tốc, tự tay làm cho Lưu Đình Nhạn một pháp khí phòng ngự. Cô cứ tưởng pháp khí phòng ngự này hoàn toàn không dùng đến, đột nhiên tiếng sấm ngày càng lớn, mỗi lần vang lên tim cô lại càng hoảng loạn. Tư Mã Tiêu nói, đó là vì cô đã đột phá đến kỳ luyện hư, đến lúc đó sẽ có lôi kiếp. Tôi sẽ không trở thành tu sĩ hóa thần đầu tiên bị sét đánh chết chứ? Ta không cho ngươi chết, ngươi sẽ không chết được. Được, ngài lợi hại nhất. Không phải chỉ có tu sĩ đại thừa sắp phi thăng thành thần mới có cửu cửu thiên kiếp sao? Sét này đâu phải là độ kiếp, đúng là muốn đánh chết tôi mà. Lưu Đình Nhạn không ngờ mình suýt nữa trở thành người xuyên không bị sét đánh chết. Để giúp cô thành công đột phá kỳ luyện khí, Tư Mã Tiêu không chỉ tự tay làm cho cô một pháp khí phòng ngự, mà còn cố tình đưa cô đến núi Lôi Minh. Nơi này có thể giúp tăng khả năng độ kiếp thành công, trước đây thuộc về nhà Tư Mã, sau này bị nhà họ Sư độc chiếm. Nhưng lần độ kiếp này,
chỉ có một mình Lưu Đình Nhạn được vào. Đối với một người hiện đại mà nói, bị sét đánh vẫn có chút sợ hãi, vì trong thực tế những người bị sét đánh cơ bản đều đã chết. Lưu Đình Nhạn cứ vài bước lại quay đầu lại xem ngài có còn ở đó không, không ngờ lần thứ hai quay đầu, Tư Mã Tiêu đã biến mất. Thật sự để mình một mình sao? Cô không ngừng tự trấn an mình hãy thư giãn, nơi này có thể làm yếu đi sét và có pháp khí ở đây, 36 đạo thiên lôi chắc không có vấn đề gì. Cô vận dụng pháp lực để chống lại thiên lôi, mãi mới chịu được 36 đạo thiên lôi, cô cứ tưởng đã kết thúc, không ngờ lôi kiếp lại bắt đầu. Đây rõ ràng là cửu cửu thiên kiếp, có 81 đạo, chỉ có tu sĩ đại thừa sắp phi thăng thành thần mới có. Một người ở kỳ hóa thần như cô làm sao chịu nổi, liều mạng dễ dụa gắng gượng. Không ngờ sét này như muốn giết cô, pháp khí phòng ngự bị phá hủy, Lưu Đình Nhạn bị thương. Tư Mã Tiêu kịp thời xuất hiện đỡ sét cho cô. Lần trước tay không bắt thiên lôi là hành chỉ thần quân, bảo vệ mình như vậy, Lưu Đình Nhạn cảm động vô cùng. Thấy Tư Mã Tiêu cũng bị thương nặng, cô vội vàng đứng dậy cùng chống đỡ, cuối cùng cũng vượt qua được 81 đạo lôi kiếp này. Tư Mã Tiêu, tim tôi đập nhanh quá, không biết là do trận lôi kiếp vừa nãy quá lớn, khiến tôi vẫn còn sợ hãi, hay là do ngài lúc này quá khiến người ta rung động. Lời này đã thành công khiến Tư Mã Tiêu cười. Ngài muốn vuốt ve khuôn mặt của Lưu Đình Nhạn, lại nhìn thấy trên tay mình toàn là máu. Mãi mới yêu được một lần còn bị sét đánh, Lưu Đình Nhạn không nhịn được mà phàn nàn quá không dễ dàng. Cô cẩn thận băng bó vết thương cho Tư Mã Tiêu. Tư Mã Tiêu không muốn làm mấy thứ này, Lưu Đình Nhạn liền bắt đầu làm nũng. Quả nhiên Tư Mã Tiêu vẫn rất ăn chiều này. Cô rất lo lắng Tư Mã Tiêu thường xuyên bị thương, cơ thể sẽ không chịu nổi. Giây sau, từ trên người ngài truyền đến một mùi hương của huyết ngưng hoa. Vừa nghĩ đến trên đời này chỉ có mình có thể thân mật ngửi được mùi hương này, cô không tự chủ được mà hôn lên yết hầu của Tư Mã Tiêu. Người đàn ông nào có thể chịu được nụ hôn này, Tư Mã Tiêu liền làm sâu sắc thêm nụ hôn này. Trận lôi kiếp này không đơn giản như vậy, Tư Mã Tiêu đã sớm biết. Vì thiên đạo khí vẫn không dung thứ cho nhà Tư Mã của họ, nó muốn giết Tư Mã Tiêu, và trên người Lưu Đình Nhạn dính phải khí tức của ngài, mới dẫn đến cửu cửu lôi kiếp này. Tư Mã Tiêu vốn định lúc cô độ kiếp sẽ đứng xa một chút, xem Lưu Đình Nhạn có thể may mắn thoát được không, nào ngờ thiên đạo ngay cả một tia khí tức của ngài cũng không muốn tha. Thiên đạo này sao lại đáng ghét như vậy, còn làm liên lụy đến cả nhà. Sợ rồi à? Tôi tất nhiên là không sợ, nhưng độ lôi kiếp phiền phức quá, tu vi của tôi vẫn không nên tăng quá nhanh. Giết hắn đi. Tôi không muốn, không muốn. Không muốn. Lưu Đình Nhạn không ngờ Tư Mã Tiêu lại nắm lấy tay cô, ép cô một chưởng giết chết con trai của Sư Thiên Lũ. Tay cô ngay lập tức dính đầy máu tươi, là một nhân viên văn phòng hiện đại, bình thường cô nhiều nhất chỉ cãi nhau với người khác vài câu, đánh nhau cũng chưa từng, huống chi là giết người. Tư Mã Tiêu lúc này mới nhận ra sự khác thường của cô, muốn lại gần, Lưu Đình Nhạn lại có vẻ mặt như nhìn thấy ma, còn hoảng sợ hơn cả lần đầu tiên vào núi nhìn thấy ngài giết người. Thì ra hôm nay là một cái bẫy mà Sư Thiên Lũ đã răng ra cho Tư Mã Tiêu. Trước đó, Tư Mã Tiêu đã bảo Viên công chủ mang theo một chút khí tức của mình, phá hủy rất nhiều linh sơn của nhà họ Sư. Sư Chân Tự vô tình phát hiện con trai của Viên công chủ chưa chết, Sư Thiên Lũ lúc này mới hiểu ra Viên công chủ chính là nội ứng của Tư Mã Tiêu. Thế là cố tình nói với Viên công chủ rằng núi Ngũ Phong có thứ quan trọng, nhờ Viên công chủ và các cao thủ đến canh giữ. Ông ta dẫn Diệp Nhược Lăng và các cao thủ mai phục ở đó, lần này nhất định phải lấy được máu của Tư Mã Tiêu để dùng cho mình. Nào ngờ Tư Mã Tiêu đã sớm sắp xếp người rối, thông qua người rối cảm nhận được núi Ngũ Phong hoàn toàn không có huyết mạch Phụng Sơn, ngọn linh hỏa đó chắc chắn ở núi Thái Vi mà Sư Chân Tự đã đến. Đợi mãi không thấy người, Sư Thiên Lũ mới phát hiện mình đã bị lừa, vội vàng truyền tin cho con trai bảo hắn ta về phủ. Không ngờ tín hiệu bị gián đoạn, Sư Chân Tự hoàn toàn không nghe rõ nói gì, giây sau đã bị Tư Mã Tiêu đánh bị thương. Đưa ta đi tìm ngọn linh hỏa đó. Mơ tưởng hão huyền. Nếu đã vậy, Tư Mã Tiêu chuẩn bị ra tay giết Sư Chân Tự. Nhưng ngài bị thương nặng, lại vừa mới đỡ lôi kiếp cho Lưu Đình Nhạn, bên Sư Chân Tự lại có nhiều cao thủ, có chút không chống đỡ nổi. Lưu Đình Nhạn lén lút ra tay giúp một phen, phá vỡ trận pháp. Tư Mã Tiêu thành công đánh bị thương tất cả mọi người, nhưng cô không ngờ, Tư Mã Tiêu lại bảo cô bây giờ ra tay giết Sư Chân Tự. Tôi không muốn, ngươi lại để con tiện tỳ ma vực này đến giết ta. Ngươi nghĩ các ngươi có thể sống bên nhau sao? Tìm chết. Tình yêu của ngươi chắc chắn sẽ bị thiên đạo này cắt đứt. Lưu Đình Nhạn không thể chấp nhận việc mình đã giết người, cô muốn rửa tay cho sạch, lại phát hiện lúc nào cũng có máu, còn có chút buồn nôn. Sự tiếp xúc của Tư Mã Tiêu khiến cô rất khó chịu. Ngài hỏi Đình Nhạn tại sao lại giận mình, Sư Chân Tự kia có ý định giết họ, lại còn sỉ nhục Đình Nhạn. Hệ thống của hai thế giới khác nhau, nói ra ngài cũng không hiểu. Lưu Đình Nhạn có thể hiểu, ngài sống trong một môi trường không giết người sẽ bị người khác giết, nhưng mình muốn kiên trì đến đường cùng mới giết người. Ta chưa bao giờ ngăn cản hay ép buộc ngươi làm bất cứ điều gì, nên ngươi không thể đối xử với ta như vậy. Nhưng đối với ta, từ trước đến nay chỉ có muốn làm và không muốn làm, không có không thể làm. Đối với tôi, giết người là việc không thể làm. Tư Mã Tiêu khuyên cô có thể không thích giết người, nhưng không thể không biết, vì không giết người sẽ bị người khác giết. Nhưng Lưu Đình Nhạn kiên quyết không muốn giết người, và bây giờ càng không muốn nhìn thấy Tư Mã Tiêu. Tư Mã Tiêu hỏi cô khi nào mới gặp ngài, Lưu Đình Nhạn im lặng hồi lâu, ngài đành phải tự mình rời đi. Ngài biết tôi đã giết người không? Ngài có thể đừng đối xử với tôi như vậy không? Lưu Đình Nhạn bị Tư Mã Tiêu kéo đi, ép cô lần đầu tiên ra tay giết người. Cô hễ ngủ là lại mơ thấy cơn ác mộng này, hết lần này đến lần khác nhớ lại cảnh tượng đáng sợ này. Để chuyển hướng sự chú ý của mình, cô vội vàng ra ngoài tìm việc gì đó để làm. Tư Mã Tiêu đến tìm Lưu Đình Nhạn, phát hiện trong phòng không có khí tức của cô, cứ tưởng Lưu Đình Nhạn đã đi rồi, vì cô đã nói không muốn nhìn thấy mình nữa. Bên kia, Sư Thiên Lũ muốn giết Viên Thương. Viên công chủ kịp thời xuất hiện muốn cứu người,
nhưng bên Sư Thiên Lũ lại là đội hình để đối phó với Tư Mã Tiêu. Thấy cha vì cứu mình mà hộc máu, sắp không chống đỡ nổi, Viên Thương thừa nhận mình đã sai. Anh ta vẫn luôn muốn trở thành niềm tự hào của cha, lại không ngờ vẫn trở thành gánh nặng, khiến cha phải thất vọng. Anh ta dốc hết sức lực, muốn tự bạo để giành lấy một con đường sống cho cha. Ta, Viên Thương, tuyệt đối không phải là kẻ phế vật được nuôi dưỡng sau khi tự học. Cú đánh này đã thành công đẩy lùi Sư Thiên Lũ và những người khác, nhưng chính anh ta cũng không còn mảnh xương nào. Viên công chủ không kịp đau lòng, vội vàng rời đi, không phụ lòng con trai. Con trai của Sư Thiên Lũ bị Lưu Đình Nhạn giết chết, để nhanh chóng tìm người báo thù, ông ta đã đánh trọng thương em gái của Diệp Nhược Lăng, dùng người trong tộc để uy hiếp Diệp Nhược Lăng, trong vòng 3 ngày phải tìm được Lưu Đình Nhạn và Tư Mã Tiêu, chậm một ngày ông ta sẽ giết 100 người trong tộc. Trước khi chết, Dạ Thương Lan nhắc nhở chị gái, nhất định phải hoàn thành di nguyện của mẹ và mình, dẫn dắt người trong tộc thành công về nhà. Tư Mã Tiêu vội vàng tìm kiếm khắp nơi, cuối cùng cũng tìm thấy Lưu Đình Nhạn ở thung lũng Lôi Minh. Tư Mã Tiêu trước đây thích ăn cá, Lưu Đình Nhạn cố tình bắt cá về nướng cho ngài, nhưng bây giờ cô lại không ăn được. Cô buồn bã bảo Tư Mã Tiêu sau này đừng ép mình nữa. Ngươi vì một chuyện như vậy mà cứ giận ta mãi sao? Nếu đối với tôi, ngài là vị sư tổ cao cao tại thượng đó, tôi sẽ không dám giận ngài. Nhưng bây giờ, ngài là người thân thiết nhất của mình trên thế giới này. Thấy Lưu Đình Nhạn rơi lệ, Tư Mã Tiêu lần đầu tiên trong đời cảm thấy hối hận. Ngài hứa sau này tuyệt đối sẽ không ép cô giết người, cũng sẽ không cãi nhau với Lưu Đình Nhạn. Mãi mới thấy Lưu Đình Nhạn ngủ, Tư Mã Tiêu vào thần thức của cô, thấy Lưu Đình Nhạn bị cảnh giết người đó làm cho sợ hãi, ngoài đời thực cô cũng bị dọa tỉnh. Tư Mã Tiêu ôm an ủi cô đó là mơ, tuy nhiên đối với Lưu Đình Nhạn đó không phải là mơ, đó là điều kinh khủng nhất cô từng thấy. Tư Mã Tiêu không bao giờ ngờ rằng mình đã từng thấy vô số núi xác biển máu, địa ngục trần gian, lại có người vì giết một kẻ xấu mà bị dày vò, ăn không ngon ngủ không yên. Ngài chuẩn bị cho Lưu Đình Nhạn một chiếc gối có thể giúp cô có những giấc mơ đẹp, để cô sau này không bị ác mộng đánh thức. Sau đó, thức trắng đêm chế tạo một pháp khí phòng ngự lợi hại hơn, ngay cả cao thủ như Sư Thiên Lũ, dùng hết sức cũng phải mất nửa ngày mới phá hỏng được. Nửa ngày đủ để ngài xuất hiện cứu người. Sắp xếp xong mọi việc, một mình lên đường tìm kiếm ngọn linh hỏa khác mà nhà họ Sư nuôi dưỡng. Vì trên người rối mà ngài sắp xếp, ngài cảm nhận được một tia khí huyết khác của nhà Tư Mã. Ngài theo khí huyết tìm đến địa chỉ, không bao giờ ngờ rằng sau khi phá vỡ kết giới tìm được linh hỏa, người bị ép dùng máu để cúng dường linh hỏa lại là người cha đã mất hơn 500 năm của mình. Tiêu Nhi của ta, con cuối cùng cũng đã đến. Tiêu Nhi của ta, con cuối cùng cũng đã đến. Ngươi là Tư Mã Thi, ta vẫn luôn chờ ngươi. Tư Mã Tiêu cuối cùng cũng đã tìm được một ngọn linh hỏa khác mà Sư Thiên Lũ nuôi dưỡng, chỉ là ngài không ngờ người nuôi dưỡng linh hỏa lại là người cha đã mất hơn 500 năm của mình. Ngài muốn đưa cha rời đi, nhưng Tư Mã Thi nói cơ thể ông đã không ra ngoài được nữa, và ông giữ lại mạng sống này không phải để ra ngoài, mà chỉ để chờ Tư Mã Tiêu đến để nói cho ngài biết sự thật. Thì ra năm đó cha ngài cố tình đốt cháy Bạch Lộc Nhai, vì người nhà Tư Mã đã sớm chết rồi. Lời nguyền phi thăng thành thần sẽ chết, khiến cho người nhà Tư Mã dần dần lụi tàn. Họ có dòng máu quý giá, từ kẻ thống trị trở thành công cụ của Bát Đại Cung. Đến đời Tư Mã Thi thì hoàn toàn mất tự do, Bát Đại Cung vì muốn có huyết mạch thuần khiết hơn, đã ép ông và Tư Mã Ngạc thành thân. Không lâu sau đó sinh ra một đứa trẻ, chính là Tư Mã Tiêu, người có huyết mạch phản tổ. Thấy vậy, Bát Đại Cung càng tham lam hơn, giam ông và vợ ở Bạch Lộc Nhai để sinh thêm con. Để phản kháng, nhà Tư Mã muốn dung hợp với linh hỏa để có được trường sinh, vực dậy gia tộc. Nhưng uy lực của linh hỏa quá lớn, ông không chịu nổi nỗi đau đó, đành phải từ bỏ. Đau đớn như vậy mà ngài vẫn chọn để con dung hợp với linh hỏa. Đó thực sự là bất đắc dĩ. Con có huyết mạch phản tổ Phụng Sơn hiếm có và thuần khiết, chắc chắn có thể chịu được linh hỏa, trở thành người đầu tiên phá giải lời nguyền phi thăng. Nhưng trong quá trình dung hợp, họ phát hiện huyết mạch của Tư Mã Tiêu quá thuần khiết, phải dung hợp với một ngọn linh hỏa mạnh hơn, nếu không linh hỏa sẽ bị huyết mạch của ngài nuốt chửng. Tất cả mọi người trong tộc Tư Mã cùng quyết định dùng máu của họ để nuôi dưỡng lại một ngọn linh hỏa, vì họ đều không muốn bị người khác tùy ý sai khiến, sống thì hiến máu, chết rồi còn bị ăn thịt. Cuối cùng, người trong tộc dùng hết toàn bộ huyết mạch, cuối cùng cũng nuôi dưỡng được một ngọn linh hỏa mạnh mẽ nhất từ trước đến nay. Sợ Bát Đại Cung phát hiện kế hoạch của họ, nên nhà Tư Mã đã giả điên đốt cháy Bạch Lộc Nhai. Lúc đó quá trình dung hợp linh hỏa đang tiến hành đến bước cuối cùng, chính là mẹ của Tư Mã Tiêu hiến dâng bản thân. Nào ngờ nhà họ Sư phát hiện ông còn một tia sinh khí, liền giấu giếm tất cả mọi người lén lút đưa ông đi. Sau khi tỉnh lại, Tư Mã Thi vội vàng tìm con trai, không cẩn thận bị nhà họ Sư phát hiện bí mật phá giải lời nguyền phi thăng. Sư phụ của Sư Thiên Lũ liền từ Bạch Lộc Nhai trộm đi một ngọn linh hỏa nhỏ sắp tắt, phân thân dùng cơ thể của Tư Mã Thi để nuôi dưỡng, đồng thời xây dựng núi Bách Phượng để thu thập huyết mạch Phụng Sơn, dùng máu đó để nuôi dưỡng ngọn linh hỏa này. Để nhà Tư Mã trở lại đỉnh cao, Tư Mã Thi bảo ngài hãy dung hợp với ngọn linh hỏa này. Sau khi dung hợp, Tư Mã Tiêu không chỉ vết thương sẽ lành, mà linh hỏa trong cơ thể cũng sẽ mạnh hơn, chỉ cần ngài không chết, chắc chắn sẽ tái hiện huy hoàng. Ngoài việc mạnh mẽ ra, còn có một khả năng khác, trong quá trình ta nuốt chửng linh hỏa, sẽ bị linh hỏa thiêu rụi ngay lập tức, đúng không? Dù vậy, cha ngài vẫn phải cược rằng ngài là người có huyết mạch phản tổ hiếm có ngàn vạn năm, sẽ không chết. Vì vậy, ông chọn hy sinh bản thân, chỉ để lại cho Tư Mã Tiêu ngọn linh hỏa đó. Ngọn lửa này coi như là di vật duy nhất của cha mẹ. Tư Mã Tiêu đã dung hợp linh hỏa như ý nguyện. Lưu Đình Nhạn không cẩn thận làm vỡ chén trà, cô tự an ủi mình rằng Tư Mã Tiêu mạnh như vậy sẽ không có chuyện gì. Đột nhiên Diệp Nhược Lăng phái cao thủ đến bắt cô đi, cô ta nhận ra thể chất cực hàn của Lưu Đình Nhạn, bây giờ tu vi của Lưu Đình Nhạn đã tăng mạnh, dựa vào điều này là có thể tìm được cô. Các ngươi thả cô ấy ra. Đình Nhạn, thả ta ra. Ngươi nghĩ ngươi đã thắng rồi sao? Người phụ nữ mà ngươi mang theo bên mình, chúng ta chết thì cô ta cũng sẽ chết cùng chúng ta. Ngươi nói gì? Tư Mã Tiêu bị Sư Thiên Lũ tính kế,
hại ngài phải tự tay giết chết người mình yêu nhất. Ông ta phái Diệp Nhược Lăng bắt Lưu Đình Nhạn đến đỉnh Thái Huyền, vốn định lợi dụng Lưu Đình Nhạn để dụ Tư Mã Tiêu đến, Bát Đại Cung sẽ liên thủ giết chết Tư Mã Tiêu. Nào ngờ, Sư Thiên Lũ phát hiện ngọn linh hỏa đã nuôi dưỡng mấy trăm năm đã biến mất, tức giận đến mức đại chiến với Tư Mã Tiêu. Lưu Đình Nhạn bị trói đến linh mạch của nhà họ Sư, đỉnh Thái Huyền, người cung chủ muốn báo thù cho con gái, không ngờ trên người Lưu Đình Nhạn lại có pháp khí phòng ngự. Diệp Nhược Lăng để không cho bà ta làm hại Lưu Đình Nhạn, đã khuyên người công chúa đừng vì chuyện riêng mà ảnh hưởng đến đại kế. Tư Mã Tiêu sau khi dung hợp linh hỏa tu vi tăng mạnh, những người mà Sư Thiên Lũ mang đến hoàn toàn không phải là đối thủ. Tư Mã Tiêu dùng máu của mình phá hủy ao sen ngọc đen của nhà họ Sư, tất cả huyết mạch Phụng Sơn thu thập được đều bị phá hủy. Tiếp đó, những người dối bị ngài khống chế, lần lượt đi đến các mắt trận, từng người một tự bạo. Linh mạch tổ miếu của nhà họ Sư lần lượt nổ tung và bốc cháy, tất cả những người có mặt ở đó chết thì chết, bị thương thì bị thương. Từ nay về sau, nhà họ Sư lớn mạnh của họ sẽ không còn tồn tại nữa. Nhìn thấy tất cả những gì mình đã vất vả tạo dựng bị phá hủy, suy nghĩ thế nào? Tư Mã Tiêu, ngươi sẽ hối hận. Tư Mã Tiêu vẫn chưa biết Lưu Đình Nhạn bị trói lên núi, tiếp tục thôi thúc linh lực phá hủy tất cả linh mạch của nhà họ Sư. Thấy Lưu Đình Nhạn sắp bị nổ, vào thời khắc quan trọng, Diệp Nhược Lăng xông lên, thay Lưu Đình Nhạn chặt đứt sợi xích trói cô. Lưu Đình Nhạn không hiểu tại sao cô lại cứu mình. Diệp Nhược Lăng cho biết không muốn làm hại người bạn duy nhất, là Sư Thiên Lũ đã lấy người trong tộc cô ra để uy hiếp, cô chỉ có thể ngoan ngoãn nghe lời làm việc. Vụ nổ ngày càng dữ dội, mắt thấy sắp bị nổ, Lưu Đình Nhạn liền dùng pháp khí phòng ngự mà Tư Mã Tiêu đã đưa cho cô để chống đỡ. Vốn tưởng cuối cùng cũng có thể thoát được, tuy nhiên vòng cổ đã bị dùng hết sức mạnh và vỡ tan, pháp trận phòng ngự bị phá, Lưu Đình Nhạn đẩy Diệp Nhược Lăng ra, còn mình thì bị nổ đến hấp hối. Tư Mã Tiêu, lần này em không thể đợi ngài về nhà được nữa rồi. Giây sau, cả ngọn núi nổ tung như một đám mây hình nấm. Tư Mã Tiêu vội vàng chạy đến, tìm kiếm khắp nơi cũng không thấy Lưu Đình Nhạn, không cẩn thận giẫm phải chiếc vòng cổ mà ngài đã tặng. Pháp khí này hoàn toàn không thể chống lại được linh hỏa của mình. Lúc này ngài mới chắc chắn rằng Lưu Đình Nhạn thật sự đã gặp nạn ở đây, liền vận công tìm kiếm xung quanh, thu thập những mảnh vỡ thần hồn của Lưu Đình Nhạn. Chỉ cần tìm được một mảnh, dù phải làm mọi cách ngài cũng sẽ hồi sinh cô. Nhưng những dãy núi gần đó hoàn toàn không có khí tức của Lưu Đình Nhạn, dù tìm thế nào cũng không thấy. Những ngày sau đó, ngài đi khắp mọi nơi ở Canh Thần Tiên phủ, vẫn không thể tìm thấy mảnh vỡ thần hồn của Lưu Đình Nhạn. Chính ngài cũng vì tiêu hao quá độ mà bị thương. Anh bạn rắn cứ tưởng Đình Nhạn thật sự đã chết. Cô ấy chưa chết, cô ấy chắc chắn chưa chết. Sư tổ, tiếp tục tìm cô ấy đi. Sư tổ, sư tổ, sư tổ. Tư Mã Tiêu rơi vào tâm ma, hôn mê suốt 18 năm. Kết giới giữa tiên và ma bị phá vỡ, ma vực dẫn đại quân tấn công vào tiên phủ. Các cao thủ của Bát Đại Cung năm đó ở đỉnh Thái Huyền đã bị hủy diệt phần lớn, người của tiên phủ khổ sở chống đỡ, bây giờ nhiều thành trì đã bị ma vực chiếm đóng. Tư Mã Tiêu mỗi ngày không ngừng mơ thấy những kỷ niệm từ lúc quen biết đến khi yêu Lưu Đình Nhạn. Thần hồn của ngươi chắc chắn vẫn còn, ta nhất định sẽ tìm được. Cha, tối qua con gái mơ thấy anh trai, trong lòng uất hận, cha bây giờ chính là cầu nối của sông Vấn Giang. Tư Mã Tiêu mơ cũng không ngờ rằng, người mà ngài đã tìm kiếm suốt 18 năm, Lưu Đình Nhạn, đã mất trí nhớ, bị Sư Thiên Lũ đưa đến ma vực. Bây giờ công việc hàng ngày của Lưu Đình Nhạn chính là giết người thu xác, thay người khác giải quyết hậu quả. Sư Thiên Lũ lừa cô rằng, năm đó, Tư Mã Tiêu vì để củng cố vị trí bá chủ của tiên phủ, 18 năm trước đã dùng một tội danh vô căn cứ, giết sạch những người chống đối ngài. Nhà họ Sư có năng lực không thua kém nhà Tư Mã, liền bị Tư Mã Tiêu hủy diệt, cả tộc chỉ còn lại hai cha con họ. Sư Chân Tự, người anh trai này, vì để cứu Sư Nhạn mà bị giết. Vì vậy, Sư Thiên Lũ mỗi ngày đều bắt cô phải ghi nhớ, một khi phát hiện tung tích của Tư Mã Tiêu phải lập tức chém giết, để báo thù cho gia đình và cả tộc. Chân của Sư Thiên Lũ đã gãy, bây giờ chỉ có thể ngồi xe lăn. Ông ta làm cho Lưu Đình Nhạn một chiếc mặt nạ nhỏ che giấu khí tức, mỗi tháng đều bắt cô đi tẩy tủy, thanh lọc khí cực hàn trên người. Thứ đó đau đớn không muốn sống, Lưu Đình Nhạn xin không đi tẩy tủy. Ánh mắt của Sư Thiên Lũ như muốn giết người, ông ta kiềm chế mình giả vờ, bảo Lưu Đình Nhạn hãy đưa ông ta cho Tư Mã Tiêu, có lẽ Tư Mã Tiêu còn có thể giữ lại cho cô một mạng. Con gái biết rồi, con gái sẽ về sớm. Ký ức của Lưu Đình Nhạn chỉ dừng lại ở trước khi xuyên không, cô cứ tưởng mình là do tai nạn trong lúc đi làm mà chết. Xuyên không đến đây trở thành con gái của Sư Thiên Lũ, được người ta nuôi dưỡng 18 năm. Dù sao cũng đã chiếm thân xác của nguyên chủ, ít nhất cũng phải thay cô ấy phụng dưỡng cha già, huống chi người cha và anh trai này còn có ơn cứu mạng mình. Nhưng bảo cô đi giết đại ma đầu, làm sao cô có thể đánh lại được? Cô buồn bực khắc một biểu tượng cảm xúc lên bàn. Ngay sau đó nhận được công việc tiếp tục giúp người khác thu xác, lần này là Hoa Khôi Thanh Lâu Hồng Loa không cẩn thận làm chết một công tử nhà họ Địa, người bảo vệ biết Lưu Đình Nhạn, liền gọi cô đến. Cô ra giá 18 ma thạch, cuối cùng thương lượng được 15 ma thạch, cô sẽ xử lý hiện trường tạo ra cảnh mấy người ẩu đả dẫn đến chết người, đưa Hồng Loa ra khỏi vụ việc. Tư Mã Tiêu tỉnh lại, dẫn dắt tiên phủ chống lại sự tấn công của ma vực, mỗi khi chiếm lại được một thành trì, lại tiếp tục tìm kiếm mảnh vỡ thần hồn của Lưu Đình Nhạn ở đó. Hôm đó, ngài vô tình nhìn thấy biểu tượng cảm xúc được khắc trên bàn, năm đó Lưu Đình Nhạn đã nói, đây là mật mã riêng của cô. Tư Mã Tiêu liền biết Lưu Đình Nhạn chưa chết, lập tức vận dụng linh hỏa bắt đầu tìm kiếm. Sư tổ thế nào? Tại sao không cảm nhận được tung tích của cô ấy? Lẽ nào đã bị thứ gì đó che giấu? Nhưng dù sao cô ấy vẫn còn sống. Lưu Đình Nhạn mỗi ngày bị Sư Thiên Lũ ép tẩy tủy, rèn luyện thể chất hàn, vì Tư Mã Tiêu sắp đến rồi. Tuy nhiên, trong lòng Lưu Đình Nhạn không có chút thù hận nào, cô chỉ muốn nhanh chóng kiếm tiền đưa cha đi hưởng tuổi già, có lẽ như vậy ông già sẽ không ép cô báo thù. Hôm đó cùng đồng bạn lại nhận một đơn hàng lớn, không ngờ vừa thu xác và ma thạch xong, đột nhiên xuất hiện một đám sát thủ. Mấy vị huynh đài,
có chuyện gì sao? Tư Mã Tiêu nhận được tin tức, người trên đó đang truy lùng gió giết người của Tiên phủ, ngài vội vàng đi theo, ngay trên mái nhà tìm kiếm tung tích của Lưu Đình Nhạn. Từng giết một người mà sợ hãi không ngủ được, bây giờ Lưu Đình Nhạn giết người không chớp mắt. Trong lúc giao đấu, vương miện và mặt nạ bị chém đứt, cô để lộ dung mạo thật của mình. Người đồng bạn nhận ra cô là cô gái đã cứu mình lúc nhỏ, hai người kề vai chiến đấu giết sạch bọn người này. Tư Mã Tiêu trên mái nhà nhìn thấy có người đang bắt nạt người của Tiên phủ. Ngài ra tay cứu người, nhưng lại phát hiện người đó không phải là Lưu Đình Nhạn. Thực ra Đình Nhạn đang ở không xa, chỉ tiếc là hai người cứ thế lướt qua nhau. Tư Mã Tiêu liên tiếp chiếm được 4 thành trì của ma vực. Hạc Tiên Thành là khu vực trung chuyển, ẩn chứa rất nhiều người của Tiên phủ. Để tìm Lưu Đình Nhạn, khi vào thành ngài đã cố tình làm rầm rộ. Người dẫn đầu công thành lại là một công tử bột. Hắn là Tư Mã Tiêu, không được gọi thẳng tên của Từ Tàng đạo quân. Tư Mã Tiêu lại một lần nữa lỡ mất Lưu Đình Nhạn. Ngài rầm rộ vào thành, vốn là muốn nhanh chóng tìm được Lưu Đình Nhạn, không ngừng tìm kiếm bóng dáng cô trong đám đông. Còn Lưu Đình Nhạn thì đang cùng Hồng Loa bàn luận về anh bạn rắn. Hồng Loa để ý đến tu vi của anh bạn rắn nên đã có ý đồ. Lưu Đình Nhạn tưởng Tư Mã Tiêu là người dẫn đầu công thành, còn nói người ta là công tử bột, nhìn chằm chằm vào khuôn mặt ngài một lúc lâu. Không ngờ người bên cạnh lại nói với cô đó là Tư Mã Tiêu. Lưu Đình Nhạn kinh ngạc phát ra tiếng, nhận thấy đã thu hút sự chú ý của Tư Mã Tiêu, liền vội vàng rụt người lại để không bị ngài nhìn thấy. Tư Mã Tiêu không nhìn thấy gì, đành phải tiếp tục đi về phía trước. Lưu Đình Nhạn vừa về đến nhà, đã thấy người cha vốn hay nổi nóng của mình mặt mày hồng hào, cứ tưởng ông bố nóng tính đã có mùa xuân thứ hai, vội vàng nói dối mình quên mua đồ cần ra ngoài. Kết quả là Sư Thiên Lũ nói với cô đây là cô của cô, người đã nhìn cô lớn lên từ nhỏ. Lưu Đình Nhạn hùa theo nói đã nhớ ra, nhiệt tình muốn đi nấu cơm đãi cô. Nhưng sắc mặt của bà cô thay đổi, nói rằng đại thù của nhà họ Sư chưa báo, bà ăn không ngon ngủ không yên. Nhìn họ như vậy, Lưu Đình Nhạn đoán rằng e là đã biết Tư Mã Tiêu đã đến. Sư Thiên Lũ cho rằng đây là một cơ hội tốt để ra tay. Ông ta là một đại ma đầu như vậy, con đi không phải là nộp mạng sao? Con yên tâm, sẽ không đâu. Cô của con đến đây chính là để giúp cha cùng con tẩy tủy. Mỗi lần tẩy tủy đều có thể kích phát thể chất cực hàn của Lưu Đình Nhạn. Cô là hàn ngư duy nhất trên thế gian. Bây giờ Tư Mã Tiêu đã dung hợp hai ngọn linh hỏa, chỉ có Lưu Đình Nhạn mới có thể giết được ngài. Năm đó Lưu Đình Nhạn và Diệp Nhược Lăng đã thoát khỏi vụ nổ, nhưng lại bị Sư Thiên Lũ đánh lén từ phía sau. Ông ta đưa Lưu Đình Nhạn đến ma vực, dùng thuật tẩy hồn cho cô, xóa đi ký ức để cô phục vụ cho mình. Lưu Đình Nhạn không biết làm thế nào để điều động thể chất cực hàn, nên Sư Thiên Lũ thường xuyên tẩy tủy cho cô. Tiên ma chủ cũng đang để ý đến Lưu Đình Nhạn, muốn luyện hóa cô thành một viên đá, khảm lên pháp bảo để đối phó với Tư Mã Tiêu. Nhưng mỗi lần tẩy tủy đều đau đớn không muốn sống, Lưu Đình Nhạn không chịu nổi đã ngất đi. Sư Thiên Lũ lo lắng Lưu Đình Nhạn trong lòng không nỡ ra tay, đã cố tình hạ một đạo chú mộng yểm lên người cô, chỉ cần mơ là sẽ mơ thấy mối thù của nhà họ Sư. Quả nhiên sáng sớm hôm sau, Lưu Đình Nhạn bắt đầu luyện công, động tĩnh rất lớn. Cô nói với Sư Thiên Lũ, hôm qua cô mơ thấy người anh trai đã mất, hận không thể bây giờ đi giết Tư Mã Tiêu ngay. Sư Thiên Lũ rất hài lòng với kết quả này. Lưu Đình Nhạn vội nói bây giờ công lực của mình đã tăng mạnh, lo lắng sẽ làm tổn thương cha, có thể cho cô ra ngoài hoạt động gân cốt một chút không? Sư Thiên Lũ đồng ý ngay. Xem ra đã lừa được ông ấy rồi, cơn ác mộng tối qua cũng là do cha làm, trong lòng ông ấy chỉ còn lại việc báo thù mà thôi. Tư Mã Tiêu đem những mảnh vỡ pháp khí mà Lưu Đình Nhạn để lại, một lần nữa luyện chế thành một pháp khí phòng ngự, hễ rảnh là lại nhìn vật nhớ người. Lưu Đình Nhạn bị cha ép báo thù, cô chỉ muốn bây giờ đưa ông đến Cốc Vũ ổ để dưỡng lão, nhưng ma thạch của cô vẫn chưa gom đủ. Hồng Loa đã đưa hết tiền tiết kiệm của mình cho cô, đề nghị họ cùng nhau đến Cốc Vũ ổ. Trước đây cô ở lại Thanh lâu để từ từ nâng cao tu vi, bây giờ đã quyết định quyến rũ anh bạn rắn, đến lúc đó bà chủ cũng không dám ngăn cản cô rời đi. Lưu Đình Nhạn đồng ý với đề nghị này, vui vẻ về nhà thuyết phục Sư Thiên Lũ, bảo ông hãy nghĩ cho đứa con gái này của mình, đừng ép cô làm những việc không thể. Kết quả là bị Sư Thiên Lũ mắng một trận, không cho cô ra ngoài, bắt ở nhà suy ngẫm. Ai ngờ người đồng bạn đột nhiên đến tìm cô nói Hồng Loa đã chết. Hay là thế này đi, số tiền còn lại tôi sẽ lo, tôi sẽ đưa hết số tiền tiết kiệm của mình cho cậu, chắc cũng không chênh lệch nhiều đâu, rồi chúng ta cùng đi. Sư tổ, ngài xem, con đã đưa ai đến đây? Tư Mã Tiêu. Ngài sao lại khóc? Tư Mã Tiêu cuối cùng cũng đã tìm được Lưu Đình Nhạn, suốt 18 năm không gặp mặt, người từng tưởng sẽ không bao giờ gặp lại cuối cùng cũng đã xuất hiện. Không ai ngờ rằng, cơ hội để hai người gặp lại là cái chết của Diệp Nhược Lăng. Cô đóng giả thành một cô gái Thanh lâu để quyến rũ anh bạn rắn, không ngờ anh bạn rắn uống say quá ngủ thiếp đi, cô bị hai kẻ dưới trướng thèm muốn sắc đẹp. Diệp Nhược Lăng đến ma vực mất trí nhớ biến thành Hồng Loa, là người bạn duy nhất của Lưu Đình Nhạn suốt 18 năm qua. Cô cẩn thận thu dọn cho Hồng Loa, một mình đi đánh lén, giết chết hai tên xấu xa đã bắt nạt Hồng Loa, cuối cùng cũng đã báo thù được cho Hồng Loa. Điều không tốt là lại phải bắt đầu mơ thấy ác mộng, cô sau khi bị xóa trí nhớ mỗi lần giết người đều sẽ mơ thấy ác mộng. Anh bạn rắn ngửi thấy mùi máu liền đuổi theo, anh không ngờ sẽ nhìn thấy khuôn mặt đó của Lưu Đình Nhạn. Anh bạn rắn vội vàng cuộn người cô lại, gói ghém mang về cho sư tổ. Lưu Đình Nhạn tưởng anh ta muốn làm hại mình, liền vội vàng lén lút chuẩn bị phản công. Nào ngờ Tư Mã Tiêu lại nhìn mình mà rơi lệ, còn nhẹ nhàng giúp cô gỡ mặt nạ xuống, dịu dàng ôm người vào lòng. Lưu Đình Nhạn không hiểu ngài đang làm gì, hai người rõ ràng là kẻ thù, nhưng sâu trong lòng cô lại có cảm giác kỳ lạ, rất an tâm. Trong khoảnh khắc này lại còn buồn ngủ đến mức ngủ thiếp đi. Nửa đêm tỉnh lại, Tư Mã Tiêu đang ngồi canh bên giường. Cơ hội tốt như vậy, Lưu Đình Nhạn lén lút rút dao găm ra ám sát, ai ngờ lại bị Tư Mã Tiêu một tay tóm lấy. Cô sợ hãi lùi lại liên tục, lo lắng Tư Mã Tiêu sẽ nghiền xương cô thành tro. Tình hình như vậy, Tư Mã Tiêu đành phải hạ chân ngôn chú. Đình Nhạn,
những năm nay đều ở cùng ai? Một ông già tên là Sư Thiên Lũ, tôi gọi ông ta là cha. Sư Thiên Lũ? Ngươi gọi Sư Thiên Lũ là cha? Ông ta đã làm gì với ngươi? Tẩy tủy cho tôi, dạy tôi giết người. Tư Mã Tiêu đau lòng vô cùng, hỏi cô tại sao không quay về bên mình. Ngài không ngờ sẽ nghe Đình Nhạn nói hai người là kẻ thù. Không nhớ gì cả mà biến thành thế này, chắc chắn là do tên Sư Thiên Lũ đó giở trò. Tư Mã Tiêu hỏi Sư Thiên Lũ ở đâu, vốn định đi báo thù cho Đình Nhạn, nhưng bây giờ cô lại coi Sư Thiên Lũ là cha, không chịu nói ra tung tích của ông ta. Ngươi nghe cho kỹ đây, ngươi tên là Lưu Đình Nhạn, ngươi là đạo lữ của ta và không có bất kỳ quan hệ nào với tên họ Sư kia. Ông ta chỉ là muốn lợi dụng ngươi để đối phó với ta thôi. Dù vậy, Lưu Đình Nhạn vẫn không tin. Thấy dáng vẻ sợ hãi của cô, Tư Mã Tiêu vội vàng xin lỗi vì mình đã quá vội vàng. Ngài sẽ không ép Đình Nhạn nữa, sau này họ còn rất nhiều thời gian. Tình hình hoàn toàn khác với những gì Sư Thiên Lũ nói, Lưu Đình Nhạn quyết định trước tiên cứ quan sát xem sao. Lúc này, thành chủ chạy vào, muốn làm hại Lưu Đình Nhạn để báo thù cho anh em, lại bị Tư Mã Tiêu một chưởng đánh bay chết tươi. Gia tộc của hai người đó tụ tập lại gây sự, ép anh bạn rắn giao ra hung thủ. Nghe thấy những điều này, Tư Mã Tiêu hỏi cô có phải đã giết người không. Vốn tưởng cô sẽ giống như trước đây, ai ngờ Lưu Đình Nhạn chỉ nói một câu giết rồi thì sao. Và tu vi của cô còn lùi về kỳ kết anh, chắc là do vụ nổ lần đó đã làm bị thương. Ta từng ép ngươi giết người một lần, ngươi vừa khóc vừa mơ thấy ác mộng, sao bây giờ lại bị Sư Thiên Lũ hãm hại thành ra thế này? Thế gian này, không giết người làm sao mà sống? Đây là những lời mà Tư Mã Tiêu đã từng khuyên cô, bây giờ cô lại bị ép trở thành người chủ động giết người. Tư Mã Tiêu đau lòng muốn chết, chủ động ra mặt giải quyết những kẻ gây sự bên ngoài cho cô. Lưu Đình Nhạn gọi ngài lại, khuyên rằng kẻ chủ mưu đã chết, những người trong tộc đó cũng là vô tội. Tư Mã Tiêu có thể cảm nhận được cô vẫn còn rất tức giận, quyết định làm cho hai người đó sống lại, để cô giết thêm một lần nữa. Nghe nói có thể hồi sinh, Lưu Đình Nhạn vội vàng hỏi có thể hồi sinh Hồng Loa không. Chỉ cần là điều Lưu Đình Nhạn muốn, Tư Mã Tiêu đều đồng ý. Chỉ là Hồng Loa đã không còn thân xác, ngài chỉ có thể để Hồng Loa mang theo ký ức mà tái sinh, ký hồn thác sinh. Cảm giác chết đi trước đó giống như một giấc mơ. Nào ngờ sau khi Tư Mã Tiêu dung hợp linh hỏa, phản phệ cũng rất nặng, vết thương rất khó lành. Thuật thác sinh tiêu hao rất lớn, huống chi trước đó ngài còn lấy xương hộ tâm để làm pháp khí phòng ngự cho cô, lần này sẽ rất nguy hiểm. Lưu Đình Nhạn rất vui vì Hồng Loa cuối cùng cũng có thể sống lại, Hồng Loa là người bạn chân thành duy nhất của cô. Ta cũng đã từng đối xử chân thành với ngươi. Không nhớ cũng không sao, chỉ cần ngươi còn ở đây là được. Cho đến khi Tư Mã Tiêu tận mắt nhìn thấy Sư Thiên Lũ ép Lưu Đình Nhạn giết người, ngài mới biết 18 năm qua, Lưu Đình Nhạn đã sống những ngày tháng như thế nào. Ngươi cuối cùng cũng đã ra tay rồi, đây mới là dáng vẻ mà ngươi nên có. Không muốn. Từ sau khi Tư Mã Tiêu nói mình là đạo lữ của cô, Lưu Đình Nhạn bắt đầu tưởng tượng ngài và nguyên chủ có quan hệ mờ ám. Chẳng trách Sư Thiên Lũ không cho mình hồi phục ký ức, hóa ra là Romeo và Juliet, là một đôi uyên ương bất hạnh có mối thù gia tộc. Nhưng hai người nói họ của mình khác nhau, rốt cuộc ai nói thật? Lúc này, Châu Nguyệt Thanh đến đưa quần áo cho Lưu Đình Nhạn, nói với cô rằng 18 năm trước cô và Tư Mã Tiêu đã cứu mình. Cô là con gái của Viên Hoàn và Châu Thanh Nhi. Từ cô ấy, Lưu Đình Nhạn biết được mình thật sự là đạo lữ của Tư Mã Tiêu, tên cũng giống như Tư Mã Tiêu đã nói. Cô nghi ngờ đây là do Tư Mã Tiêu tìm người cùng lừa dối mình, ngài ta có mục đích gì? Nghĩ nhiều như vậy, cô mới thấy trong phòng lại bị họ trang trí thành phòng tân hôn. Tư Mã Tiêu bảo họ trang trí cho náo nhiệt một chút, vì Lưu Đình Nhạn trước đây thích náo nhiệt, không ngờ họ lại trực tiếp trang trí thành phòng tân hôn. Nếu bị cha nhìn thấy chắc phải tức chết. Thực ra Tư Mã Tiêu nhìn thấy cũng ngây người, phàn nàn rằng những thứ lộn xộn này không ra thể thống gì. Ngài cố tình mang đến món cá mà Lưu Đình Nhạn thích. Trước đây ngươi thích nhất là bắt cá. Bắt cá? Không lẽ ngài ấy đang nói đến việc lười biếng trong lúc làm việc? Lưu Đình Nhạn tưởng nguyên chủ có sở thích này, liền tượng trưng đưa tay ra sở thử. Trước đây Lưu Đình Nhạn phối hợp chơi đùa, Tư Mã Tiêu cứ tưởng cô thật sự thích việc bắt cá này. Bây giờ cố tình làm cô vui, lại phát hiện cô không thích, đành để Lưu Đình Nhạn ăn đồ ngon. Lưu Đình Nhạn nói mình không đói. Cô ấy từng nói, ăn không phải vì đói, mà là vì vui. Tôi không hưởng thụ đến thế, tôi ăn chỉ để lấp đầy bụng. Nhớ lại cô từng nói, một người ngay cả ngủ ngon, ăn ngon cũng không làm được, cuộc sống chắc chắn sẽ thiếu đi rất nhiều niềm vui. Tư Mã Tiêu lại một trận đau lòng. Ngài hiểu rằng Lưu Đình Nhạn đang sợ mình hạ độc. Người đã lâu không ăn uống, liền thử độc trước, kết quả là khó ăn đến mức bị sặc, vội vàng nói tiếp tục đi tìm đồ ăn ngon. Lưu Đình Nhạn lại nói không cần nữa. Buổi tối thấy Lưu Đình Nhạn đang mơ thấy ác mộng, Tư Mã Tiêu vừa hối hận vừa tự trách, trách mình trước đây quá tự phụ, mới khiến cô gặp phải những kiếp nạn này. Ngài vào trong giấc mơ của Lưu Đình Nhạn, thấy cô đang bị người của ma vực bắt nạt, muốn ra tay ngăn cản lại phát hiện không thể sử dụng pháp lực. Sư Thiên Lũ ép Lưu Đình Nhạn ra tay giết người, Lưu Đình Nhạn phản công nhưng không đánh lại. Cô cầu xin những người đó tha cho họ, nhưng nội đan của mình sắp bị lấy ra. Sư Thiên Lũ không ngừng bảo cô ra tay, cuối cùng Lưu Đình Nhạn bộc phát sức mạnh của thể chất cực hàn, dùng phương pháp mà Tư Mã Tiêu đã dạy để hóa ra những mũi dùi băng phản công, cuối cùng cũng giết chết được những kẻ đã bắt nạt cô. Sau khi người chết đi, cô mới nhận ra mình đã làm gì. Mất đi ký ức, cô lại trải nghiệm lại sự hoảng loạn và sợ hãi của lần đầu tiên giết người. Sư Thiên Lũ, ta sẽ băm ngươi thành vạn mảnh. Tỉnh giấc từ cơn ác mộng, Tư Mã Tiêu vừa đau lòng vừa xót xa ôm chầm lấy cô. Là ngài à? Tôi cứ tưởng, không đúng, tôi thấy ngài đáng lẽ phải căng thẳng hơn, sao lại cảm thấy thư giãn? Hồng Loan là bạn gái, Phong Khởi hả? Bạn trai? Ngươi biết bạn trai nghĩa là gì không? Trước đây ngươi đã nói cho ta biết. Không thể nào, anh ta có phải không? Thấy bên cạnh Lưu Đình Nhạn có thể xuất hiện bạn trai, Tư Mã Tiêu đã có ý định giết người. Trước đó thấy vết thương trên mặt Lưu Đình Nhạn, ngài hỏi có phải do Sư Thiên Lũ gây ra không?
Không ngờ Lưu Đình Nhạn lại nói là 18 năm trước, ngài đã phóng hỏa muốn đốt chết mình, vết sẹo lúc đó để lại hoàn toàn không thể xóa được. Tư Mã Tiêu không thể phản bác, ngài chưa bao giờ nghĩ đến việc làm hại Lưu Đình Nhạn, nhưng cô quả thực vì mình mà bị thương. Ngài dịu dàng dùng linh hỏa xóa đi vết sẹo bỏng, như thể chỉ cần ra tay mạnh một chút cũng sợ làm cô đau. 18 năm qua, ngài vẫn luôn mơ, nhưng trong mơ chưa bao giờ xuất hiện bóng dáng của Đình Nhạn. Sau này ngài mới biết, điều đáng sợ nhất không phải là cái chết, mà là sự chia ly mà cái chết mang lại. Ngài muốn hôn Lưu Đình Nhạn để cảm nhận rằng cô thật sự đã trở về, nhưng lại bị Lưu Đình Nhạn né tránh. Cô cảm thấy quan hệ của hai người chưa đến mức thân thiết như vậy. Tư Mã Tiêu thất vọng và buồn bã cúi đầu. Lưu Đình Nhạn nhìn thấy chiếc hộp bên cạnh, bên trong là pháp khí phòng ngự mà Tư Mã Tiêu đã chế tạo cho cô. Lưu Đình Nhạn cứ tưởng là dùng để nhốt cô. Chiếc vòng chân phòng ngự này có thể chống lại mọi tổn thương mà tất cả mọi người gây ra cho ngươi. Tất cả mọi người, kể cả ngài sao? Lưu Đình Nhạn biết linh hỏa có thể thiêu rụi mọi thứ, cô hỏi thứ này có thể chống lại linh hỏa không? Tư Mã Tiêu không do dự trả lời có thể. Ngài sẽ không để chuyện của 18 năm trước xảy ra lần nữa. Có thứ này, cô có thể đi ngang. Lưu Đình Nhạn phát hiện tay của ngài vẫn chưa lành, Tư Mã Tiêu miệng thì nói không đáng kể, nhưng thực ra vết thương ngày càng sâu, mãi không lành. Lưu Đình Nhạn hiếm có được một giấc ngủ ngon đến sáng, tỉnh lại mới nhận ra mình lại ngủ ngon như vậy trong phe địch. Những ngày không bị ép tẩy tủy và báo thù thật là sung sướng. Tư Mã Tiêu biết được lại một trận đau lòng. Trước đây ngủ ngon chỉ là chuyện bình thường, bây giờ lại trở thành điều hiếm có. Lần này thức ăn mà Tư Mã Tiêu mang đến lại là của quán mà cô và Hồng Loa thường đến. Thấy cô thích, Tư Mã Tiêu cho người mang đầu bếp đến. Lưu Đình Nhạn luôn có cảm giác như đã cướp bạn trai của người khác, cứ tưởng mình đã nhận phải kịch bản thế thân. Nếu Tư Mã Tiêu biết được, chắc phải một chưởng tiêu diệt cô. Vội vàng nói đợi Hồng Loa hồi sinh cô sẽ rời đi, cô sẽ đưa Hồng Loa và cha đến một nơi để sống một cuộc sống tốt đẹp, sẽ không bao giờ xuất hiện trước mặt ngài nữa. Tương lai mà cô lên kế hoạch không có mình. Tư Mã Tiêu hỏi nơi đó ở đâu, nhưng Lưu Đình Nhạn nói không tiện cho biết. Tư Mã Tiêu lập tức thất vọng như bị bỏ rơi. Hay là chúng ta đừng ai nấy đi, mỗi người tự lo cho mình. Không sao, ngươi muốn đi đâu, ta có thể đưa ngươi đi. Nhưng mà tôi, Lưu Đình Nhạn đã không còn là Lưu Đình Nhạn trong ký ức của ngài nữa. Nói như vậy ngài có hiểu không? Cô muốn nói mình không phải là nguyên chủ, nhưng Tư Mã Tiêu kiên quyết mình sẽ không nhận nhầm người. Lúc này đầu bếp được đưa đến, Lưu Đình Nhạn không ngờ Phong Khởi lại giả dạng thành đầu bếp trà trộn vào. Cô giả vờ không quen biết đối phương, lúc không có người lén lút gặp mặt. Phong Khởi đã thích Lưu Đình Nhạn, thấy tình cảm của cô đối với Tư Mã Tiêu có chút khác lạ, liền nói sẽ đưa cô và Hồng Loa cùng rời đi. Tư Mã Tiêu đến đưa đồ thì tình cờ nghe được, một tay kéo người ra sau lưng, hung hăng hỏi Phong Khởi là do ai phái đến, anh ta có quen biết Lưu Đình Nhạn không? Phong Khởi cố tình nói không chỉ quen biết, họ còn từng ăn chung ngủ chung, hoạn nạn có nhau. Tư Mã Tiêu tức đến mức tại chỗ muốn giết người. Đây là bạn. Lưu Đình Nhạn ngăn cản giới thiệu. Tư Mã Tiêu lại tưởng là bạn trai, không phải, anh ta không phải là bạn trai gì cả. Ngươi cút ngay lập tức, ta sẽ tha cho ngươi một mạng. Lưu Đình Nhạn điên cuồng ra hiệu, nhưng Phong Khởi lại khăng khăng muốn ở lại. Thấy Tư Mã Tiêu thật sự ra tay, Lưu Đình Nhạn vội vàng chắn trước mặt anh ta. Lo lắng sẽ làm tổn thương cô, Tư Mã Tiêu đành phải kịp thời thu tay. Thấy hai người này tình tứ bảo vệ nhau, Tư Mã Tiêu thất vọng và buồn bã một mình rời đi. Phong Khởi quay lại khuyên Lưu Đình Nhạn đừng bị những lời giả dối che mắt. Ta sẽ đưa ngươi đi xem sự thật, xem nhà họ Sư đã lừa dối ngươi như thế nào. Nhớ giết Tư Mã Tiêu, báo thù cho nhà họ Sư chúng ta. Có người đã thay đổi ký ức của cô, nhưng những thứ này không phải là do ngài cho tôi xem sao? Tư Mã Tiêu không ngờ mình đã trúng bẫy của Sư Thiên Lũ. Ngài cố tình đưa Lưu Đình Nhạn đến núi Tam Thánh, nơi đây có rất nhiều kỷ niệm của họ, những kỷ niệm đẹp ban đầu đều ở đây sẽ không biến mất. Nhưng không ngờ, trong ký ức không những không cho Lưu Đình Nhạn thấy sự thật, mà còn để cô thấy mình ép cô giết anh trai. Lưu Đình Nhạn bị sốc nặng. Trước đó Lưu Đình Nhạn vì bảo vệ bạn bè mà lại dọa mình, ngài đừng động đến anh ấy, nếu không tôi thật sự coi ngài là kẻ thù. Tư Mã Tiêu mơ cũng không ngờ có một ngày lại như vậy. Vết thương do cô đâm tuy đau, nhưng không đau bằng nỗi đau trong lòng, đành phải từ bỏ lựa chọn rời đi. Lưu Đình Nhạn tưởng Phong Khởi đã có tình cảm với mình, vội vàng hỏi anh ta có còn nhớ đến cô gái đã cứu mạng mình không. Nhận được câu trả lời khẳng định của đối phương, cô mới yên tâm. May mà Tư Mã Tiêu không giống như lời đồn, giết người vô tội vạ, nếu không Phong Khởi đã chết 800 lần rồi. Nào ngờ, người cứu mạng mà Phong Khởi nói chính là cô. Năm đó Lưu Đình Nhạn vẫn là Hàn Ngư mà Tiên Ma chủ nuôi, bị rút đi 7 loại tình cảm, để cô đi cứu Phong Khởi. Dù sau này có tìm lại được ký ức, cũng chỉ là một cỗ máy không có tình cảm. Để thần hồn của Tiên Ma chủ quý vị, họ đã lừa dối Phong Khởi để anh ta đưa Lưu Đình Nhạn về. Phong Khởi cũng là một mắt xích để mở trận pháp huyết tế. Tư Mã Tiêu vừa nghĩ đến tương lai mà Lưu Đình Nhạn lên kế hoạch không có mình, trong lòng lại dâng lên một nỗi chua xót. Bên kia, anh bạn rắn mang theo Bức Chân Dung đi bắt Sư Thiên Lũ. Sư Thiên Lũ tin rằng Lưu Đình Nhạn sẽ không phản bội, cô là một người trọng tình trọng nghĩa. Họ tạm thời rời khỏi Hạc Tiên Thành để chờ thời cơ. Lúc anh bạn rắn dẫn người đến, người đã chạy mất. Nhìn thấy trong bếp những món ăn mà Lưu Đình Nhạn thường ăn, anh bạn rắn trong lòng một trận đau xót, nếu bị sư tổ biết được chắc sẽ đau lòng chết mất. Tổ tông của chúng ta trông có vẻ hung thần ác sát, nhưng thực ra lại là một người dịu dàng và sâu sắc. Cũng phải xem là đối với ai nữa. Tôi theo sư tổ 400 năm, ngài cũng chỉ đối xử dịu dàng như vậy với một người thôi. Đi ngang qua Thanh Lâu, nhớ lại lần trước dường như mơ hồ nhìn thấy Diệp Nhược Lăng. Hỏi ra mới biết, cô là một cô gái Thanh Lâu bị thuộc hạ hại chết. Nhìn thấy Bức Chân Dung, anh mới biết đó thật sự là cô. Bà chủ nói lúc nhặt được người, thần thức bị tổn thương nặng, không nhớ gì cả, trên người chỉ còn lại một cây sáo dài. Sáo dài? Ngươi nhặt được cô ấy ở đâu? Bên hồ Âm Dương. Thực ra tôi không phải là Lưu Đình Nhạn trong miệng ngài, ngươi và ta đã từng cùng sinh cùng tử,
sao ta có thể nhận nhầm được? Những điều này đều không quan trọng, ngươi có thể coi hôm nay là lần đầu chúng ta gặp gỡ. Lưu Đình Nhạn dần dần chìm đắm trong sự dịu dàng của Tư Mã Tiêu, ngài nói muốn đưa Lưu Đình Nhạn đến một nơi. Bàn tay đưa ra, Lưu Đình Nhạn trong lòng hoàn toàn không thể từ chối. Sau khi Tư Mã Tiêu chiếm được Đông Thành của ma vực, đã rời ngọn núi Tam Thánh từng giam cầm ngài đến tòa tháp trung tâm của Đông Thành. Vừa vào, Lưu Đình Nhạn đã cảm thấy mình như đã từng đến đây. Tư Mã Tiêu cứ tưởng cô đã nhớ lại, nhưng chỉ là một niềm vui thoáng qua, Lưu Đình Nhạn chỉ cảm thấy như đã từng đến trong mơ. Tư Mã Tiêu nói với cô đó không phải là mơ, đây là nơi họ lần đầu gặp nhau. Lần đầu tiên Lưu Đình Nhạn vào đây, leo lên tòa tháp cao này suýt nữa mệt đến mức ngồi bệt xuống cầu thang. Lúc đó, ngài chưa từng gặp ai yếu hơn cô, ngay cả con rắn nhỏ ngài nuôi cũng mạnh hơn Lưu Đình Nhạn gấp trăm lần. Bây giờ cô leo lên cầu thang này sẽ không mệt như vậy nữa. Lưu Đình Nhạn nói mình có tu vi kết anh, leo cầu thang tự nhiên sẽ không mệt. Ta biết, dù không mệt ngươi cũng không thích. Mỗi câu nói đều chạm đến trái tim lười biếng của Lưu Đình Nhạn, một người hiểu cô như vậy, Lưu Đình Nhạn sao có thể chống đỡ được. Tiếp đó, Tư Mã Tiêu dịu dàng bế cô lên, để cô lên lầu không cần phải leo cầu thang nữa. Lưu Đình Nhạn xưa nay yêu thích những thứ tinh xảo, sau khi rời tòa tháp đến, Tư Mã Tiêu đã thêm vô số đèn hoa. Lưu Đình Nhạn chỉ nhớ ma vực không có những thứ đẹp như vậy. Nếu ngươi thích, ta sẽ mỗi ngày thắp sáng những ngọn đèn hoa này cho ngươi. Mỗi lời nói, mỗi nụ cười của ngài đều rất dịu dàng, Lưu Đình Nhạn không nhịn được mà chìm đắm trong đó, nhẹ nhàng dựa vào ngài tận hưởng khoảnh khắc tốt đẹp. Lưu Đình Nhạn chỉ nói một câu những ngọn đèn này giống như bầu trời đầy sao, Tư Mã Tiêu lập tức thực hiện nguyện vọng, biến tất cả đèn hoa thành những ngôi sao băng rực rỡ sắc màu. Cảnh tượng này dù ở thời hiện đại Lưu Đình Nhạn cũng chưa từng thấy. Cô cứ tưởng Tư Mã Tiêu rất thích tòa tháp này, không ngờ Tư Mã Tiêu lại nói rất ghét. Nó đã giam cầm ta 500 năm. 500 năm, vậy tại sao ngài còn rời nó đến đây? Ngươi và ta đã từng sống ở đây, nơi này có hơi thở của ngươi. Lưu Đình Nhạn không ngừng nhắc nhở mình chỉ là người thay thế, những việc ngài làm đều không phải vì mình, nhưng trong lòng vẫn có chút thất vọng. Đến hồ hoa bên cạnh cột huyết ngưng hoa, Lưu Đình Nhạn ngay lập tức cảm thấy nơi này thiếu thứ gì đó. Tư Mã Tiêu thả linh hỏa ra, huyết ngưng hoa lập tức dùng tiếng lóng hiện đại học được từ Lưu Đình Nhạn để chửi Tư Mã Tiêu, nào là đồ chân giò heo, đồ khốn nạn, khiến Lưu Đình Nhạn cảm thấy giọng điệu giống hệt mình. Tư Mã Tiêu biến ra một chiếc ghế nằm, dùng linh lực đắp mặt nạ cho cô, tất cả đều là những thói quen mà Lưu Đình Nhạn thích. Đang lúc cô tận hưởng, Tư Mã Tiêu nói mười mấy năm mất đi cô, còn dài hơn cả 500 năm bị giam cầm. Lưu Đình Nhạn lập tức tỉnh táo, nhắc nhở mình rằng ngài làm những việc này không phải vì mình. Tư Mã Tiêu nói nơi này có rất nhiều kỷ niệm của họ, đều tồn tại thật sự ở đây, sẽ không thay đổi cũng không tan biến. Lưu Đình Nhạn lại một lần nữa giải thích mình không phải là người trong miệng ngài, nhưng Tư Mã Tiêu không chỉ rất chắc chắn, mà còn tỏ tình một cách sâu sắc. Từ nay về sau, ta sẽ tạo ra những kỷ niệm mới thuộc về ngươi và ta của hiện tại, ngươi có bằng lòng không? Vậy thì lần gặp gỡ đầu tiên đầy đèn hoa và sao lấp lánh của chúng ta cũng khá lãng mạn đấy chứ. Cô dùng linh lực để chữa lành vết thương cho Tư Mã Tiêu, vốn định coi như là quà gặp mặt cho lần đầu gặp gỡ hôm nay. Vì ở chỗ người khác, vết thương dù nặng đến đâu cũng rất hiệu quả, nhưng ở chỗ Tư Mã Tiêu lại không có chút tác dụng nào. Nhìn vết thương do chính mình gây ra, Lưu Đình Nhạn ra tay băng bó, chiếc nơ bướm giống hệt như cô đã từng thắt. Tư Mã Tiêu rất vui, cuối cùng cô cũng không còn từ chối mình nữa. Ngày hôm sau, Lưu Đình Nhạn lại ngủ một mạch đến sáng, nhớ lại những gì đã trải qua tối qua, gò má không tự chủ được mà hơi ửng hồng. Có chút nghi ngờ không biết mình có thật sự thích Tư Mã Tiêu không. Lúc này Phong Khởi vào, vừa mở miệng đã chế nhạo Tư Mã Tiêu, đừng tưởng dùng mấy chiêu trò này là có thể mua chuộc được cô ấy. Thực ra anh ấy đối xử với tôi rất tốt. Anh ta đối xử tốt với cô, là đối xử tốt với người tình cũ của anh ta. Đây không phải là nhẫn cưới, chỉ là nhẫn đôi. Cặp đôi trẻ xa cách 18 năm cuối cùng cũng đã làm lành. Cho đến khi Lưu Đình Nhạn nhìn thấy cuốn sổ tay và cặp nhẫn trong linh phủ của mình, mới biết mình chính là Lưu Đình Nhạn, không phải là người thay thế. Trước đây cô rơi vào hôn mê, Tư Mã Tiêu dùng máu của mình để luyện chế đan dược hồi phục tu vi. Ngài biết Lưu Đình Nhạn sợ đắng, mỗi lần đan dược ra lò đều phải thử, phải luyện chế ra thuốc có vị ngọt mới được. Thuộc hạ khuyên ngài đừng lãng phí máu quý giá, kết quả bị Tư Mã Tiêu một ánh mắt dọa cho phải vội vàng đi chế thuốc. Nhưng ngài không ngờ, sau khi Lưu Đình Nhạn tỉnh lại lén lút muốn ra ngoài. Cô muốn ra ngoài tìm Sư Thiên Lũ để làm rõ sự thật, nhưng nơi này có người canh gác, hoàn toàn không ra được. Tư Mã Tiêu thi triển pháp thuật để những người lính gác ngủ thiếp đi, để họ có thể trốn thoát mà không bị cản trở. Ra ngoài rồi, Lưu Đình Nhạn không nhịn được nghĩ không biết Tư Mã Tiêu có tức giận không. Trong Nguyệt Thanh mang đan dược đã luyện chế xong đến, chỉ tiếc là Lưu Đình Nhạn đã rời đi. Không ngờ đột nhiên cảm nhận được Lưu Đình Nhạn gặp nguy hiểm, vội vàng xuất hiện giải quyết những kẻ bắt cóc. Những người này là do quốc sư ma vực phái đến. Ngài dùng chân ngôn chú nhưng không hỏi ra được mục đích. Chuyện này Phong Khởi có biết không? Không biết. Lo lắng cô lại gặp nguy hiểm, Tư Mã Tiêu đưa cô trở về. Trong Nguyệt Thanh nói với cô rằng hôm qua cô đã bị người ta hạ thuốc mê, may mà sư tổ kịp thời đến nên mới không bị bắt đi. Tư Mã Tiêu biết cô lo lắng cho Phong Khởi và Hồng Loa, đã cứu cả hai người về rồi. Nguyệt Thanh thay sư tổ bất bình, Lưu Đình Nhạn quan tâm người khác nhưng chưa từng quan tâm sư tổ. Để giúp cô nâng cao tu vi, còn dùng máu của mình để luyện chế thành đan dược. Những tấm chân tình này không thể nào là giả được. Một khi tu vi tăng lên có thể vào linh phủ, là có thể làm rõ sự thật năm đó. Tư Mã Tiêu vậy mà không sợ mình biết sự thật. Nếu những gì ngài nói đều là thật, vậy thì những gì cha nói là giả. Lưu Đình Nhạn do dự hồi lâu, để tránh lãng phí máu quý giá của Tư Mã Tiêu, cô vẫn quyết định uống đan dược, cuối cùng cũng thành công vào được linh phủ. Cô xem xét trước tiên những chuyện cũ của anh trai Sư Thiên Độ, lại phát hiện anh trai vậy mà lại mắng chửi mình, bị Tư Mã Tiêu kéo tay mình giết chết, hoàn toàn khác với những gì cô và cha nói. Ký ức của tôi hoàn toàn khác với của cô.
Lẽ nào quả thực là tôi đã giết anh trai? Hơn nữa anh trai sỉ nhục tôi như vậy, dường như không phải là người nhà của tôi, anh ta mới giống kẻ thù của tôi hơn. Như vậy xem ra mình là không phải người nhà họ Sư, sự thật biết được cũng là bị đảo lộn. Tiếp đó cô đến nơi cất giấu đồ vật, cho đến khi ở đây nhìn thấy món gà rán, mới hoàn toàn tin rằng mình thật sự chính là Lưu Đình Nhạn. Cuối cùng cũng có thể yên tâm tận hưởng những thứ ở đây, vô tình lật ra cuốn sổ tay tình yêu liên quan đến Tư Mã Tiêu, mới biết người yêu của đại lão lại chính là mình. Giây sau một chiếc hộp nhỏ bay đến, khi nhìn thấy cặp nhẫn bên trong, Lưu Đình Nhạn không dám tin đã đến mức này. Mình vậy mà còn muốn cầu hôn người ta, yêu ngài còn nhiều hơn ngài yêu mình. Đột nhiên Tư Mã Tiêu xuất hiện, dọa cho cô làm rơi đồ xuống đất. Sao em lại căng thẳng như vậy, hai chiếc vòng nhỏ này có vấn đề gì sao? Không có gì không ổn, sao ngài lại ở đây? Tư Mã Tiêu ở bên ngoài thấy cô thất thần, lo lắng cô uống đan dược không quen nên vội vàng vào xem. Lưu Đình Nhạn có chút xấu hổ đuổi người ra ngoài. Tư Mã Tiêu tuy không biết đó là nhẫn đôi, nhưng vẫn nhận ra đây là quà tặng cho mình, vì kích thước ngài đeo rất vừa. Cho đến lúc này ngài mới yên tâm một chút, trước đây Lưu Đình Nhạn sẽ thích ngài, bây giờ cũng sẽ. Cô sẽ dựa dẫm vào mình, tin tưởng mình, bằng lòng luôn ở bên cạnh mình. Nói rồi ngài đeo nhẫn vào tay Lưu Đình Nhạn, cẩn thận hỏi bây giờ có phải là bạn trai không? Lưu Đình Nhạn còn có chút ngượng ngùng, anh để em thích nghi một chút đã. Chẳng lẽ bây giờ em vẫn chưa tin tôi? Em tin, em tin. Trong linh phủ của em bằng chứng rành rành, muốn không tin em không phải là Lưu Đình Nhạn cũng không được. Dù em tên là gì, tôi cũng sẽ không nhận nhầm. Em thích đi nghỉ dưỡng, thích lười biếng. Ghét nhất là giết người. Lưu Đình Nhạn nhìn thấy ký ức bị thay đổi trên người Sư Thiên Độ, cứ tưởng Tư Mã Tiêu thật sự là kẻ thù của mình. Lại không biết đó là do hai anh em Sư Thiên Lũ bị rắn đuổi giết, để bảo toàn tính mạng, Sư Thiên Độ đã để Sư Thiên Lũ cấy vào. Cô hy sinh bản thân để bảo vệ Sư Thiên Lũ trốn thoát. Tư Mã Tiêu thấy Phong Khởi mỗi ngày đều làm đủ món ăn cho Lưu Đình Nhạn, còn luôn kéo cô cùng luyện công. Phong Khởi cố tình kích động Tư Mã Tiêu, nói rằng Lưu Đình Nhạn không ăn được đồ ăn anh ta làm sẽ không vui, ý là không thể thiếu anh ta. Anh bạn rắn đề nghị giết tên Phong Khởi này. Tư Mã Tiêu miệng thì nói chỉ là một kẻ tiểu bối không đáng để mình tức giận, nhưng anh bạn rắn lại thấy ngài không giống như không tức giận. Quay đầu vội vàng đưa Lưu Đình Nhạn đến núi Tam Thánh để giúp cô xem lại quá khứ, và Lưu Đình Nhạn hẹn ước sẽ làm quen lại từ đầu, không ngờ anh bạn rắn lại bắt Sư Thiên Độ về. Tư Mã Tiêu đưa cô đi tìm kiếm linh hồn của Sư Thiên Độ để hiểu rõ sự thật. Bây giờ Lưu Đình Nhạn vẫn chưa biết ai nói thật, liền xin Tư Mã Tiêu đừng làm hại cô của mình. Tư Mã Tiêu đồng ý, không ngờ lại thấy Lưu Đình Nhạn bị chính mình làm hại. Tư Mã Tiêu, ngươi là kẻ tiểu nhân hèn hạ, ngươi thả ta ra, ngươi thả cha ta ra, sao lại có thể như vậy? Không chỉ vậy, người cứu cô ở núi Thái Vi lại biến thành Sư Chân Tự. Để cứu cô, Sư Chân Tự còn bị nổ chết. Lưu Đình Nhạn cảm xúc vô cùng kích động. Tiếp theo cô thấy Sư Thiên Lũ để chữa thương cho mình, không tiếc chuyển tu vi, hao tổn tuổi thọ. Tỉnh lại, cô không muốn tin Tư Mã Tiêu. Tiếp đó Sư Thiên Độ lại chết, cô cứ tưởng là do Tư Mã Tiêu giết, lại không biết đây là do hai anh em Sư Thiên Độ đã bàn bạc xong. Tư Mã Tiêu giải thích lúc tìm kiếm linh hồn đã bảo vệ thần hồn, không hề có ý định làm hại cô. Bây giờ tôi rất rối, anh để tôi suy nghĩ. Đình Nhạn, tôi không phải là Lưu Đình Nhạn, tôi cũng không muốn làm Lưu Đình Nhạn. Em chỉ cần làm chính mình là được. Anh hoàn toàn không biết tôi là ai. Tôi biết, em thích đi nghỉ dưỡng, thích lười biếng. Ghét nhất là giết người. Trong đầu Lưu Đình Nhạn đột nhiên hiện lên hình ảnh mình giết người. Dưới sự kích thích mạnh mẽ, cô hoàn toàn ngất đi. Bác sĩ kiểm tra, trước đây cô luôn bị ép tẩy tủy, dẫn đến linh phủ bị tổn thương nghiêm trọng, vì vậy lúc cảm xúc không ổn định mới ngất đi. Bây giờ Lưu Đình Nhạn vẫn chưa chấp nhận Tư Mã Tiêu, cưỡng ép vào linh phủ sẽ làm tổn thương cô. Tư Mã Tiêu đành dùng máu của mình để họ tìm cách chữa thương cho Lưu Đình Nhạn, và thuốc không được làm đắng. Lưu Đình Nhạn vô tình vào linh phủ của mình, ở đây nhìn thấy một bông huyết ngưng hoa rất giống Tư Mã Tiêu. Đột nhiên anh trai xông đến muốn giết cô phản công thì giật mình tỉnh lại. Hồng Loa được ký hồn thác sinh sống lại, cô vừa mở miệng đã gọi Lưu Đình Nhạn là Đình Nhạn. Sau khi sống lại, trong đầu tự nhiên có thêm một vài mảnh ký ức. Lưu Đình Nhạn vội vàng kể những băn khoăn của mình cho cô bạn thân. Nếu những gì tôi thấy trong linh phủ là thật, vậy thì ký ức của cô tôi là giả. Hơn nữa nếu Tư Mã Tiêu có ý đồ xấu, ngài cũng sẽ không cố chấp đưa tôi đi tìm kiếm linh hồn của cô. Nhưng cha tôi từng liều mạng cứu tôi, đây là chuyện đã xảy ra thật. Vậy cậu có thể thử vào linh phủ một lần nữa không? Tôi đã thử rồi, nhưng tu vi của tôi quá thấp, không vào được. Ngay cả lúc em xa lánh tôi, ghét bỏ tôi cũng sẽ vô thức gần gũi tôi, vì trong linh phủ của em còn nở một bông hoa thuộc về tôi. Lưu Đình Nhạn cuối cùng cũng làm lành với Tư Mã Tiêu. Mặc dù cô vẫn chưa hồi phục ký ức, nhưng trong linh phủ của mình đã nhìn thấy những thói quen được ghi lại dành riêng cho bản thân thời hiện đại, còn nhìn thấy chiếc nhẫn mà mình chuẩn bị để cầu hôn Tư Mã Tiêu. Cuối cùng cũng tin vào mối quan hệ của hai người họ. Hồng Loa chỉ sau một đêm đã trở thành một người trưởng thành. Lưu Đình Nhạn rất bối rối không biết phải đối mặt với Tư Mã Tiêu thế nào, ai đời chỉ sau một đêm kẻ thù lại biến thành người yêu, tiến triển nhanh quá có chút không chịu nổi. Hồng Loa bảo cô cứ tiến tới đi, nhưng Lưu Đình Nhạn không có ký ức làm sao tiếp tục mối tình dang dở, chỉ có thể thử bắt đầu hẹn hò. Dù sao thì cô sau khi mất trí nhớ cũng đã thích Tư Mã Tiêu rồi. Hồng Loa bảo cô thay vì ngồi đây bối rối, chi bằng mau đi gặp Tư Mã Tiêu, nhưng trước khi gặp người ta ít nhất cũng phải chải chút trang điểm một chút, tắm rửa thay quần áo, sửa soạn lại bản thân. Anh bạn rắn biết Như Lăng đã hồi phục vội vàng chạy về, tiếc là bây giờ Hồng Loa đã không còn nhớ anh ta nữa. Dù anh ta có nói mình là người yêu cũ của cô thế nào, Hồng Loa đều bảo anh ta sau này đừng nhớ nhung mình nữa, vì dưa hái ép không ngọt. Tên của tôi bây giờ là Hồng Loa, anh đừng gọi nhầm nhé. Lưu Đình Nhạn nghe theo ý kiến của Hồng Loa ra ngoài tắm. Tư Mã Tiêu phát hiện ra tung tích của cô, lén lút thi triển phép thuật biến nước trong hồ băng thành nước ấm.
Nghe người khác nói là hồ băng bây giờ nước ấm vừa phải, Lưu Đình Nhạn vui vẻ cởi bỏ quần áo. Tư Mã Tiêu nhìn đến mức đỏ mặt, ngài cố tình đến gần Lưu Đình Nhạn, nói với cô rằng trong linh phủ của cô có một bông hoa thuộc về mình. Nếu em mãi không nhớ ra thì sao? Không sao, chúng ta có rất nhiều thời gian để bắt đầu lại. Nếu em thích, cả thế giới và ma giới đều có thể trở thành thiên đường mà em muốn. Lại không biết lúc hai người đang ngọt ngào, Sư Thiên Lũ đã được quốc sư ma vực mời về, để ông ta thi triển phép thuật dụ Lưu Đình Nhạn ra, dùng bí thuật tẩy hồn để trừ khử Tư Mã Tiêu. Đổi lại, ma vực sẽ giúp ông ta tái lập cơ đồ. Họ chọn Phong Khởi làm mồi nhử, nói rằng chỉ cần anh ta giúp tháo chiếc vòng chân phòng ngự của Lưu Đình Nhạn ra, họ sẽ giúp Lưu Đình Nhạn hồi phục ký ức lúc còn là Hàn Ngư. Nhưng sau lần Lưu Đình Nhạn bị hại ở khách điếm, Phong Khởi đã không còn tin tưởng quỷ ra nữa. Ngươi cứ việc từ chối, đến lúc trái tim của Hàn Ngư kia hoàn toàn hướng về Tư Mã Tiêu, mong ngươi đừng hối hận. Vậy thì Phong Khởi dù thế nào cũng không muốn hợp tác với chúng ta. Anh ta vừa nãy có do dự, vậy thì vẫn còn cơ hội. Chúng ta đã ngủ với nhau rồi sao? Cái gì? Tôi không hiểu. Tư Mã Tiêu sau khi tìm lại được Lưu Đình Nhạn cũng trở nên tinh nghịch hơn. Thấy Lưu Đình Nhạn đang tắm trong hồ băng, mình ở dưới nước biến ra những cánh hoa chơi đùa vui vẻ, ngài ở bên cạnh canh gác giúp hộ pháp. Sau khi uống đan dược, thần thức của Lưu Đình Nhạn xuất du bay lượn khắp nơi vui vẻ. Tư Mã Tiêu đã thiết lập một khu vực an toàn, một khi vượt ra ngoài sẽ bị kết giới đẩy lùi. Lưu Đình Nhạn còn chưa hiểu tại sao không qua được, Tư Mã Tiêu nhẹ nhàng nhắc nhở bên kia có nguy hiểm, dọa cho Lưu Đình Nhạn tỉnh lại. Ma vực nguy hiểm hơn tiên phủ, Tư Mã Tiêu đã thiết lập một kết giới bảo vệ cho thần thức của cô. Lưu Đình Nhạn cảm thấy cảnh này quen quen, Tư Mã Tiêu nói với cô trước đây cô từng trúng ma độc, uống máu của ngài, ăn huyết ngưng hoa cũng đã thần du như vậy. Nhớ đến bông huyết ngưng hoa trong linh phủ, Lưu Đình Nhạn không nhịn được hỏi là tại sao. Thực ra cô đã đoán được tại sao. Thấy Tư Mã Tiêu không nói gì có chút hoảng loạn, cô sau khi mất trí nhớ đã quên mất lúc hoảng loạn suy nghĩ trong lòng cô Tư Mã Tiêu có thể nghe được. Lúc này Lưu Đình Nhạn đang nghĩ bình tĩnh đừng hoảng. Có lẽ em có thể cảm nhận được, ngay cả lúc em xa lánh tôi, cũng sẽ vô thức gần gũi tôi, vì trong linh phủ của em còn nở một bông hoa thuộc về tôi. Trước đây chúng ta sống với nhau thế nào? Chính là như vậy. Là như thế nào? Chính là như em đang nghĩ. Lưu Đình Nhạn miệng thì cứng nói mình không nghĩ gì cả, nhưng nụ cười của Tư Mã Tiêu khiến cô muốn tìm một cái lỗ để chui xuống, hồi hộp hỏi câu đó họ đã ngủ với nhau chưa? Không ngờ một Tư Mã Tiêu luôn nghiêm túc lại cố tình trêu cô. Cô đành hỏi Tư Mã Tiêu trước đây đã từng vào linh phủ của cô chưa? Câu trả lời nhận được không chỉ là đã vào, mà còn là thường xuyên vào. Trong đầu Lưu Đình Nhạn không nhịn được bắt đầu có những hình ảnh không trong sáng, lại nghĩ đến Tư Mã Tiêu có thể nghe được, nhìn vẻ mặt và ánh mắt của ngài, Lưu Đình Nhạn xấu hổ đến mức lặn xuống nước. Tư Mã Tiêu cưng chiều nhìn cô từ từ đến gần. Những ký ức mà ngài nói cô hoàn toàn không có ấn tượng. Lưu Đình Nhạn biết Tư Mã Tiêu có cách giúp cô hồi phục ký ức, cô hỏi tại sao không làm như vậy sẽ hồi phục nhanh hơn, Tư Mã Tiêu cũng sẽ nhanh chóng đạt được mục đích. Đúng vậy, nhưng em có nhịp bước của riêng em. Nếu em mãi không nhớ ra thì sao? Không sao, chúng ta có rất nhiều thời gian để bắt đầu lại. Tư Mã Tiêu nhẹ nhàng vuốt ve khuôn mặt cô, dịu dàng cúi xuống hôn. Lần này Lưu Đình Nhạn cuối cùng cũng không né tránh nữa. Cảnh này bị Phong Khởi nhìn thấy, ghen tuông nổi lên không muốn ở lại nữa. Lưu Đình Nhạn bị ngài mê hoặc đến mức không thể kiềm chế. Lại không biết cơ thể của Tư Mã Tiêu sau khi dung hợp linh hỏa không chịu nổi, cùng với sự tiến bộ của thuật pháp, cơ thể tiêu hao càng nhanh hơn, nếu bị thương nặng hơn một chút, e rằng không còn xa cái chết. Linh hỏa nhắc nhở ngài ít dùng linh lực công pháp, nó không muốn chết. Tư Mã Tiêu cảnh cáo linh hỏa, không được nói cho Lưu Đình Nhạn biết trong cơ thể ngài có 2 ngọn linh hỏa. Động Dương chân nhân biết Lưu Đình Nhạn còn sống, liền phái người đến đón mời cô đến Cốc Vũ ổ nghỉ dưỡng. Trước đây còn đòi cô 2000 ma thạch, bây giờ biết cô là đạo lữ của Tư Mã Tiêu, không những không tốn một xu, mà có thể mời được họ đã là vinh hạnh. Trên đường, Phong Khởi không ngừng thể hiện trước mặt Lưu Đình Nhạn, hoàn toàn không coi Tư Mã Tiêu ra gì. Sư tổ, chúng ta đưa Đình Nhạn đi đi. Lúc này không thể đi được, lúc này mà đi, không phải là đang tỏ ra yếu thế trước Phong Khởi sao? Cậu có hiểu không? Không hiểu thì đừng có đưa ra ý kiến lung tung. Ồn ào, mặc dù nhiều thói quen có vẻ đã thay đổi, nhưng tôi vẫn cảm thấy em vẫn là em của ngày xưa. Thì ra Tư Mã Tiêu vẫn luôn nhận ra linh hồn của Lưu Đình Nhạn là ai. Ngài yêu từ trước đến nay đều là cô gái xuyên không đến đây, thú vị và mang theo ánh nắng của riêng mình. Cho đến lúc này ngài mới xác định, người trước mắt không phải là gián điệp ma vực Lưu Đình Nhạn, mà là người con gái ngài yêu sâu sắc. Theo lời mời của chủ nhân Cốc Vũ ổ, Lưu Đình Nhạn theo Tư Mã Tiêu đến đây nghỉ dưỡng. Động Dương chân nhân thấy tiểu đồ đệ vậy mà không nhận ra mình, nhất thời bị sốc nặng. Lưu Đình Nhạn lén lút gọi Tư Mã Tiêu đến giúp. Động Dương chân nhân lúc này mới thấy vị đại lão này, vội vàng quỳ xuống cầu xin tha mạng. Mấy vị chủ nhân đến thấy vậy cũng vội vàng quỳ xuống. Tư Mã Tiêu giải thích mình chỉ là đi cùng vợ đến đây nghỉ dưỡng, còn giải thích lại một lần ý nghĩa của việc nghỉ dưỡng. Phong Khởi thấy giữa họ còn có mật ngữ, ghen đến mức sắp bay lên trời. Lưu Đình Nhạn đề nghị làm đồ nướng, Tư Mã Tiêu đều nghe theo cô. Hồng Loa không nhịn được nhắc nhở Lưu Đình Nhạn hãy xem người ta yêu cô đến mức nào. Tư Mã Tiêu đưa Lưu Đình Nhạn đến vườn đào của Cốc Vũ ổ, nơi đây phong cảnh đẹp đẽ không có thi thể, không có giết chóc cướp bóc, mọi người đều sống hòa thuận. Lưu Đình Nhạn rất thích, trong không khí toàn là hương hoa. Nếu em thích, cả thế giới và ma giới đều có thể trở thành thiên đường mà em muốn. Trải qua 18 năm bị ma vực hành hạ, Lưu Đình Nhạn đã không còn là Lưu Đình Nhạn của ngày xưa, bây giờ có thể nghỉ dưỡng một cách tốt đẹp cô đã rất mãn nguyện rồi. Nhìn nụ cười và nguyện vọng của cô vẫn giống như trước đây, Tư Mã Tiêu xác định cô vẫn giống như trước đây, luôn nói những lời ngớ ngẩn, không thể mệt nhưng có thể ăn có thể ngủ. Ngài lấy ra viên đan dược đã chuẩn bị sẵn, Lưu Đình Nhạn cứ tưởng lại là loại làm từ máu có thể nâng cao tu vi, cô lo lắng cho sức khỏe của Tư Mã Tiêu nên không muốn. Những thứ này chỉ là để nếm thử mùi vị thôi, không cần dùng máu, không phải em thích mùi vị của nó sao?
cứ coi như là kẹo mà ăn. Lưu Đình Nhạn thân mật đút cho ngài một ít, nhưng mình ăn mấy viên rồi lại đột nhiên dừng lại. Tư Mã Tiêu cứ tưởng cô lo ăn hết, liền bảo cô cứ yên tâm ăn, ngài sẽ bảo những người đó làm thêm. Lưu Đình Nhạn cảm thấy ăn nhiều kẹo sẽ bị đắng, để dành ăn từ từ mới có vị. Hai tiểu đồ đệ của sư phụ không biết thân phận của họ, trong lúc nướng đồ ăn không ngừng đến để Lưu Đình Nhạn thử và đánh giá, xem ai làm ngon hơn. Người dũng cảm còn bảo Tư Mã Tiêu uống một ly. Tư Mã Tiêu chỉ ăn đồ do Lưu Đình Nhạn đưa, sư phụ vội vàng ra ngăn cản. Phong Khởi thấy tình hình này liền đến để thể hiện, anh ta không uống, tôi uống cùng cậu. Hôm nay Đình Nhạn hiếm có dịp đoàn tụ với sư phụ, tôi cũng xin uống một ly. Người ta là bạn trai chính hiệu, Phong Khởi đành phải biết điều mà rời đi. Anh ta ghen tị và oán hận Tư Mã Tiêu, liền chủ động tìm quốc sư để hợp tác, chỉ cần họ giúp Lưu Đình Nhạn hồi phục ký ức, anh ta sẽ giết Tư Mã Tiêu để lấy máu. Động Dương chân nhân mang vịt quay sốt me đến cho Lưu Đình Nhạn vừa ăn vừa khen. Cô không ngờ Tư Mã Tiêu lại biết được nửa câu sau của lời khen của cô, còn thuận theo tự nhiên mà tiếp lời. Khi cô đang ăn uống vui vẻ, lại không biết cơ thể của Tư Mã Tiêu lại xuất hiện dấu hiệu bất thường. Để không để Lưu Đình Nhạn phát hiện, ngài vội vàng quay về phòng. Vốn dĩ Tư Mã Tiêu đã là người có huyết mạch phản tổ sở hữu linh hỏa mạnh nhất, sau khi dung hợp thêm một ngọn linh hỏa nữa lại càng mạnh mẽ hơn. Thiên đạo càng không thể dung thứ, cơ thể của Tư Mã Tiêu đã xuất hiện dấu hiệu sụp đổ. Ngài đến hồ băng dùng khí lạnh để trấn áp. Đột nhiên cảm nhận được có người xông vào, thì ra là Lưu Đình Nhạn uống say quay về, xe khướt cài hoa lên tai ngài, nhảy xuống nước cùng tắm. Nhìn khuôn mặt cô, Tư Mã Tiêu cưng chiều cười nói Lưu Đình Nhạn vẫn là cô của ngày xưa. Lưu Đình Nhạn không nghĩ nhiều như vậy, chỉ tưởng rằng 18 năm cuộc sống ở ma vực đã khiến cô hoàn toàn thay đổi. Chỉ cần thần hồn không diệt, không đúng, dù thần hồn có tái sinh, tôi cũng có tự tin nhận ra em. Tôi cũng có tự tin có thể nhận ra anh ngay từ cái nhìn đầu tiên. Chúng ta đến đây không phải là Cốc Vũ Ổ, mà là trung tâm của ma vực, Bạch Cốt Uyên. Thì ra tất cả đều là giả. Tư Mã Tiêu cuối cùng cũng phát hiện họ bị người ta gài bẫy. Từ khi đến Cốc Vũ Ổ này, cơ thể ngài ngày càng khó chịu, ban đầu ngài không để ý. Là Lưu Đình Nhạn sau nụ hôn lãng mạn với hoa hồng của ngài, cứ luôn lẩm bẩm rất lạnh, nhưng thời tiết ở đây không hề lạnh. Tư Mã Tiêu kiểm tra phát hiện khí lạnh trong cơ thể Lưu Đình Nhạn rất dồi dào. Ngài lo lắng, luôn canh chừng Lưu Đình Nhạn đợi cô tỉnh lại, hỏi về bữa tiệc hôm qua sau khi mình rời đi có chuyện gì đặc biệt không. Lưu Đình Nhạn chỉ nhớ Phong Khởi đã nói một vài câu khó hiểu, nói rằng cô đã từng đến đây, nhưng Lưu Đình Nhạn rõ ràng là lần đầu tiên đến. Tư Mã Tiêu muốn dùng chân ngôn chú với Phong Khởi, Lưu Đình Nhạn thấy sắc mặt ngài không tốt, lo lắng hai người sẽ đánh nhau, liền đề nghị để mình đi hỏi. Em đi một mình được mà, yên tâm. Tư Mã Tiêu tuy đồng ý nhưng vẫn không yên tâm. Ngài hỏi Niệm Cửu 2 ngày nay có phát hiện điều gì bất thường không? Hôm qua anh bạn rắn lúc đang hái hoa cùng Hồng Loa, vô tình đụng phải sư huynh của Lưu Đình Nhạn đang xử lý hoa trước khi đưa cho cô, còn lo lắng Lưu Đình Nhạn không hài lòng sẽ trách phạt, nhưng Lưu Đình Nhạn hoàn toàn không phải loại người đó. Tư Mã Tiêu sắp xếp cho anh bạn rắn tiếp tục đi điều tra khu vực đó. Anh bạn rắn phát hiện những bông hoa này đã bị ma khí xâm thực. Tất cả đều là do Phong Khởi và quốc sư gây ra, anh ta muốn để Lưu Đình Nhạn hồi phục ký ức, nhớ lại mình. Lúc này Lưu Đình Nhạn tìm đến, trong lúc nói chuyện thăm dò vô tình sờ phải một tảng đá, giây sau bên trong hòn non bộ lại chảy ra một dòng thác nhỏ. Lưu Đình Nhạn cứ tưởng là do mình tay quá khỏe. Phong Khởi nói dòng thác này và Đình Nhạn là tình nghĩa từ nhỏ đến lớn, hồ này là nơi Đình Nhạn đã từng sống. Hồ này chính là nơi em lớn lên từ nhỏ. Tôi không phải là cá, sao có thể sống dưới